Chào mừng các bạn đến với truyện tranh xuyên không. Câu chuyện bắt đầu khi một tài xế gờ rất bất ngờ xuyên không về cổ đại và trở thành một nhân vật làm giàu ngoạn mục. Từ một người bình thường, anh ta đã sử dụng những kiến thức hiện đại để làm giàu nhanh chóng, khiến cả triều đình phải ngỡ ngàng. Trong tập đầu tiên của truyện tranh xuyên không, anh chàng tài xế không chỉ phải đối mặt với những thử thách thời cổ đại mà còn phải bốc bắt họ để thay đổi vận mệnh. Liệu anh sẽ làm gì để trở thành người giàu có nhất trong thời đại phong kiến? Hãy cùng theo dõi câu chuyện đầy kịch tính và thú vị trong video truyện tranh này. Câu chuyện trong truyện tranh xuyên không này sẽ khiến bạn không thể rời mắt. Và nếu bạn là fan của thể loại truyện xuyên không, bạn không thể bỏ qua. Các tình tiết bất ngờ trong truyện tranh sẽ làm bạn phải ngạc nhiên mỗi phút. Nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để đón nghe các phần tiếp theo sớm nhất tại kênh Truyện Hắc. Và bây giờ chúng ta vào chuyện thôi. Dưới màn đêm, những ánh sao lấp lánh mà khi con người nhìn vào đó sẽ thắp lên cho họ những suy nghĩ về tương lai, nhưng điều đó lại thật vô nghĩa với người giao hàng xấu số này. Anh ta nằm bẹp dí dưới mặt đường, máu từ đầu và tứ chi đang chảy như mưa rơi. Bàn tay không ngừng nắm chặt lấy mặt đường, trong đầu người giao hàng không ngừng nảy sinh những dòng suy nghĩ, lẽ nào mình sẽ chết như thế này sao? Cuộc sống của tôi có bình thường không? Không hề bình thường. Tôi theo người khác đến trường đại học ở một vùng quê Lô Lượng Tân, tôi chuẩn bị cho kỳ thi công chức 9 cấp trong 7 năm. Hiện tại tôi đã 33 tuổi và đang làm nhân viên giao hàng nhanh. Chết tiệt, mẹ tôi vì để chăm lo cho tôi không gì là không làm cả. Bán bảo hiểm, chăm sóc người bệnh, quán ăn, tiệm hoa. Sai khi bố mất, từ lúc tốt nghiệp cấp 3 đến khi vào được đại học đều là một mình mẹ tôi lo toan tất cả mọi chuyện. Tất cả những gì bố để lại cho mẹ chỉ là những món nợ. Năm ngoái mẹ cũng đã qua đời vì ung thư. Nếu tôi cứ thế này chết rồi đi gặp mẹ thì không biết mẹ có tự hào về tôi không nhỉ, dù sao thì đứa con trai xấu xí này cũng là tất cả của mẹ mà. Những ký ức về người mẹ cứ dần dần biến mất đi thì cũng chính là lúc anh giao hàng hiểu rằng mình sắp được giải thoát rồi thì đột nhiên trong bóng đêm đó phát ra một thứ ánh sáng kỳ lạ. Anh giao hàng phát hiện đó chính là chiếc vòng từ khi anh giao hàng còn bé bố anh ta đã đeo nó lên người. Nhìn thấy di vật cuối cùng mà bố để lại, anh giao hàng không ngừng kéo thân thể đã bị liệt này tiến tới. Vì vết thương quá nặng cho nên con đau nhức khiến anh ta nhăn nhó lại, nó dường như muốn lấy tính mạng nhỏ này. Nhưng giờ anh giao hàng còn gì đâu chứ, cuộc đời anh ta không có gì, chỉ có duy nhất thứ đã được người bố để lại thì có chết ngay anh ta cũng liều mình mà bắt lấy. Con mắt từ từ nhắm lại, bàn tay cũng run run và cuối cùng khi chết anh giao hàng cũng đã cầm được chiếc vòng ngọc kia. Một hiện tượng cực lạ đó là viên ngọc đó phát ra ánh sáng bao trùm cả một khu vực và rồi linh hồn anh giao hàng bỗng dưng đi vào một mảnh thời gian. Linh hồn anh giao hàng tiến nhập vào một cơ thể thanh niên nằm trên giường bệnh. Quá trình dung nhập thể xác và linh hồn chỉ thoáng chốc vài giây ngắn ngủi. Anh giao hàng bỗng dưng bừng tỉnh, anh ta quan sát cơ thể này có chút không tin vào mắt hỏi: sao mình vẫn còn sống vậy chứ? Mà theo ký ức cũ anh giao hàng nghĩ rằng mình đã chết rồi, sao thế, éo nào lại sống được. Chưa kịp nhẹ nhõm được mấy giây thì những ký ức của chủ nhân cũ của cơ thể hiện tại liền ập vào đầu anh giao hàng khiến anh ta cảm giác choáng váng. Chủ nhân thể xác này tên là Triệu Huy, thế giới này khác hoàn toàn với trái đất. Chưa kịp nghĩ bất ngờ thì bỗng dưng có hai người tiến vào phòng Triệu Huy. Một người đàn ông với vóc dáng cao to cũng chính là cha của Triệu Huy, theo đó là một người phụ nữ xinh đẹp với mái tóc dài cùng đôi má có chút hồng và cũng là mẹ của Triệu Huy. Mẹ Triệu Huy nhìn thấy đứa con trai yêu quý của mình tỉnh lại liền vui vẻ nói với chồng: tướng công, Triệu Huy tỉnh lại rồi. Cha Triệu Huy tiến sát lại hỏi: Triệu Huy, giờ con thấy sao? Triệu Huy biết hiện giờ không thể tiết lộ thân phận người xuyên không kể cho hai người trước mắt nên cũng đành phải giả bộ đáp lại, chỉ có đầu là hơi nhói còn lại thì không sao. Cha Triệu Huy nói: con đã bất tỉnh suốt 4 ngày rồi, cũng may là con không sao. Đang bình thường cơ thể Triệu Huy bỗng phát ra tiếng gì đó là lạ. Mẹ Triệu Huy nét mặt có chút gì đó âu sầu nói: chắc là đói rồi, nếu nguyên khí đã hồi phục rồi thì cũng nên cho nó ăn cái gì đó chứ nhỉ. Nét mặt của cha Triệu Huy cũng cau có không biết có chuyện gì. Mẹ Triệu Huy quay sang hỏi chồng mình: tướng công, phía bang đại nhân vẫn chưa có tin tức gì sao? Không khí căn phòng bỗng trở nên ngột ngạt. Triệu Huy lục lại những ký ức chủ nhân cơ thể cũ này liền phát hiện bang đại nhân là người độc quyền về muối và sắt ở An Huy này. Tất cả những phường chế tạo sắt ở An Huy muốn rèn đao và kiếm đều phải mua sắt ở chỗ bang đại nhân. Trên khuôn mặt cha Triệu Huy không giấu khỏi sự lo lắng, ông ấy thở phù một hơi nói: những người muốn gặp bang đại nhân đâu phải một hai người chứ, người đợi để được bái kiến ngài ấy đang xếp hàng dài kia kìa, chúng ta chỉ trông chờ vào vận may thôi. Mẹ Triệu Huy hỏi tiếp: phía Hoa Thị Kiếm Môn thì sao? Cha Triệu Huy lần này chỉ biết cúi đầu mà chả đáp câu nào, chứng tỏ nó cũng chẳng tốt hơn ở bên bang đại nhân là mấy. Theo như ký ức chủ thân cũ, Hoa Tây Minh là môn chủ của Hoa Thị Kiếm Môn. Chính vì hắn mà phường chế tác sắt đã rơi vào tình trạng cấp bách. Hắn tuyên bố rằng sẽ giúp được bang đại nhân với cái giá 2.000 lượng, nhưng sau khi nhận tiền thì hắn đã biệt tích. Trở lại căn phòng mà Triệu Huy đang dưỡng bệnh, cha cậu ta quay về hướng cửa ra và nói với vợ mình: nàng chăm sóc cho Triệu Huy nhé, ta ra ngoài một lát rồi về. Nơi mà Triệu Huy ở nghèo đến mức cậu ta vừa mới tỉnh dậy thì liền bất ngờ, miệng không kiềm chế được mà cảm thán: tỉnh lại mới thấy nơi này đúng là chẳng có gì cả. Những hình ảnh kỳ lạ liên tục hiện rõ trong đầu khiến Triệu Huy mới tự hỏi, ký ức liên tục hiện lên trong đầu mình là ký ức của Triệu Huy sao? Triệu Tiên, phụ thân của Triệu Huy, làm thợ rèn ở phường chế tác sắt, mẫu thân là một người hiền lành và hết mực yêu thương Triệu Huy. Khổng Gia Hình, người đại ca khờ khạo mà Triệu Huy luôn ngưỡng mộ, Triệu Hách, người em gái ốm yếu Triệu Duyên, và cuối cùng chính là mình Triệu Huy, người học thuộc toàn bộ luận ngữ và thiên tử văn chỉ trong vòng 3 tháng. Trong đầu mình giờ có một lượng kiến thức khổng lồ lúc có lúc không, những kiến thức này không phải là kiến thức của Triệu Huy, đó tuyệt đối không phải là những kiến thức mà một người bình thường có thể có được. Nhưng trên hết đáng nghi nhất là những dòng chữ tư mã được khắc sâu trong ký ức của cơ thể này.
Mỗi dòng chữ đó hiện lên trong đầu, không hiểu sao trong cơ thể này lại xuất hiện một cơn giận không thể nào kiềm chế được. Mọi thứ hỗn loạn quá, giống như là di chuyển sang một chiều không gian khác vậy. Mình vẫn còn nhớ rõ cơn đau trước khi chết nhỉ? Thật khó là chấp nhận cái chết này. Những câu hỏi không có lời giải đáp thường khiến con người ta bực tức, và Triệu Huy cũng thế, cậu ta bứt tức với hoàn cảnh hiện tại. Nét mặt nhăn nhó, trong đầu suy nghĩ chửi thầm, chết tiệt, chuyện này là sao chứ? Làm thế nào đây? Sao lại thế này chứ? Mình được sống ở đây để làm gì cơ chứ? Vua, đại tướng quân, phán quan, thần y, mình chẳng có gì cả ngoài kinh nghiệm ôn thi công chức và kinh nghiệm làm thêm. Vậy lẽ nào là trở thành cao thủ võ lâm sao? Đột nhiên có được cơ duyên xảo hợp rồi trở thành cao thủ đứng đầu võ lâm sao? Suy nghĩ thì đẹp đấy, nhưng khi nhìn thấy người đại ca khờ mà mình thần tượng đang luyện kiếm, Triệu Huy tự nhủ, đúng rồi, nếu là võ công thì tên đó còn giỏi hơn mình. Suy nghĩ này liền tan biến ngay lập tức khi Triệu Huy cẩn thận quan sát những động tác mà đại ca Triệu Hách tập luyện tập. Triệu Huy tự hỏi, nhưng nó đang làm gì mà trông vụng về vậy, hình như là học sinh tiểu học mới luyện kiếm cũng giỏi hơn thằng nhóc này thì phải. Triệu Huy tiến lại gần thì Triệu Hách cậu ta mới phát hiện ra, liền hỏi, đệ không sao chứ? Triệu Huy nét mặt bình tĩnh đáp, đệ vẫn đi lại chỗ này chỗ kia được. Huynh học võ công đó từ đâu vậy? Được sư đệ của mình hỏi thế. Triệu Hách bày ra vẻ mặt tự hào giống như mấy thằng nam chính hay làm cười đắc ý nói, cái này sao, ta đã học nó từ Trương Tam, một bằng hữu của ta, khi ta mua rượu cho hắn đó, hắn ta xuất thân là quan võ đây. Với cái thứ võ công đuổi gà chẳng xong này thì Triệu Huy hiểu học cũng vô dụng. Triệu Huy đưa ra một câu hỏi, đừng có học võ công từ võ quan, sao huynh không học võ công từ người trong giang hồ hả? Lời này của Triệu Huy khiến Triệu Hách từ hiền lành ngốc nghếch biến thành một kẻ hung dữ, những đường gân trên mặt nổi hết cả lên, lớn tiếng nói, đệ đùa sao? Đệ cũng biết là để học võ công ta đã đi rất nhiều nơi, nhưng ta không hề gặp bất kỳ một người nào trong giang hồ cả. Triệu Huy hiểu Triệu Hách là bỏ nhà để học võ, liền mở lời, a ra là vậy, xin lỗi nhé. Vì xuyên không nên kiến thức về thế giới mới này có chút không hiểu. Triệu Huy hỏi tiếp, vậy chắc việc học võ công từ người của Cửu Đại môn phái chắc còn khó hơi nhiều nhỉ? Triệu Hách thở dài đáp, không ngờ đệ ta lại ngốc như vậy. Nghe kỹ này, họ là những nhân vật trong truyền thuyết bách tính tầm thường như chúng ta cả đời cũng không thể nào gặp được, cho dù là người của hoàng thất cũng không dám mơ đến việc học võ công từ họ. Nghe những lời này, tay Triệu Huy sờ cằm suy tư, tên ngốc này mà không từ bỏ cái võ công mèo cào kia thì chắc sẽ khổ lắm. Triệu Hách nét mặt hứng hở nói lớn, chật chật, lẽ nào giờ đệ đang suy nghĩ đến chuyện học võ công sao? Để Huy dạy đệ nhé. Với võ công đuổi mèo không xong thì Triệu Huy liền từ chối ngay lập tức, cậu ta ngoảnh đầu bước đi nói, đệ đi đây, huynh luyện võ cho tốt nhé. Bước chân Triệu Huy dừng lại, ánh mắt ngước lên, miệng thở dài buồn phiền nói, trong tiểu thuyết kiếm hiệp ở đâu cũng có cơ duyên gặp được cao thủ võ lâm và được nhận làm đồ đệ, toàn là giả cả. Nói là thế nhưng suy nghĩ Triệu Huy lại khác, mặc dù khá hoang mang nhưng mà dù sao cũng phải sống, mong rằng cuộc sống này sẽ dễ dàng hơn, dù sao thì còn sống vẫn hơn là đã chết. Tâm ý Triệu Huy đã chấp nhận sự thật, chấp nhận số phận, chấp nhận cuộc sống hiện tại. Triệu Huy đanh thép nói, từ hôm nay mình sẽ là Triệu Huy, cứ vậy mà sống với thân phận này thôi. Triệu Huy tuy không muốn nhưng hiện thực chính là hiện thực, đạo lý của thế giới này chính là chỉ có bước tiếp mới có một tia hy vọng sống. Đã 2 tháng trôi qua, kể từ khi mình đến Trung Nguyên, công việc ở đây cũng đơn giản. Buổi sáng cùng huynh trưởng đi đốn củi, buổi chiều đi làm than và thỉnh thoảng dọn dẹp thiết phòng. Tiếp đó thì tiếp khách nhân đến thiết phòng. Điều may mắn là phụ thân đã tìm được bạc và giải quyết được vấn đề ăn uống rồi. Không biết thứ đó từ đâu mà ra nữa. Thời gian cứ thế mà qua đi, bình minh đi qua xế tả lại đến. Trong ngôi nhà nhỏ đó, trên bàn ăn hôm nay có đầy đủ hơn mọi khi nào là rau xào, sườn xào chua ngọt, cá rán và vài món ăn kèm nữa. 3 anh em nhà Triệu Huy người nào người đấy đều ngồi vào vị trí của mình, nhưng riêng chỉ có 2 vợ chồng Triệu Tiên lại đang đứng trước bàn ăn nói chuyện gì đó mà 3 người con của họ chả hiểu cái gì cả. Những lời chồng mình vừa nói ra khiến Khổng Gia Hình không tự chủ được mà vội hỏi lại, hả, chàng vừa nói gì vậy? Triệu Tiên không dám nhìn thẳng vào mặt người vợ của mình, có lẽ anh ta biết mình làm sai nên cảm thấy có lỗi vô cùng. Triệu Tiên đáp, ta nói ta vừa mượn 60 lượng bạc của Vương Liên Thái. Nghe hết tất cả những lời đó của Triệu Tiên, Khổng Gia Hình mới thực sự hoảng hốt, cô ấy không dám tin vì với con số 60 lượng bạc thì có làm cả đời cũng không trả nổi nữa. Lần đầu tiên Khổng Gia Hình bày ra sự hoang mang trên khuôn mặt, cô ấy không ngừng nói lớn, vậy là số tiền chúng ta đã dùng từ Vương Liên Thái sao? Chúng ta làm gì có tiền để trả lại chứ? Sao chàng lại mượn số tiền đó? Trên mặt Triệu Tiên đã đỏ rực, ông ta nói, nàng đừng cảm giảm nữa. Trái với sự bình tĩnh đó, Khổng Gia Hình lại càng lúc càng mất bình tĩnh, cô ấy không giữ được miệng của mình, liên tục mắng mỏ Triệu Tiên. Đừng cái gì mà đừng, nghe người ta đồn là nếu trả quá hạn 1 tháng thì sẽ bị chặt tay chân đó, làm sao bây giờ? Bầu không khí lúc này chẳng còn một bữa cơm gia đình nữa rồi mà là sợ lo lắng cho tương lai, lo lắng cho những ngày tiếp theo. Triệu Tiên không kiềm chế được cảm xúc, 2 hàm răng nghiến kêu ken két, ông ta quay sang hướng Khổng Gia Hình quát lớn, vậy chẳng lẽ giờ chúng ta nhịn đói hết sao? Cùng dắt tay nhau xuống âm phủ à? Thức ăn cũng phải dùng tiền để mua mà. Khổng Gia Hình biết Triệu Tiên luôn là người gánh vác gia đình này cho nên cô ấy cũng không thêm gì nữa. Triệu Tiên quay về phía bàn ăn nói, ta sẽ tự biết mà bàn giao với Liên Vương Thái nên nàng đừng có quan tâm chuyện này nữa, mau đi ăn cơm đi. Lúc này, trong não Triệu Huy liên tục thở dài nghĩ, chết tiệt, lâm vào ngõ cụt rồi. Căn phòng nhà Triệu Huy có lẽ lâu lắm chưa được tu sửa rồi, những màng nhện đã xuất hiện trên trần nhà, những cánh cửa gỗ cùng không còn được đảm bảo về độ an toàn nữa. Bữa cơm ngày hôm nay ai đấy đều âu sầu, chẳng ai nói chuyện với ai, giống như chẳng có tí quan hệ nào vậy. Dưới sự buồn rầu đó, Triệu Huy ăn cơm cũng chẳng ngon nữa.
Từ chỗ sọt rác bỗng nhiên có một làn khí đi ra mà thứ này khi đưa qua mũi Triệu Huy ngay lập tức cậu ta liền toát mồ hôi vì cái mùi này kinh hơn cả bãi rác khi còn ở trái đất nữa. Trong đầu Triệu Huy nhủ, nợ nần cũng là vấn đề đấy nhưng mùi hôi ở đây đối với mình có khi còn là vấn đề hơn cơ, tình trạng vệ sinh trong căn nhà này cũng lộn xộn thật mà. Cạch, Triệu Tiên tay bỏ đũa xuống, nét mặt tuy có chút đượm buồn nhưng cũng xen vào đó niềm vui, đối với họ cơm ăn 3 bữa quần áo 2 ngày thay một bộ là may mắn rồi. Triệu Tiên đưa bát nước canh ra phía trước nói, lâu lắm rồi ta mới được ăn một bữa no nê như này rồi. Ông ta đưa bát nước canh trên tay rồi cứ thế mà tu như kẻ sắp chết đói đến nơi. Sau khi tu nước canh xong, miệng ông ta thở ra một làn khói độc, trên miệng còn dính từng hạt cơm thừa nữa chứ. Thậm chí mặt Triệu Tiên lại trở nên quái gở khi xỉa răng. Nhìn bộ dạng đó của chính người mà mình gọi là cha khiến Triệu Huy cũng hoài nghi về cuộc sống này. Triệu Huy cảm giác sợ hãi nghĩ, phụ thân ơi là phụ thân. Triệu Duyên yên lặng từ đầu đến giờ cuối cùng cũng nói chuyện với mẫu thân của mình. Cô ấy quay sang tươi cười nói, mẫu thân con vừa mới gội đầu sau hơn 1 tháng né. Khổng Gia Hình mỉm cười nói, liên của chúng ta tươi tắn hả ra. Ở trái đất có một câu thành ngữ rất hay đó chính là con hát mẹ khen, với độ ở dơ của người em Triệu Duyên mà còn khen được càng làm cho Triệu Huy cảm thấy sợ hãi. Đến đây là việc đáng được khen hả trời, đúng là không thích ứng được mà. Triệu Huy nhắm mắt đi ngủ sau một bữa cơm bất ổn, sau một hồi cuối cùng cũng chịu mở ra. Cậu ta liền đứng dậy với mục tiêu chính là thay đổi gia đình này. Sáng hôm sau Triệu Huy hỏi cha mình, phụ thân ngài có thể kiếm được một ít lông cứng ở đâu đó không? Đột nhiên nghe Triệu Huy hỏi mình vấn đề lạ hoắc này, Triệu Tiên hỏi lại, lông cứng hả? Lợn rừng có nhiều lắm, con muốn không ta đem về cho nó được miễn phí ấy. Triệu Huy cúi người, vâng cảm ơn ngài. Ánh nắng đã lên cao, Triệu Tiên ném ra một cái bịch cực to chứa toàn lông cứng cho Triệu Huy. Nhìn cái túi to chà bá này, Triệu Huy lắc đầu ngán ngẩm nói, mình chỉ định làm bàn chải đánh răng cho gia đình thôi nhưng giờ lại rảnh rỗi quá. Trước mặt Triệu Huy có một chiếc hộp đựng vài thanh gỗ nhỏ, kế đó là một ngọn lửa đang cháy. Ngay lập tức Triệu Huy liền tiến hành làm bàn chải đánh răng. Bàn chải đánh răng không cần kỹ thuật cầu kỳ gì cả. Với bàn tay điêu luyện của Triệu Huy chỉ cần vài bước thì đã hoàn thành một cái. Nhìn nó không khác gì một loại bàn chải giá xịn như thế cũ. Với cái tính tò mò của Triệu Duyên ngay lập tức con bé chạy lại gần hỏi huynh đang làm gì vậy? Triệu Huy mặt không đổi sắc nói, gió lạnh lắm đấy muội mau vào phòng đi. Đã không hỏi được chuyện gì còn bị bơ như người dưng, Triệu Duyên liền bày ra bộ dạng giận dỗi, hai bên má liền ửng đỏ liền hai chay chạy ton ton vào nhà không thèm ngoảnh đầu lại. Triệu Huy hiểu tính tình Triệu Duyên nên cũng chẳng dỗ dành. Triệu Huy nhìn vào chiếc bàn chải mình mới làm được nói, nào tiếp tục làm thôi. Thời gian mới trôi qua chẳng mấy chốc mà Triệu Huy có thể làm ra hàng trăm cái bàn chải đánh răng. Người cha Triệu Tiên nhìn những thứ này liền ngốc ra hỏi, cái này là gì vậy? Triệu Huy làm mẫu cho cha mình vừa làm vừa nói, sử dụng như thế này ạ, phụ thân cũng làm theo con đi. Lần đầu Triệu Tiên sử dụng cũng chẳng dễ dàng tí nào cả vì dù sao trẻ con ở trái đất phải mất mấy ngày học cơ mà. Bỗng dưng Triệu Tiên cảm giác được một thứ cảm giác kỳ lạ, những giọt nước ngấm từng kẽ răng, mùi thơm của kem đánh răng khiến ông ta không khỏi hưng phấn mà thốt lên, cảm giác sảng khoái gì thế này? Triệu Huy cười nói, nó được gọi là bàn chải đánh răng, con đã phát minh ra nó đó. Đang sung sướng trong đầu Triệu Tiên bỗng nảy ra ý gì đó, ông ta vội nói, khoan đã, cái này chắc là sẽ bán được lắm nhỉ? Ánh mắt của Tư Bản làm sao mà không nhận ra được cơ chứ? Triệu Huy liếc mắt với cha mình nói, nhìn phản ứng của cha thì con chắc chắn là nó sẽ thành công vang dội thôi, giờ chúng ta mang ra chợ bán thôi phụ thân. Triệu Tiên vui mừng cầm hết chỗ bàn chải kia trừ 2 cái mới sử dụng ra, được rồi con trai. Tại chợ làng, nơi đây lúc nào cũng tấp nập người mua bán. Tại sạp bán hàng của hai cha con nhà họ Do, bọn họ đang giới thiệu về sản phẩm mới mang tên bàn chải đánh răng và không ngoài dự tính của Triệu Huy. Người người xếp hàng muốn mua, những tiếng người liên tục vang, cho tôi 1 cái, cho tôi 2 cái. Chả mấy chốc mà hai cha con họ đã bán hết sạch, vì quá vui nên họ không hẹn mà cùng hét quá đỉnh. Trong cơn vui mừng, Triệu Tiên ông ấy nói, 20 bàn chải đánh răng bán hết chỉ trong 2 thời thần. Triệu Huy đáp, chỉ bán chừng đó mà chúng ta đã kiếm được tận 500 đồng rồi, như đây đổi ra là bằng 5 lượng bạc luôn ấy ạ. Triệu Tiên cảm thán, trong 2 thời thần mà kiếm được tận 5 lượng bạc sao? Trong lúc hai cha con đang nói chuyện với nhau thì có những ánh mắt không hề mang ý tốt nào đang nhắm vào họ mà Triệu Huy và Triệu Tiên không để ý. Con trai nguyên liệu làm bàn chải đánh răng là lông, gỗ và cỏ đúng không? Giờ chúng ta đi mua nguyên liệu ngay lập tức và làm thêm nào. Sự cẩn trọng trong người Triệu Huy đột nhiên biến mất vì cậu ta đang vui mừng trong sự chiến thắng. Triệu Huy đáp lại lời cha mình, nếu cả gia đình ta cùng huy động làm cái này thì có thể làm được 3.000 lận cái trong 1 tháng đấy hạ. Nếu tăng giá lên một chút và bán hết 3.000 cái thì trừ chi phí nguyên liệu ra lợi nhuận của ta sẽ là 80 lượng, dù có trả nợ thì cũng vẫn còn dư. Triệu Tiên nghe lời đó từ đứa con trai yêu quý nét mặt đầy năng lượng, tay chỉ lên trời nói to, tốt cả nhà chúng ta cùng đi làm giàu thôi. Sau buổi sáng đó, lông lợn rừng gỗ và cỏ, mua số lượng lớn những thứ ấy mẹ và mọi người nghe được tin này thì vô cùng vui vẻ vì thế cả nhà đã làm việc đến tận đêm để làm bàn chải đánh răng, mục tiêu là làm 3.000 cái. Thời gian trôi qua, 15 ngày sau tại chợ thành An Huy, hai cha con Triệu Tiên trên lưng không chỉ mang bàn chải đánh răng mà còn mang tương lai, mang hy vọng của cả gia đình. Thế nhưng khi vừa bước vào chợ, chiếc túi đựng từng cái bàn chải đánh răng đang trên tay hai cha con bỗng rơi xuống mặt đất. Nét mặt hiện giờ của họ không còn là sự vui mừng và mong chờ mà thay vào đó là không tin vào mắt mình, không tin thực tại. Triệu Tiên không nói lên lời, chuyện này là sao? Trước mặt Triệu Tiên là cảnh người buôn đang giới thiệu bàn chải đánh răng. Hãy nhìn cái bàn chải đánh răng xinh đẹp này rồi hẵng đi quý khách ơi, đây là thứ vô cùng quý giá khi dành tặng vợ và con gái đó.
Bàn chải đánh răng đây, dùng nó với nước vo gạo sẽ làm giảm hôi miệng đáng kể đó. Trước gian hàng bàn chải này người vô đông đúc, người thì mua 10 cái, người thì 3 cái. Không chỉ một mà đến tận 2 gian hàng bán bàn chải, họ liên tục mời chào. Ở đây có cả loại dành cho con nít nữa, mọi người đến xem. Đây là bàn chải đánh răng được cố định bằng lõi sắt mà cửa hàng của chúng tôi tự tay phát triển. Nó bền gấp 3 lần những cái khác, sử dụng vô cùng tốt. Nhìn cảnh thứ mà mình sáng tạo ra bị mấy con người kia ăn cắp khiến con mặt ngây thơ Triệu Huy bỗng trở nên đỏ hoe. Cậu ta ôm mặt, con tim liên tục thét gào, quyền sở hữu trí tuệ, mình quên mất là thời đại này không có quyền sở hữu trí tuệ. Người cha Triệu Tiên cũng bủn rủn chân tay, lời nói cũng chẳng còn được rõ nữa, con trai à bây giờ chúng ta phải làm sao đây? Triệu Huy hoảng hốt hỏi phụ thân con muốn hỏi điều này, giờ chỉ còn 15 ngày là tới hạn trả tiền của Vương Liên Thái đúng không ạ? Nếu quá hạn thì sẽ chặt tay chân thật sao ạ? Lời Triệu Huy như cắt con tim Triệu Tiên ra làm hai, đều là con người thì bản năng đều là sợ chết cả. Hàng không bán được mà ở lại cũng chẳng giải quyết được gì và thế là hai cha con lủi thủi về nhà. Thời gian để trả nợ chỉ còn lại 15 ngày, thời gian còn lại 15 ngày, giờ phải làm sao đây? Triệu Huy một mình đứng giữa sân nhà tay đưa lên cằm nét mặt đầy suy tư, trong những cuốn tiểu thuyết chết tiệt mà mình đọc, nhân vật chính làm gì cũng tiến triển nhanh chóng cơ mà, hay là tạo ra điện, mà mình cũng đâu có biết cách. Làm động cơ hơi nước thì sao? Triệu Huy vẫn với nét mặt đăm chiêu suy tư. Bĩu môi thầm nghĩ, không có đường sắt thì làm cái đó làm gì cơ chứ? Làm súng thì có được không ha? Mà mình chỉ tập bắn nó thôi chớ có biết cấu tạo của nó đâu. Trong lúc những suy tư tràn ngập tâm trí thì đột nhiên Triệu Duyên tiến lại và hỏi huynh à, vấn đề nước sao rồi? Triệu Huy với nét mặt cau có sau bao suy tư đáp lại muội đừng gội đầu nữa. Triệu Duyên hờn dỗi đáp lại, thật là, hôm qua huynh cũng bảo thế. Triệu Huy với nét mặt không quan tâm, tay ngoáy tay thờ ơ đáp lại ngày mai, à không, ngày mốt hẳn gội đầu đi. Triệu Duyên tức đến đỏ mặt quát lớn, gì huynh nói thế mà nghe được à? Vẫn với dáng vẻ lạnh lùng thờ ơ Triệu Huy đáp lại nếu thấy dơ quá thì ra bờ sông gội cũng được, ở trấn chúng ta có tận 2 chỗ mà. Đột nhiên anh trai Triệu Hách tỉnh dậy sau giấc ngủ và khoan khoái bước ra sân cất ngang cuộc trò chuyện của Triệu Huy và Triệu Duyên nói ai gu sáng nay sảng khoái quá, muội với đệ ngủ có ngon không? Triệu Hách lấy ra cây kiếm gỗ được chăm sóc kỹ lưỡng của mình và vừa hô ha hay theo nhịp vừa múa những đường kiếm theo như suy nghĩ của Triệu Huy là dành cho bọn trẻ con cấp 1. Mặt Triệu Huy trầm xuống và thở dài hai, huynh ấy vô lo đến vậy à? Nhà mình nhìn có vẻ hỏng bét rồi, không phải nên giả vờ lo lắng một chút sao? Trong lúc Triệu Hách đang tạo dáng ngầu lòi với cây kiếm gỗ của mình, Triệu Duyên tiến lại và mở lời có ý nũng nĩu, huynh trưởng, nhị huynh bữa nay lạ lắm. Triệu Hách dừng kiếm và nhanh chóng đáp lại gì cơ? Triệu Duyên cảm thấy ngạc nhiên và có chút khó hiểu nói, từ lần trước sau khi thu gom nguyên liệu của bàn chải đánh răng về, huynh ấy đoán chính xác số lượng sẽ hoàn thành với chừng ấy nguyên liệu luôn cơ. Lần đầu tiên muội thấy có một người có thể tính toán nhanh đến vậy đó. Triệu Hách với khuôn mặt tự đắc gật đầu nói, huynh cũng hơi ngạc nhiên về điều đó. Sau đó với Triệu Hách vui vẻ vừa cười vừa nói đệ thường ngày chỉ đọc sách thế mà giờ còn tinh thông cả tính toán, hệt như toán học sư vậy. Triệu Huy thở phào một tiếng thản nhiên chống tay vào hông nghĩ, ha ha, đối với người hiện đại thì việc tính toán bằng phép nhân chẳng có gì là kỳ diệu hết. Bất chợt Triệu Huy nhận ra và thầm nghĩ hả, khoan đã, những người ở đây đâu có biết bảng cửu chương. Một tay hất cằm một tay chống hông nghĩ trong thời đại này tính toán quy tắc tính toán hình như cũng là một loại kỹ thuật nhỉ. Triệu Duyên thắc mắc hỏi huynh trưởng Triệu Hách, hơn nữa đột nhiên huynh ấy nói chuyện tiến bộ hẳn ra, toàn dũng những từ khó hiểu thôi. Triệu Hách tán thành và đáp đúng rồi, dạo này huynh cũng có lúc không nghe hiểu lời của tên nhóc này. Những lời mà Triệu Duyên và Triệu Hách nói khiến Triệu Huy cảm thấy đắc chí tự thầm tất nhiên rồi, mình vốn sống ở hiện đại nên vốn từ phải khác chứ, mình có ký ức về kiếp trước, mình đã học và tổng hợp kiến thức từ tiểu học đến đại học chính quy trong tận 20 năm. Mình đã sống trong thời đại thông tin hóa, có thể thu thập được thông tin thông qua TV và điện thoại thông minh sử dụng hàng ngày, chỉ cần xem phim truyền hình, tiểu thuyết, các chương trình biểu diễn là có thể trải nghiệm rõ tâm lý và đặc trưng của con người. Tất cả những thứ này chính là nguyên nhân khiến muội ấy cảm thấy cách nói chuyện của mình đã tiến bộ. Bất chợt Triệu Huy nhận ra nếu so sánh mình với những người ở thời đại này thì mình là thiên tài chăng? Triệu Huy bàng hoàng suy tính lại, không có đơn giản như vậy. Đúng là điên mà. Triệu Huy hốt hoảng vội vã quát lớn đẩy Triệu Duyên ra, quỳ vội xuống đất và cầm một cành cây. Cả hai người tránh ra một chút. Triệu Duyên ngạc nhiên đáp lời huynh sao vậy? Triệu Huy vừa viết xuống đất vừa suy nghĩ cốt lõi ở đây không phải là kỹ thuật hay bất kỳ đồ vật gì mà là tất cả những kiến thức mình đã học được ở thời hiện đại. Chữ trên đất mà Triệu Huy viết có nghĩa là tư tưởng, tôn giáo, văn hóa, chính trị, triết học, nghệ thuật, kỹ thuật. Tuy nhiên với hai anh em Triệu Hách và Triệu Duyên thì họ sẽ không hiểu gì. Triệu Duyên tò mò hỏi Triệu Hách huynh ấy viết gì vậy, tuy nhiên Triệu Hách cũng không biết gì đáp lời lần đầu tiên huynh thấy mấy cái chữ như vậy đó. Triệu Huy trông như biến thành người khác, hai đôi mắt đỏ, khuôn mặt nghiêm trọng, đúng là nguy hiểm thật. Những thứ này thì có hơi quá rồi, nguyên lý thị trường, kinh tế vi mô, toán học đại cương, lý thuyết động lực học, kinh tế, tối đa hóa hiệu quả, chi tiêu hợp lý, quan hệ cung cầu, hành vi trong kinh tế học, tính toán lãi suất. Đột nhiên Triệu Huy vui mừng như đã được khai sáng, ngửa mặt lên trời thét lớn, đúng rồi, chính là cái này. Sau đó Triệu Huy đã đi tìm cha mình và tìm thấy cha tại thiết phòng. Triệu Tiên dừng búa lại rồi nói, con nói gì vậy? Triệu Huy với vẻ mặt tự tin, ý chí kiên định nói, con muốn được truyền lại thiết phòng của Triệu gia chúng ta. Triệu Tiên cau có đáp, mới sáng sớm mà đã nói nhảm cái gì thế? Triệu Huy ngồi xuống ghế đan tay vào nhau khẳng khái đưa ra quan điểm ý định của mình. Con có một ý tưởng và con muốn thực hiện nó. Triệu Tiên thở dài, nét mặt lộ rõ vẻ không tin tưởng và đáp, con nghĩ như vậy à? Không dễ đâu Huy à. Nơi đây vận hành không đơn giản đâu,
Con có ít kinh nghiệm và hơn hết là con chưa nắm bắt được tinh túy của công việc này. Triệu Huy tự tin đáp lại cha nhanh chóng. Con có thể kiếm thêm tiền mà. Triệu Tiên giật mình đáp lại với vẻ mặt ngạc nhiên. Kiếm thêm tiền ư? Triệu Tiên vừa nổi cáu vừa quát lớn. 10 ngày nữa là đến hạn rồi, còn kiếm gì nữa chứ? Cái thằng này. Triệu Huy ngắt lời chỉ tay vào cây búa và các vật dụng khác trong thiết phòng. Cái búa đó giá 50 lượng bạc. Nếu gộp tất cả các công cụ và vật liệu lại thì sẽ hơn 30 lượng nữa. Ngoài ra, ta còn có thể thế chấp thiết phòng nhờ vào uy tín lâu đời của nơi này. Nếu chúng ta lấy thiết phòng và tài sản đi thế chấp thì có thể kiếm được tận 300 lượng bạc đó. Triệu Tiên hốt hoảng nhất thời không thốt nên lời. Triệu Huy tiếp tục khẳng định mình có kế hoạch, con không quan tâm bất kỳ thứ gì hết. Nếu cha cho con mượn, con hứa sẽ hoàn lại gấp 3. Triệu Tiên bàng hoàng, căng thẳng toát từng giọt mồ hôi tự ngẫm, nó đã nghĩ đến việc thế chấp tài sản của cái gia đình này rồi sao? Bố là tất cả của một người nghệ nhân, hơn hết, nó còn định bán cả cha cả mẹ cả em gái nó để thế chấp chăng? Triệu Huy mỉa mai, nếu muốn vay tiền thì phải vay ở nơi đàng hoàng chứ, ví dụ như Thường Đoàn Hỏa Long, nơi có uy tín rất cao, do các thương nhân tụ hội lại mà thành. Phụ thân chưa đến đó bao giờ sao? Triệu Tiên tức tối mất kiểm soát đứng phắt lên định vung búa vào Triệu Huy, cái thằng này. Tuy nhiên gương mặt không chút sợ hãi, hai mắt đỏ hoe. Nụ cười mỉm của Triệu Huy đã khiến Triệu Tiên trấn tĩnh lại. Từ lúc nào mà nó trở nên kiên quyết và tàn bạo thế này chứ? Sau lần đó nó đã thay đổi ư? Từ chuyện bàn chải đánh răng cũng vậy, nó có kế hoạch gì chăng? Triệu Tiên sau khi tự vấn đã trấn tĩnh lại, ngồi xuống thở phào một tiếng rồi hỏi Triệu Huy. Phù, được rồi, ta biết rồi, con là một đứa thông minh, biết tiến thủ. Rốt cuộc là con muốn bày trò gì đây? Triệu Huy điềm tĩnh khoanh chân, từ tốn nói mục tiêu của mình. An Huy đệ nhất thiết phường, con muốn biến cả gia nghiệp của chúng ta thành một thiết quốc cường đại. Triệu Tiên cảm thấy khó hiểu, thiết quốc ư? Con không biết rõ tình thế hiện tại của chúng ta sao? Triệu Huy và Triệu Tiên ngồi trao đổi với nhau. Nếu là vấn đề quặng sắt, chúng ta chỉ cần mua khối sắt thôi. Vậy à? Khối sắt một khối được làm bằng cách loại bỏ các chất lạ từ quặng sắt và chiết xuất ra. Triệu Tiên lo lắng hỏi, con biết giá của nó chứ? Triệu Huy tiếp lời, nếu tính theo giá trung bình thì tầm 3 lượng bạc. Triệu Tiên nghi ngờ đáp, con biết mà dám nói vậy à? Triệu Huy khẳng định với khuôn mặt hớn hở, thứ bán chạy nhất ở thiết phòng của chúng ta chính là cày sắt mà. Món đồ vô cùng thiết yếu của nông dân, chúng ta sẽ bán cày sắt và giảm giá nó xuống 1/3. Triệu Tiên ngạc nhiên thốt lên, cái gì? Không thể tin được mà, con có biết làm một cái cày sắt khó đến mức nào không? Nó vô cùng gian nan đó. Rồi Triệu Tiên quát to, con đừng nghĩ đơn giản như vậy, để hoàn chỉnh mất 15 ngày đó. Triệu Huy tiếp tục kiên định với kế hoạch của mình, nếu dùng thứ đó làm thì ta có thể tiết kiệm được thời gian. Cha cứ làm theo con đi, như vậy thì ta chỉ tốn 4 ngày để làm nó thôi. Triệu Tiên vẫn không tin tưởng con trai nói lớn, 4 ngày? Con nói thì hay lắm, trong suốt thời gian đó, ta phải làm việc quần quật không biết mệt sao. Lương thợ đốn củi mỗi ngày cũng là 10 đồng rồi, 4 ngày là tận 40 đồng đó. Triệu Huy thở dài rồi nói với gương mặt quyết đoán, ai bảo cha làm đâu? Triệu Tiên giật mình. Hả? Triệu Huy đắc chí bắt đầu bật mí kế hoạch của mình. Ở đây có nơi nào bán những chiếc cày sắt lớn chỉ với giá 28 lượng trên toàn tỉnh An Huy không? Nếu có tin đồn xuất hiện về nơi như vậy thì ắt hẳn người ta sẽ nườm nượp kéo đến. Dù mua để bán lại thì cũng là lời, từ đó ta có thể sản xuất hàng loại nó. Triệu Tiên bất an. Con mất trí rồi à? Triệu Huy cười và nói như đây là một điều hiển nhiên. Bình thường mà ạ, đầu tiên ta hãy khởi đầu bằng việc thuê 20 người trước. Vừa nói Triệu Huy vừa đứng dậy và lấy ra một quyển sách bìa đỏ bí ẩn từ trong người ra vừa nói, rồi phụ trách giáo dục và phân công công việc cho họ là được. Triệu Tiên khó hiểu. Giáo dục Triệu Huy giảng giải về từng bước trong kế hoạch của mình, đầu tiên là cách làm than nẻ. Triệu Tiên vẫn khó hiểu, con giải thích thêm được không? Triệu Huy tiếp lời, con sẽ phụ trách việc đào tạo đấy, 2 người một lần. Giờ làm việc là 6 thời thần, 4 người sẽ luân phiên thay ca nhau. Triệu Tiên vẫn giữ ánh mắt nghi ngờ nhưng không nói gì mà để Triệu Huy từng bước bật mí kế hoạch của mình. Triệu Huy dở từng trang sách bí ẩn mà Triệu Huy mang theo, tiếp theo là đánh lửa. Việc đối diện với lửa sẽ hơi khó một chút, nên một thời thần thay phiên 2 người là thích hợp. Cũng nguyên lý tương tự với 6 thời thần thay phiên 4 người ở bên kia thôi. Tất nhiên, ta sẽ phải hướng dẫn cho họ nhiệt độ thích hợp của lửa. Triệu Tiên vẫn giữ nét mặt nghi ngờ đợi xem Triệu Huy sẽ thuyết phục mình thế nào tiếp theo. Triệu Huy lại tiếp tục. Tiếp theo là khâu luyện sắt, công đoạn này là khó nhất, nên cũng cần nhân công nhiều nhất. Hiện giờ chỉ có một cái đe cho nên một nhóm sẽ có 4 người và luân phiên làm việc trong 6 thời thần. Tổng cộng sẽ có 8 người để thay ca, bọn họ sẽ là nhân công cốt lõi cho nên ta cần đào tạo thật tốt. Triệu Tiên đưa tay lên cầm ánh lên chút niềm tin vào con trai nhưng đôi mắt vẫn tỏ rõ sự nghi ngờ. Triệu Huy tự tin trình bày tiếp kế hoạch thoát nghèo giúp gia đình của mình. Công đoạn đúc là bước tiếp theo sau bước luyện, 2 người một nhóm. 6 thời thần thay phiên nhau nên cần 4 người. Con sẽ đảm nhiệm việc bán quảng bá, kinh doanh với khách hàng tạm thời. Bây giờ quy mô của thiết phòng còn nên sau khi di chuyển ta sẽ phải tăng cường nhân lực. Triệu Tiên ca nói gì nhưng đôi mắt đã ánh lên những tia hy vọng mà trước đây không có. Tiền lương một ngày của người làm than là 8 đồng, người đánh lửa là 9 đồng, người luyện sắt là 12 đồng, người đúc là 11 đồng. Từ đó suy ra tổng phí vận hành một ngày sẽ là 200 đồng, tức là 2 lượng. Triệu Tiên bối rối đưa tay lên đếm để tính toán nhưng làm sao có thể tính toán nhanh và chuẩn bằng Triệu Huy. Ban đầu, do trình độ kỹ thuật của các thợ đúc sẽ còn kém nên khi sản xuất số lượng cày sẽ dự kiến sẽ khoảng 20 cái, và tất nhiên, sản lượng sẽ tăng dần dần. Thế là ta sẽ kiếm được 400 đồng trong một ngày, trừ lương nhân công sẽ còn dư tận 200 đồng, tức là 2 lượng, nếu tổng kết mức dư cả tháng lại, sẽ là 60 lượng bạc. Tất nhiên là sẽ phải bao hàm cả chi phí sinh hoạt của gia đình ta trong đó nữa, nhưng con sẽ không dừng lại cho đến khi quy mô của thiết phòng ta tăng ít nhất 20 lần.
Sau những lời như bão táp đối với một người như làm rèn không biết đến kinh doanh như Triệu Tiên, Triệu Huy vẫn đôi mắt đỏ hoe nhẹ nhàng gập quyển sách bí ẩn viết chi tiết kế hoạch của mình lại nói. Con giải thích lại nhé. Trong sự hoang mang, bất ngờ đến bất động của Triệu Tiên, trong khi Triệu Tiên vẫn chưa thoát ra khỏi sự hoang mang bất chợt ập đến như vũ bão. Triệu Huy đang đắc chí vênh mặt nhắc hàm tự thầm, trời ạ, phụ thân không biết nói gì vì bài thuyết trình hoành tráng của mình rồi. Kế hoạch chu toàn thế này đối với người cổ đại thì đúng thật hơi cao siêu, nghệ nhân ở thời đại này nắm bắt tinh túy của nghề nghiệp, họ sẽ thổi hồn vào sản phẩm. Gánh vác trong mình một trọng trách lớn lao, vì phải làm hết tất cả các công đoạn, nhưng nếu chia nhỏ nó ra thì sao? Dù không phải là nghệ nhân thì một tháng cũng kiếm tận 60 lượng mà. Triệu Huy liếc mắt đến cha đang ngồi thẫn thờ, nhẹ nhàng nói một câu khiến cho Triệu Tiên bừng tỉnh. Nếu học tất cả các công đoạn ấy một lúc thì mới mất nhiều thời gian như phụ thân nói, nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu ta từ bỏ việc trở thành một nghệ nhân? Triệu Tiên cảm thấy bối rối, nét mặt đăm chiêu lộ rõ các vết nhăn trên trán sau khi nghe con trai mình giảng giải, hưng và thầm nghĩ trong đầu, thuyết phục đấy, cơ hội đây rồi. Triệu Tiên đã nhận ra đây là cơ hội có một không hai đến với mình. Triệu Tiên lấy tất cả những sự dũng cảm của mình, sự quyết đoán hỏi Triệu Huy, vậy con có tự tin trong chuyện này không? Triệu Tiên với vẻ mặt nghiêm trọng pha lẫn một chút căng thẳng hỏi Triệu Huy, thật sự, con chắc chắn không? Triệu Huy đắc chí đáp lại ngay tức khắc, cứ tin ở con. Triệu Tiên dù vẫn còn chút căng thẳng trên nét mặt nhưng đã thêm phần tin tưởng vào Triệu Huy. Tốt lắm, vậy ta giao phường sắt cho con, phân công lao động, bắt đầu từ cách mạng công nghiệp của anh. Henry Ford đã mở ra một thời đại mới trong ngành công nghiệp sản xuất. Giờ mình cũng sẽ làm điều tương tự với phường chế tác sắt, một góc của tỉnh An Huy nơi ánh sáng chiếu sáng rực rỡ, nơi người người tấp nập ra vào. Có một tòa phủ có 2 võ nhân đang canh gác trước cổng. Triệu Huy và cha cũng đang chuẩn bị tiến vào. Đôi giày cũ của Triệu Huy đã nát đến khó có thể nát hơn. Triệu Huy thầm nghĩ, nếu kiếm được tiền điều đầu tiên mình làm sẽ là mua một đôi giày khác. Chết tiệt, gót chân đau muốn chết. Triệu Huy liếc ánh mắt sang nhìn cha rồi nói, chúng ta không vào mà đứng đây làm gì vậy ạ? Nét mặt của Triệu Tiên căng thẳng đến mức toát từng giọt mồ hôi, cả người run run đáp lại Triệu Huy một cách nặng nề. Triệu Huy tiến từng bước tới chỗ võ nhân canh gác, gián tiếp phá vỡ sự run sợ của Triệu Tiên. Triệu Huy nhìn nét căng thẳng của cha rồi than thở một tiếng, thật là, Triệu Huy tự vấn, làm bố thì sao chứ? Rốt cuộc vẫn chỉ là một ông chú ngây thơ không biết gì về thế giới này thôi. Triệu Huy tiến đến gần, hướng mắt đến võ nhân canh gác trước phủ. Võ nhân canh gác nhận ra ý định của Triệu Huy, vừa chỉ tay ra hàng người xếp hàng vừa nói, đằng kia là khách mời của Tam công tử, tới đó xếp hàng đợi đến lượt đi. Triệu Huy dùng nụ cười thương nhân, thầm nghĩ quả nhiên người gác cổng cũng ra vẻ bề ngoài, đúng là tinh mắt thật rồi nói, đa tạ. Triệu Huy và cha đi đến hàng người, chờ đến lượt mình. Phải một người võ nhân canh gác trước cửa phòng Tam công tử hô lớn. Tiếp theo, sau lời hô của võ nhân canh gác có một người đi ra với dáng vẻ thất thần, thở dài, nhưng hàng người vào tiếp vẫn còn rất dài. Trong lúc xếp hàng cùng cha, Triệu Huy tinh mắt quan sát thấy nét mặt ủ rũ thất thần của người vừa mới đi ra khỏi phòng Tam công tử. Triệu Tiên cũng cảm thấy lo lắng khi nhìn vào người đó. Triệu Huy rút ra được kết luận, chỉ có vài người đi ra với vẻ mặt tươi sáng, đúng là không dễ dàng gì. Cuối cùng thì cũng đến lượt Triệu Huy và cha. Hộ vệ hô lên, tiếp theo. Lời nói dõng dạc, đầy chất thép làm Triệu Tiên run rẩy toàn thân. Triệu Huy chỉ có thể trưng bộ mặt cam nguyện với việc Triệu Tiên chưa quen với áp lực. Triệu Huy nhận thấy cha mình không tự nhiên, thoải mái nên đã đề nghị, phụ thân, người cứ đợi ở đây đi ạ. Triệu Tiên đáp, được chứ, ta biết rồi. Sau đó Triệu Huy tự tin, quyết tâm bước từng bước vào phòng Tam công tử. Đập vào mắt Triệu Huy là một thư sinh đang thong thả thư giãn cầm bút lông viết lên một tờ giấy. Bên cạnh có một người hầu nam trung tuổi đứng chắp tay. Triệu Huy bất ngờ khi thấy người trước mặt, ánh lên một suy nghĩ. Lý Trường Tại nhìn kỹ thì Triệu Huy thấy người đàn ông thư sinh trước mặt có một mái tóc buộc gọn để lơi một bên để lộ sự anh tuấn, tiêu sái. Áo trong màu trắng có họa tiết thể hiện sự phong lưu, khoác ngoài một chiếc áo màu vàng thể hiện sự quyền quý. Ông ta đan tay vào nhau điềm đạm nói, số bạc ngươi cần? Triệu Huy vừa nghĩ, giọng khác hẳn nhỉ, vừa đáp, ta cần 300 lượng. Ông ta liếc một mắt nhìn xuống đôi giày cũ nát của Triệu Huy rồi đưa tay lên ra hiệu cho hạ nhân kèm theo lời, đưa ra ngoài đi. Người hạ nhân hầu hạ bên cạnh gật đầu nhưng chưa kịp làm gì, với khí chất tự tin, thần thái có thể hút ánh nhìn người khác, Triệu Huy đã đanh thép, dõng dạc tuyên bố, sau 3 năm, nếu lúc này công tử đuổi ta đi, ngài nhất định sẽ hối hận. Lý Trường Tại nghiêm mặt lại một chút. Triệu Huy tự đắc một tay chống hông một tay đưa lên nói tiếp, và đây có thể sẽ là sai lầm lớn nhất trong cuộc đời của công tử. Lý Trường Tại chú ý đến phát ngôn của Triệu Huy và hỏi lại, cái gì? Giờ đây Triệu Huy đã có thể thể hiện khả năng của mình. Triệu Huy tự tin tuyên bố, hãy nghe kỹ những gì ta sắp nói. Hiện giờ công tử là người cung cấp nhu yếu phần bằng sắt lớn nhất ở An Huy, nhưng công tử đang bỏ lỡ cơ hội giao dịch với phường sắt có giá thấp nhất. Lý Trường Tại nghiêm nghị, thận trọng hơn một chút rồi đoán, ngươi đến từ phường sắt Kim Khâu sao? Không lẽ là phường sắt Đại Hỏa Hắc? Triệu Huy cúi nhẹ đầu, chắp tay thể hiện thành kính với tiền bối, ta là Triệu Huy, con trai thứ của chủ phường sắt Phụng Thái Hiền. Đương nhiên là ta tới đây với tư cách là người đại diện của phường sắt. Dầm một tiếng đập bàn, Lý Trường Tại đánh mạnh vào chiếc bàn, khuôn mặt Lý Trường Tại tràn đầy sát khí, hỏa khí dữ tợn, nổi lên những mạch máu nói lớn mang theo sự đe dọa, nãy giờ ngươi đang đùa với ta à? Ngươi nghĩ Hỏa Long Thương Đoàn là cái tên mà một kẻ như ngươi có thể mang ra làm trò đùa như vậy sao? Triệu Huy thản nhiên nhẹ nhàng thở dài một tiếng, sau đó nói, ta không rõ vì sao danh tiếng lò rèn của gia đình ta lại kém như vậy nữa, ta không mong có giao dịch bằng lòng tin. Lý Trường Tại vẫn thể hiện rõ sự tức tối trên nét mặt và hỏi vặn lại, nếu vậy? Triệu Huy nhẹ nhàng rút ra cuốn sách bìa đỏ bí ẩn từ trong người ra rồi từ tốn nói, mọi thứ bằng sắt đều có giá và có thể mang ra làm vật thế chấp. 300 cân sắt thì khoảng 500 lượng, búa lớn 2 cái, búa nhỏ 2 cái.
Ban mai sắt 3 cái, khuôn đúc thép 6 cái. Cho dù có bán rẻ đi chăng nữa thì tất cả chỗ đó cũng được 40 lượng, phường sắt rộng 207 tiền 40 lượng. Cây sồi giá 3.000 trinh, cây hương xuân giá 1.000 trinh, than củi giá 400 trinh. Củi giá 3.000 trinh, trinh là đơn vụ đo tiền tệ nhỏ hơn lượng. Chỗ đó lại khoảng 10 lượng bạc, cộng lại khoảng 150 lượng. Ta thế chấp toàn bộ đồ vật ở phường sắt. Sau khi liệt kê tất cả ra, Lý Trường Tại đã nghe rất kỹ và hạ hỏa rồi thể hiện sự tò mò hỏi tiếp. 150 lượng nữa người còn gì để thế chấp sao? Triệu Huy với ánh mắt quyết tâm đặt cược tất cả những gì mình có. Nói một người phụ thân, mẫu thân, huynh trưởng, ta thế chấp thêm cả sinh mệnh của 4 người này nữa. Lý Trường Tại bất giác nảy ra một ý rồi nói. Sinh mệnh? Triệu Huy táo bạo, kiên định, bình tĩnh nói tiếp. Tại Hắc Điếm thường diễn ra các giao dịch liên quan đến việc buôn bán người, giá cả thì cũng có nhiều loại. Nhưng theo như ta biết, việc buôn bán cũng dựa theo tiêu chuẩn của quan nô, giá cả dù sao cũng không vượt quá 150 lượng. Lý Trường Tại trầm ngâm suy nghĩ, cho dù có nói chuyện một cách điên cuồng thì hắn cũng không phải một tên điên. Thú vị đó. Sau đó Lý Trường Tại đưa tay lên cầm suy tính rồi nói, cũng được đó, nhưng tất cả những thứ ngươi thế chấp đều phải cần tiền để xử lý. Trước tiên ta sẽ cử người đến để kiểm tra xem những thứ thế chấp mà ngươi nói có thật hay không và tính toán lại giá trị của chúng. Nếu ngươi trả chậm thì sẽ khiến ta tốn thêm thời gian và nhân lực để xử lý đống đồ thế chấp của ngươi, đặc biệt là về vấn đề quan nô. Triệu Huy điên cuồng, tự tin tiếp tục thuyết phục. Vì thế nên ta tới đây để cho ngài một cơ hội để ngài có thể giao dịch với ta. Lý Trường Tại khó hiểu và hỏi lại, giao dịch? Cơ hội? Hình như ngươi đang thay đổi vị trí giữa hai ta rồi thì phải. Vì sao ngươi lại nói giao dịch với phường sắt của ngươi lại là cơ hội của thương đoàn Hỏa Long? Triệu Huy nhẹ nhàng tiến đến trước bàn Lý Trường Tại đang ngồi và đặt lên bàn cuốn sách bìa đỏ lúc trước Triệu Huy đã lấy ra rồi điềm tĩnh nói, danh mục toàn bộ những vật phẩm trong này phường sắt của ta sẽ bán cho thương đoàn Hỏa Long với mức giá hợp lý. Ngay khi lật mở những trang đầu tiên của cuốn sách, Lý Trường Tại đã thể hiện sự bất ngờ rõ ràng trên khuôn mặt và nói, cây bằng sắt cỡ lớn giá 28 lượng sao? Ta thực sự sẽ mua được nó với giá này sao? Triệu Huy như chỉ chờ phản ứng này của Lý Trường Tại đáp lại ngay tức khắc, chúng ta có thể ký khế ước ngay bây giờ. Lý Trường Tại thể hiện rõ sự bán tín bán nghi của mình trên khuôn mặt mình và ngập ngừng trong việc trả lời. Triệu Huy nhẹ nhàng thở dài một tiếng rồi trên mặt ánh lên một tia hy vọng và nói, nếu công tử từ chối giao dịch với ta định đi đến thương đoàn Hữu Bách và đưa ra đề nghị tương tự. Lý Trường Tại cảm thấy tức tối đến mất bình tĩnh, bật ra tiếng, cái gì? Rồi thầm nghĩ, đi đến thương đoàn đối thủ? Lẽ nào hắn đang thách thức lòng tự tôn của ta sao? Lý Trường Tại nghiêm nghị, hô lớn, Ha tổng quản. Hạ nhân Ha tổng quản bên cạnh ngay lập tức cúi đầu và đáp, vâng, thưa công tử, ngươi hãy hạ lệnh đi ạ. Lý Trường Tại dứt khoát nói tiếp, đưa cho hắn 1.000 lượng. Ha tổng quản hoảng hốt với quyết định của Lý Trường Tại đáp, công tử. Lý Trường Tại điềm tĩnh nói tiếp, đã đề cập đến Hắc Điếm rồi thì phải tính theo giá chung chứ, rõ ràng là liên quan đến mạng người mà. Hắn nói vậy nghĩa là quyền sinh tử của hắn đã nằm trong tay ta rồi, vậy là ta bán ngươi làm tiểu quan hay thái giám cũng được nhỉ? Ngoài ra không cần thế chấp gì cả. Lý Trường Tại chỉ tay thẳng vào Triệu Huy và đe dọa, nếu ngươi không thể trả thì 1.000 lượng đó coi như tiền ta bỏ ra để mua ngươi. Triệu Huy vênh mặt, tự đắc vừa cất cuốn sách bìa đỏ vào người vừa nói, chuyện đó sẽ không xảy ra đâu. Sau khi đi ra từ phòng Tam công tử, Triệu Tiên lo lắng hỏi Triệu Huy, Huy à, thế nào rồi? Triệu Huy vừa đi vừa đáp, phụ thân, giờ thứ gì dễ thấy nhất? Triệu Tiên lặng người khó hiểu nhại lại, thứ dễ thấy. Triệu Huy nhếch nhẹ khóe miệng tự tin giải đáp, đó chính là người lao động. Ngay sau khi quay trở về Phụng Thái Hiền, con sẽ dựng một phường ở ngay vào lối vào. Triệu Huy bước đến cửa của thiết phường, cánh cửa từ từ hé ra, như việc cánh cửa hy vọng đang được mở ra, một tương lai tươi sáng đang được thai nghén từ những bước đầu. Ánh sáng chiếu rọi Triệu Huy như Triệu Huy đã tìm thấy ánh sáng chân ái của mình. Triệu Huy tự hỏi, chả để xem đã tập hợp được bao nhiêu người rồi nào. Một khung cảnh ồn ào náo nhiệt xuất hiện ngay trước mắt Triệu Huy, người chen nhau để đứng trước cửa thiết phường. Triệu Huy đứng trước mọi người, bắt đầu lớn tiếng tập hợp. Vậy, chúng ta sẽ bắt đầu phỏng vấn theo thứ tự nhé. Triệu Tiên dù đã nghĩ trước nhưng vẫn bị bất ngờ với việc có quá nhiều người tập hợp trước cổng thiết phường. Một buổi sáng như bao buổi sáng bình thường, quang cảnh yên bình hiện ra như mọi hôm. Triệu Huy tính toán trong đầu. Đầu tiên, loại những người nói nhiều thì thường không thật thà và dễ xúi dục và kích động những người xung quanh nên loại. Thứ hai, loại những người già và ốm yếu, công việc ở phường sắt rất nặng nhọc nên họ thường không chịu được. Loại. Thứ ba, loại những người quá đần độn, đầu óc trống rỗng sẽ khiến mọi công đoạn bị rối tung lên nên loại. Dù kinh doanh gì thì nhân tài cũng là quan trọng nhất. Kiếp trước mình đã học chuyên ngành quản trị kinh doanh và có kinh nghiệm từ nhiều việc khác nhau. Để khởi nghiệp mình đã học kinh doanh qua internet và đôi khi đọc mỗi vài cuốn sách có liên quan đến, giờ thấy chúng thật hữu ích. Như sách 5 triệu doanh nghiệp khởi nghiệp thời đại tổn thương, sống như một giám đốc, tự kinh doanh nguyên tắc để thành công. Sau đó một thời gian, vào một buổi sáng trong lành, tại thiết phường, Triệu Huy đang phát biểu để làm tăng khí thế của mọi người. Chào mừng mọi người đã trở thành một thành viên trong xưởng chế tác. Vì phải làm quen với công việc nên trong thời gian tới tạm thời tất cả mọi người đều phải có mặt vào buổi sáng nhé. Triệu Huy tươi cười vừa đưa ra một tờ giấy vừa nói, đây là khế ước. Trước tiên những người được chọn để đốt than tập trung lại đây. Ai biết chữ thì có thể đọc ngay nhé. Ai không hiểu thì nghe ta giải thích là được. Ai biết chữ thì hãy xác nhận lại những nội dung trong đó nhé. Những người lao động cầm tờ giấy và cảm thấy khó hiểu. Triệu Huy cảm thấy điều đó nên đã tiếp tục giải thích. Như ta đã nói, tiền công của người đốt than là 8 văn tiền một ngày. Nếu làm ngoài giờ thì sẽ được nhận thêm tiền trợ cấp. Một canh giờ sẽ được 2 văn tiền. Những người được nhận bắt đầu thắc mắc. Phụ cấp ngoài giờ sao? Là cái gì vậy? Triệu Huy nở một nụ cười tỏa sáng giải đáp, là được trả thêm tiền. Nhờ vào thái độ cởi mở, nụ cười thân thiện,
Đãi ngộ tốt đã làm cho những người lao động phấn chấn hơn. Họ vui mừng nói, làm việc bao lâu nay đây là lần đầu tiên ta được nghe đến chuyện được trả thêm tiền đó. 1 canh giờ được trả thêm 2 văn tiền sao? Ồ. Sau đó Triệu Huy tiếp tục đưa ra đãi ngộ tốt với họ, và nếu muốn thì cứ 7 ngày sẽ được nghỉ 1 ngày. Khi đó sẽ được nhận trợ cấp ngày nghỉ, tiền trợ cấp ngày nghỉ sẽ là 6 văn tiền. Điều này đã làm khuôn mặt những người lao động hớn hở và bất ngờ ra mặt vì họ chưa từng được nghe điều này trước đây. Họ tò mò, ngày nghỉ sao, trợ cấp ngày nghỉ sao? Triệu Huy lại tiếp tục tỏa sáng như một thiên thần, cười và nói với mọi người, dù có nghỉ vẫn sẽ được nhận tiền công. Mọi người được nghỉ ngơi thoải mái là chuyện rất quan trọng với phường rèn mà, phải nghỉ ngơi thì mới có thể duy trì thể lực chứ. Như vậy thì ngày hôm sau mới có thể làm việc chăm chỉ được. Những người lao động mừng ra mặt, gần như không tin vào điều này vì họ chưa được nhận những điều tốt đẹp này bao giờ. Họ thốt lên, nghỉ vẫn nhận được tiền sao? Không làm việc nhưng vẫn được tính công sao? Triệu Huy lại tiếp tục đưa ra lợi ích cho mọi người không cần quá ngạc nhiên đâu. Còn có cả thưởng theo thành quả làm việc nữa, mỗi ngày nếu sản xuất được trên 30 thanh than người đó sẽ được thưởng thêm. Vậy là nếu ai chăm chỉ thì 1 ngày có thể nhận được 12 văn tiền. Người lao động ngạc nhiên bất giác thốt thành lời, 12 văn tiền sao? Ôi trời ơi! Triệu Huy lại tiếp tục kéo người lao động lại gần mình bằng cách đưa ra thêm những lợi ích, ở đây ngày lễ cũng sẽ được nghỉ, không phải 1 tuần được nghỉ 1 lần mà là 1 tháng được nghỉ 1 ngày, nếu ngày nghỉ mà vẫn đi làm sẽ được nhận tiền công gấp 2 lần bình thường. Người lao động thích thú đến không thốt ra lời. Triệu Huy vẫn tiếp tục mang đến một tương lai tươi sáng đến tầm nhìn của những người lao động để họ có thể nhận thấy. Có cả nghỉ phép hàng năm nữa, mọi người nếu trong cả năm làm việc chăm chỉ và không để có sai sót gì lớn thì sẽ được nghỉ thêm 5 ngày mà vẫn nhận được tiền công của 5 ngày đó. Đương nhiên nếu không muốn thì cũng có thể đi làm vào những ngày nghỉ này và dĩ nhiên là tiền công cũng sẽ được tính gấp 2 lần ngày thường rồi. Những người lao động đã quá thích thú và mong muốn được làm việc ở Thiết Phường, họ dường như khó có thể tin được, chỉ biết thốt lên những lời từ tận đáy lòng. Ôi, không thể nào, đương nhiên với người hiện đại thì không có gì phải ngạc nhiên cả, vì đây là sản phẩm chủ nghĩa tư bản tạo ra sau nhiều lần sai lầm và thất bại. Triệu Huy giảng giải cho người lao động về công việc. Đương nhiên là tất cả những người làm ở những công đoạn khác cũng sẽ được hưởng chế độ tương tự sau khi ký vào khế ước, thay vào đó, tuyệt đối không được tiết lộ bất cứ chuyện gì trong phường rèn ra bên ngoài, kể cả là người nhà cũng không được nói. Triệu Huy nghiêm túc chỉ ra một điều quan trọng, nếu vi phạm thì ngay lập tức sẽ bị sa thải vô điều kiện. Chỉ cần điều tra là biết ngay thôi, nhiều người sẵn sàng vào làm việc ở đây lắm mà. Những người lao động hưởng ứng nhiệt tình, có thể nói là thần tượng Thiết Phường tung hô. Bọn ta tuyệt đối sẽ không nói gì cả, đừng lo, bọn ta nhất định không mở miệng, mau giao việc cho bọn ta đi. Việc làm, bọn ta muốn làm việc luôn từ bây giờ. Triệu Huy vừa đưa tay đến chỗ phụ thân vừa nói, còn nữa, những người đốt than đi theo ta, những người còn lại ở đây để phụ thân ta giao việc. Triệu Huy tươi cười rạng rỡ nói tiếp, đương nhiên là không cần lo lắng gì về vấn đề tiền công cả, học thôi cũng sẽ được nhận tiền công. Những người lao động tại Thiết Phường của Triệu Huy được thắp lên ngọn lửa ý chí, ánh sáng hướng đến tương lai, tung hô nhiệt tình. Bọn ta hiểu rồi, vì phường sắt bọn ta sẽ cố gắng hết mình. Làm gì có chỗ nào trả lương như vậy chứ? Triệu Huy âm thầm đứng sau cười một nụ cười khó hiểu mang đến cảm giác nham hiểm. Cả đám người bên dưới nghe thấy vậy thì sướng điên cả người lên, ai đấy đều tràn ngập nhiệt huyết sẵn sàng bán mình cho tư bản. Bọn họ đồng thanh hô lớn, bọn tôi biết rồi, bọn tôi nguyện hy sinh vì phường sắt chế tác sắt. Chẳng có nơi nào trả lương cho bọn tôi như thế này cả. Tại Thiết Phòng, đám công nhân đang miệt mài làm việc, người thì đốt sắt, người lại đang dùng búa liên tục gõ sắt. Bỗng cùng ở một góc nào đó giọng nói Triệu Tiên vang lên với thái độ tức giận, ô hô, đã bảo là cối xay gió không được nghỉ rồi mà. Đúng là đã bảo không được đốt than như vậy rồi mà, nếu quay mặt đi thì vì vòng quá có thành việc không, nhiệt lượng, phải dùng cả cơ thể để cảm nhận nhiệt lượng này. Người mà bị Triệu Tiên nhắc nhở cũng chỉ dám cúi người, nhẹ giọng nói, tôi biết rồi. Vừa mới yên tĩnh được vài giây thì lập tức tiếng quát mắng từ miệng Triệu Tiên lại vang một lần nữa, chật chật gõ một cách vô thức như vậy thì chỉ thêm ồn ào thôi. Ta đã nói là không được mỗi lần dùng sức khác nhau để đập búa rồi mà, đập vào vị trí chính xác bằng cùng một lực. Người làm việc kia bị Triệu Tiên mắng liền tái mặt vội vã đáp, ta sẽ ghi nhớ. Thái độ của Triệu Tiên hoàn toàn thay đổi khi quan sát một người thanh niên khác đang làm việc. Triệu Tiên ông ta tỏ ra vô cùng vui vẻ, miệng cười nói, tốt lắm. Trọng tâm của việc đúc là biển hình dạng cần thiết thành lượng đúc nhỏ nhất, việc táo bạo bỏ qua phần tay cầm trong khung đúc là một phán đoán đúng. Tay cầm đó chỉ cần sử dụng gỗ là được mà, Ngũ Thất ngươi đúng là dạy một biết 10 mà. Được ông chủ khen thì còn gì bằng nữa chứ. Ngũ Thất miệng cười tay đưa lên đầu tỏ vẻ ngại ngùng đáp, ha ha, ngài quá khen rồi. Điều này làm cho một vài người xung quanh cảm thấy ghen tị vì mình thì bị chửi còn người ta lại được khen. Triệu Huy từ phía sau nhìn người cha mình đang quản lý nhân viên làm việc giống mấy tổ trưởng trong mấy công ty của đám tư bản liền cười thầm trong đầu nghĩ, hư đúng là vị trí lên làm con người mà. Triệu Huy tiến lại gần cha mình nói, thưa cha, dành cho con chút thời gian. Vì quá tập trung nên Triệu Tiên thậm chí còn sút chút nữa chẳng nghe thấy giọng của đứa con trai mình. Ông ta hơi nghiêng đầu hỏi, có chuyện gì vậy? Triệu Huy mặt không đổi sắc nói, giờ trông mọi người có vẻ thạo việc rồi nhỉ, chúng ta có lẽ nên bắt đầu kinh doanh thôi. Nghe Triệu Huy nhắc thế, Triệu Tiên liền quay ngoắt đầu đi, trên mặt xuất hiện sự không hài lòng nói, không thể tin được, với thực lực như thế này thì sản xuất cái gì, chất lượng của phường chế tác sắt không thể kém chất lượng như vậy đâu. Triệu Huy bình tĩnh nói, không phải con đã nói nhiều rồi sao, vốn dĩ chỉ cần lớp sơn chất lượng là được mà. Triệu Tiên cau mày lên, giọng nói có chút bất thường, sơn à, không dám, với thực lực của bọn chúng thì không thể nào làm được. Triệu Huy cho tới thời điểm hiện tại bắt đầu cũng bất an, cậu ta giải thích, cha biết rõ số tiền lương của họ mà đúng không, đã 20 ngày rồi cha định dùng toàn bộ 1.000 lượng vào tiền lương hay sao?
Lời này của Triệu Huy khiến cha mình muốn nói nhưng cũng chẳng nói được gì. Triệu Huy nói tiếp, chúng ta cũng đã trả nợ Vương Liên Thái, nếu trừ đi giá rượu thì chỉ có thể trụ thêm khoảng 10 ngày thôi. Tiền lương là người làm, tiền ăn, tiền sinh hoạt của chúng ta, thực sự không phải chuyện đùa đâu, bây giờ cha phải thật sự quyết đoán mới được. Với gia đình nhà Triệu thì hiện giờ mỗi một giây đều là quan trọng. Triệu Tiên đưa 3 ngón tay ra trước mắt con trai mình nói to, 4 ngày cho ta thêm 4 ngày nữa thôi, trong lúc đó ta sẽ thử bắt chước các nghệ nhân xem sao. Triệu Huy nét mặt vô cùng nghiêm túc đáp, mấy ngày trước cha cũng nói thế rồi, giờ thực sự là lần cuối đấy. Ta biết rồi, và thế rồi Triệu Tiên quay người bước đi mà không nói thêm một lời nào nữa. Thời gian chẳng chờ một ai cho dù đó là nhân vật chính, 4 ngày trôi qua, tại thiết phòng vẫn ồn ào như mọi hôm. Người thì lấy than nóng cho vào bếp, người thì liên tục kéo máy đến nỗi đỏ cả da, người thì phụ trách việc đổ kim loại sau khi đã nung chảy đổ vào khuôn. Sau khi đổ vào khuôn, công việc tiếp theo dành cho hai nam nhân cơ bắp lực lưỡng dùng búa để rèn. Khả năng ăn khớp của họ hiện giờ đã nâng lên cảnh giới người búa hợp nhất cho nên tốc độ vô cùng nhanh. Người cha ngốc của Triệu Huy khi tiến vào trong thiết phòng, ông ta không tin được vào mắt mình mà nghĩ, hiệu quả thật kinh ngạc, rốt cuộc sao nó lại nghĩ ra được chuyện này nhỉ? Cả đời ta đã làm tất cả những thứ này, ngay cả khi ta chịu đựng sự đau đớn của cơ thể để làm than, cỏ, đúc, rèn luyện, thế mà nó chỉ mất 4 ngày để làm một cái cày bằng sắt lớn. Sự đả kích với Triệu Tiên thực sự không hề nhỏ, vì dù sao cố gắng cả đời chẳng bằng thằng con bỏ ra 4 ngày thì người cha nào chịu được cơ chứ? Chắc hẳn 40 cuộc đời Triệu Tiên chưa gặp trường hợp nào như này. Đã hoàn thành rồi, tiếng của hai thanh niên sau khi cho ra một sản phẩm mới trên mặt vô cùng phấn khởi. Triệu Huy cầm chiếc búa trên tay liền thử độ vang của sản phẩm. Tiếng keng keng vang lên nghe thật êm tai khiến Triệu Huy thực sự rất hài lòng về nó. Có điều trên mặt người cha Triệu Tiên đi từ phía sau hình như có chút sai sai, ông ta hạm hụi bước đến, giọng nói mang chút ấm ức, khốn khiếp, trả lại 40 năm cho ta. Nhìn hai hàng nước mắt của người cha khiến Triệu Huy khó hiểu hỏi, người nói gì vậy? Triệu Tiên nói, nếu con có cách này thì phải bảo ta sớm chứ. Triệu Huy hiểu được ý của cha mình thì cười ha ha đáp lại, cách tốt nhất thường sẽ nghĩ ra cuối cùng, giờ cũng tính là khá muộn rồi. Nghe đứa con nói thế mặt Triệu Tiên càng đen xì lại, ông ta đang trách vì ông ấy phải làm việc khổ sở biết bao. Triệu Huy cũng không muốn nói chuyện phiến vì khác mất thời gian. Cậu ta hỏi, mà cha không thấy có gì đó trống trải sao? Sau một hồi quan sát xung quanh cuối cùng Triệu Tiên cũng nhận ra, đúng rồi, thì ra đám làm lò đúc đang ngồi chơi. Triệu Huy gật đầu đáp, vâng, chắc phải nhanh chóng mua thêm vài cái búa thôi, như vậy số lượng người rèn cũng tăng lên. Triệu Tiên không được thêm lời nào nữa mà chỉ cười mỉm liếc nhìn Triệu Huy. Ngày hôm đó, khi luân phiên nhau vận hành, phường sắt đã sản xuất được 2 cái cày sắt, cho đến khi sản xuất được 100 cái cày bằng sắt cũng không quá 4 ngày, thời gian cứ thế trôi qua nửa năm. Tại thiết phòng của nhà họ Triệu, bên trong một khung cảnh hoàn toàn khác, người làm việc cũng đã tăng thêm nhiều hơn, cùng với đó là sự chuyên nghiệp trong khâu rèn sắt cũng tăng lên. Mỗi búa đập xuống chính là kinh nghiệm nửa năm làm việc không ngừng nghỉ của họ. Ánh nắng đã lên quá đỉnh đầu xuyên qua từng khe cửa. Trong phòng của Triệu Huy đang lựa chọn giày trong kệ giày của nhà mình. Cậu ta đang ngắm nghía chiếc giày đen thùi lùi. Bộ dáng hiện giờ của cậu ta giống như một thương nhân làm ăn thuận buồm xuôi gió vậy, trên người mặc bộ quần sao sang trọng, chân đi giày, nét mặt tươi cười nói, cái này mình chẳng phải ghen tị với ai nữa đâu hà. Từ phía cửa vào, một lão nhân ra tay cầm một cuốn sách vẫn đứng yên một chỗ không nhúc nhích. Triệu Huy giờ mới hướng mắt tới ông ta nói, mau vào đi Lý tổng quản. Người mà Triệu Huy gọi là Lý tổng quản tên thật là Lý Như Tùng, là tổng quản phường chế tác sắt. Ông ta nói, phường chủ, đây là những việc cần phê duyệt trong hôm nay. Nhìn đồng chữ dài dằng dặc được Lý Như Tùng đưa tới, sau một hồi đọc kỹ càng Triệu Huy nói, quả nhiên hôm nay thành quả ở Đại Sơn Các vẫn là tốt nhất. Lý Như Tùng hai tay cung kính, hơi cúi người đáp, đại bộ phận phường sắt đều đang cố gắng nhưng của những người lao động Tiểu Sơn Các vẫn còn thiếu nhiều kỹ năng. Sau khi đọc hết toàn bộ, Triệu Huy phát hiện ra vấn đề, cậu ta nói với lão Lý, kỹ năng là một chuyện nhưng đó là một vấn đề về tinh thần, những người ở Đại Sơn vẫn cần trả thêm nhiều tiền hơn, xin ông hãy động viên những người làm công ở Tiểu Sơn Các thâm một chút nữa. Triệu Huy tính toán lại thì cậu ta đã cải tổ phường chế tác sắt thành 3 các, Đại Sơn Các là nơi sản xuất các sản phẩm bằng sắt lớn như cày sắt, cổng sắt, cột sắt. Tiểu Sơn Các là nơi sản xuất các nông cụ bằng sắt nhỏ như xẻng, liềm, cuốc, rãnh, thanh sắt và là nơi dành cho những người mới tuyển dụng. Kỳ Sơn Các là một loại bộ phận mới được thành lập và đầu tư để sản xuất các sản phẩm công nghệ cao hơn như két sắt, ổ khóa, xe ngựa, đèn lồng và bánh xe sắt. Phương thức chia từng chỗ nhỏ này của Triệu Huy vô cùng hữu hiệu, vì dù sao các công ty cũng ở kiếp trước cũng làm như vậy mà, cho nên cậu ta rất tự tin. Những điều mà Triệu Huy căn dặn thì Lý Như Tùng cũng đáp lại, ta sẽ để tâm đến chuyện này và còn. Nói đến đây bỗng dưng lão Lý lại dừng lại không nói, khiến trong lòng Triệu Huy có chút nghi hoặc, cậu ta liền hỏi, còn có chuyện gì sao? Lý Như Tùng đáp, có một vị khách đã tìm đến người. Trong lòng Triệu Huy cũng có thể đoán ra được người nào, tuy nhiên cậu ta vẫn muốn xác nhận. Phi huynh đến rồi sao, đang đợi ở phòng khách sao? Lý Như Tùng cười khẽ nói, ngài ấy đến từ 2 canh giờ trước rồi, ngài ấy nói sẽ đợi cho đến lúc ngài kết thúc công việc. Lý Như Tùng vừa mới dứt lời thì hai chân Triệu Huy đã phóng như tên lửa, cậu ta vừa chạy vừa hốt hoảng nói, học vậy thì ông phải nhanh chóng cho ta biết chứ. Tại phòng tiếp khách của Triệu Huy, trong phòng hiện giờ Lý Trường Tại đang ngồi thưởng thức trà, bỗng dưng nghe thấy tiếng có người đến, mà người này không ai khác chính là Triệu Huy. Triệu Huy vừa thấy Lý Trường Tại thì nét mặt mừng rỡ hiện rõ lên mặt, cậu ta chạy như một đứa trẻ, giọng nói nhẹ nhàng, ôi Trường Tại huynh, ha ha nghĩa đệ. Lý Trường Tại cũng chẳng kém về độ vui mừng khi thấy Triệu Huy. Chưa kịp ngồi xuống ghế ngay lập tức cái miệng Triệu Huy đã hỏi, đệ vẫn còn cảm giác nôn nao khi uống rượu với huynh từ 3 ngày trước đấy,
Lẽ nào huynh lại định đến hạ tiểu đệ nữa sao? Lý Trường Tại cười nói, làm gì có chuyện đó, bụng của Nghĩa huynh này cũng giống như đệ thôi, ta chỉ ghé qua để chào hỏi trước khi quay về thôi. Nghe lời này của Trường Tại, Triệu Huy vô cùng đắc chí tự cao cười ha ha nói, đệ thích dáng vẻ giả vờ mạnh mẽ như vậy. Lý Trường Tại nét mặt không cam chịu đáp lại, chủ nhân của ngôi nhà đó chỉ là không hợp với ta thôi, lần sau nhất định ta sẽ thắng. Cái tay Triệu Huy liền xòe ra, gương mặt biến thái cười ha ha nói, huynh mau đưa số bạc đã hứa với ta đi chứ. Tuy không muốn nhưng mà quân tử nhất ngôn. Lý Trường Tại lấy một túi bạc từ trong người ra và đưa nó cho Triệu Huy, miệng nói vẫn chưa phân định thắng bại đâu, vẫn chưa kết thúc nên không có gì hay cả, mà để cứ gọi Trịnh Tài huynh rốt cuộc là đó là ai? Mà Triệu Huy chẳng hề quan tâm đến chuyện này, thứ cậu ta quan tâm là lấy ra những thỏi bạc trong túi ra, khiến Lý Trường Tại khá cay nhưng chẳng làm được gì cả. Hai người họ cứ thế mà nói chuyện suốt mà chẳng biết họ nói chuyện gì. Sau một thời gian nói chuyện phiếm thì Lý Trường Tại cũng nghiêm túc trở lại, lão hỏi, được rồi, vậy vấn đề người giám hộ vẫn chưa đưa ra quyết định. Triệu Huy gật đầu đáp, vâng, đệ sẽ suy nghĩ thêm rồi báo lại huynh sau. Lý Trường Tại nói, xử lý cẩn thận cũng tốt đấy nhưng không còn thời gian nữa đâu. Việc ngăn chặn bằng tên của Hỏa Long Thương Đoàn cũng có giới hạn, dù đệ có quan tâm đến bảo an thế nào đi chăng nữa, thì bây giờ cũng không có ai biết rằng những sản phẩm sắt có giá rẻ trên thị trường đều là đồ của phường chế tác sắt. Những lời của Lý Trường Tại khiến Triệu Huy có chút bận tâm, cậu ta cũng có chút bất ngờ nó xảy ra nhanh như vậy. Trường Tại nói tiếp, toàn bộ thành An Huy đã lưu chuyển đồ của đệ trong suốt nửa năm. Cho dù có cẩn thận thế nào đi cũng đã không có hàng trăm chiếc xe bò ở đặt phổ đi lại giữa ta và đệ, vậy nên nếu không phải là đồ ngốc thì không lý nào lại không biết sản phẩm bằng sắt mà thương đoàn bán ra là đồ của đệ cả. Hơn nữa chỉ cần nhìn vào cửa chính của phường sắt họ có thể đoán được sự thành công của phường chế tác sắt trong thời gian qua. Nếu quan lại ập đến và tính toán vấn đề sắt thép của đệ thì sẽ ra sao đây? Phường chế tác sắt biến mất không còn lại một dấu vết nào, chỉ còn lại vấn đề thời gian thôi, đương nhiên người cung cấp sắt cho đệ là ta cũng sẽ gặp khó khăn. Triệu Huy hiểu được nỗi lo của Trường Tại, tuy nhiên cậu ta lại cảm thấy không đến mức đó. Điều đó được thể hiện trên nét mặt vẫn có chút thảnh thơi nói, dù vậy thời gian qua cũng không có chuyện gì xảy ra mà. Lý Trường Tại đột nhiên tức giận, lão đập tay xuống bàn rồi đứng dậy, hằn giọng nói, là do đệ ngây thơ hay là cố tình giả vờ không biết thế? Cho đến bây giờ đệ chỉ để ý đến mỗi Hỏa Long Thương Đoàn và điều đó sắp đến giới hạn rồi, đệ không biết đám quan lại đó cáo giả đến mức nào đâu. Trái ngược hoàn toàn với sự lo lắng trong sợ hãi của Lý Trường Tại thì Triệu Huy tươi cười, cậu ta lấy ra cuốn sách màu đỏ trong người ra. Chính vì thái độ vô lo của Triệu Huy khiến Lý Trường Tại cắn răng thầm nghĩ, khư hắn ta lại lôi cuốn sách đó ra nữa rồi. Đọc sách bách khoa toàn thư một chút, Triệu Huy nói, đúng là có tin đồn như lời huynh nói, mấy ngày trước mình đệ cũng đã đến Thương đoàn Đại Chân. À đúng rồi, hôm qua Thương đoàn Hữu Phách ha ha, chẳng hiểu sao biết được đệ có sở thích sưu tập giày mà tặng giày lụa làm quà chứ, hơn nữa điều kiện cũng tốt, đề nghị giao dịch với bên này, đương nhiên là chỗ đó cũng không phải dạng vừa đâu đúng không, có lẽ sẽ ngăn chặn được áp lực bên ngoài giống như huynh vậy. Đếch chịu được cái thái độ của Triệu Huy, Lý Trường Tại liền giật lấy cuốn sách trên tay Triệu Huy, lão tức không thể đấm cho Triệu Huy vài cái mà chỉ dám quát mắng. Ô hô, cái con người này làm thế nào mà mối quan hệ giữa người và người lại chỉ ràng buộc chỉ vì lợi ích là tình cảm chứ, tình cảm. Chửi được một câu thì Lý Trường Tại cũng bình tĩnh lại, lão nói, phù việc Nghĩa đệ có thể núp dưới bóng ta không còn được lâu đâu, vấn đề không chỉ ở phía quan lại thôi. Đã hơn một tháng kể từ khi các thương nhân của phường sắt biểu tình trước thương đoàn rồi, bọn họ sẽ sớm đổ dồn về phía đệ thôi, đó là việc họ đánh cược cả mạng sống mà. Lý Trường Tại vừa dứt lời thì hai tay Triệu Huy đan vào nhau, nét mặt chả có chút ngờ nào, giống như đã biết từ trước rồi. Cậu ta tự tin nói, nếu là vấn đề đó thì đệ đã suy tính trước rồi. Lý Trường Tại giật mình hỏi, lại gì nữa? Triệu Huy không nói rõ mà chỉ cười hư hư mà bắt lão chờ xem phần tiếp theo. Nếu Triệu Huy không nói thì lão cũng chẳng muốn hỏi, lão nói, giải quyết vấn đề sắt càng sớm càng tốt. Nếu trực tiếp đi theo đại nhân phường thì sẽ tốt nhất, nhưng đại nhân phường sẽ không bảo vệ một phường sắt đâu, nhất định phải tìm được thứ kết nối với người đấy trong thời gian sớm nhất. Triệu Huy làm một ngụm trà, nét mặt của kẻ hiểu biết nhìn kẻ gà mờ, hỏi, huynh nghĩ lợi nhuận dòng một tháng của đệ khi vận hành phường chế tác sắt sẽ là bao nhiêu? Đương nhiên là Lý Trường Tại chẳng thể nào nắm được cả, và Triệu Huy giải đáp thắc mắc cho Lý Trường Tại là khoảng 600 lượng bạc, tương đương 60 lượng vàng. Lời này khiến cho trong tâm trí Lý Trường Tại bỗng sững sờ, 60 lượng vàng ngay cả thời điểm đỉnh cao thương đoàn của ta cũng chưa hẳn đã kiếm được nhiều như vậy. Khóe miệng Triệu Huy khẽ nhếch lên, cậu ta nói, tất cả các vấn đề quan lại đều được trả góp định kỳ tương đương với hối lộ, đệ không sợ đám quan lại, nhưng điều mà đệ sợ nhất là bọn chúng đang gắng ăn trọn phường sắt này. Những người sợ cả quan lại, những người tự do trong khuôn khổ pháp luật để đạt được lợi ích. Một nhóm theo chính sách vũ lực tàn bạo bất chấp tất cả mọi thứ, những người che giấu ân oán một cách triệt để và phân rõ địch ta chính là giang hồ. Những điều kể trên của Lý Trường Tại Triệu Huy hoàn toàn đoán trước, cậu ta bình tĩnh hơn bao giờ nói, đúng, thế nên đệ đã quyết tâm rồi. Ngón tay Triệu Huy khẽ chạm bề mặt chén trà. Cậu ta vừa viết chữ gì đó trên bàn bằng nước trà, con mắt lại sắc lạnh nhìn Trường Tại nói, một tập thể lấp đầy chức tướng của hoàng gia với các gia tộc. Đối với những kẻ xấu đó là nơi mà chỉ nghe đến tên thôi cũng đủ chúng khiếp sợ những người đứng đầu ngũ đại thế gia và luôn đưa kiếm sĩ giỏi trong giang hồ về làm kiếm sĩ của riêng mình. Nhìn con chữ trên bàn, lúc này Lý Trường Tại đến lời cũng nói không xong, lão ấp a ấp úng, đệ không lẽ? Triệu Huy cất cao giọng dõng dạc nói, vâng, đệ muốn lấy vua của thành An Huy làm người giám hộ cho mình. Nam cung đại Nam cung thế gia, Thương Thiên đại kiếm thủ, độc bộ trấn thiên hạ, Trung Nguyên tuyệt đại kiếm. Những lời khẳng định chắc như đinh này từ chính miệng Triệu Huy nói ra khiến Lý Trường Tại ngồi cũng không vững. Ông ta run cầm cập hỏi, Nghĩa đệ, chuyện này có khả năng sao? Vài ngày trước khi gặp Thương Quan Phi,
Tại trung tâm huyện Trường Phong, thành An Huy, nơi đây người dân, võ nhân tấp nập ra vào, hoạt động sinh sống của người dân ồn ào tấp nập. Triệu Huy đi dạo trên đường bỗng thấy có chuyện gì đó trên đường nên đã dừng lại hỏi người dân xung quanh, có gì ở đây sao? Một ông lão gần đó đáp, nghe nói đang có đánh nhau ở Kỹ Lâu. Một nam nhân với mái tóc dài màu nâu, võ phục màu đỏ trên tay cầm thành đao mang theo một áp lực mạnh mẽ, trong nét mặt anh ta rất tức giận. Anh ta quát lớn, ngươi không hiểu tiếng người sao? Vậy hãy đánh nhau phân thắng bại xem ai mới là người nên ở Kỹ Lâu này. Triệu Huy lộ rõ vẻ phấn khích xen lẫn chút tò mò vì cậu ta chưa từng thấy võ nhân chiến đấu bao giờ, thầm nghĩ, ô họ đánh nhau thật sao? Hai võ nhân có xích mích với nhau bắt đầu giao chiến, hai bên sử dụng cước bộ tiến lên áp sát gần nhau, hai bên tung hết sức trong lần va chạm đầu tiên. Thanh phong giữa kiếm và đao mang lại tạo nên một âm thanh chói tai khi kim loại va chạm, chỉ vài giây ngắn ngủi tên võ phục đỏ đã chém ra hàng chục đao liên tiếp. Đường đao như bổ nát tất cả mọi thứ trong tầm mắt, nhưng đối thủ của hắn cũng không một tên gà mờ, hắn vừa nở một nụ cười khinh bỉ vừa né toàn bộ đòn công kích. Đây là lần đầu Triệu Huy thấy cảnh đao kiếm va chạm vào nhau mãnh liệt như thế này nên Triệu Huy chỉ biết mắt chữ O mồm chữ O, không kiềm được vẻ phấn khích. Ô người đó là cao thủ phương nào vậy? Hai lão đứng trước liền bàn tán về hai người đang giao thủ. Người cầm thanh đao kia là võ quan địa phương, nổi tiếng là Hổ Vương môn, nhưng chưa phải là cao thủ đâu. Người cầm thanh gươm kia cũng thuộc tư phái tên là Tư Kiếm Hỏa, nhưng không đến mức được gọi là cao thủ đâu. Đang giao tranh qua lại hơn nhau từng đường kiếm nhát đao, bỗng nhiên Tư Kiếm Hỏa nhún một cái đã bay lên không trung thật cao. Triệu Huy thầm nghĩ, như thế mà còn chưa phải là cao thủ sao? Trở lại với cuộc chiến, Tư Kiếm Hỏa vung một nhát kiếm tựa như xé rách bầu trời từ trên không trung xuống. Hổ Vương môn cũng thuận thế lấy đất làm tựa tung ra một đường đao như thể phá tan không gian. Đòn đánh bất ngờ đã giúp Tư Kiếm Hỏa dần dần làm chủ cuộc chiến. Tư Kiếm Hỏa dùng những đường kiếm dẫn dắt Hổ Vương môn vào cái bẫy đã được chuẩn bị trước. Chỉ chậm nữa nhịp mũi kiếm của Tư Kiếm Hỏa gần như chạm đến cổ của Hổ Vương môn. Gương mặt Hổ Vương môn lúc này cảm nhận được nguy hiểm, cách cái chết chỉ là gang tấc. Bỗng nhiên có một viên đá đã làm chệch mũi kiếm của Tư Kiếm Hỏa, làm lệch ra khỏi cổ của Hổ Vương môn. Cả hai đều bất ngờ khi có viên đá xen vào cuộc chiến của họ. Tư Kiếm Hỏa người đúng ra đã chiến thắng trong cuộc chiến, vung kiếm hét lớn để tìm người ném đá. Ngươi là ai? Một người đàn ông mặc võ phục Nam Cung Thế Gia đi đến và đe dọa, lũ tư phái này, ta chỉ mới rời mắt chút thôi mà đã bò ra đông như rán vậy, đám sâu bọ này mau biến đi. Tư Kiếm Hỏa và Hổ Vương môn mặt tối sầm lại khi thấy người của Nam Cung Thế Gia. Hai tên này ngay lập tức bỏ chạy. Triệu Huy với một gương mặt phấn khích đến cùng cực sau khi chứng kiến tất cả chỉ biết thốt lên, ngầu quá. Sau ngày hôm đó, mình đã quyết tâm đặt cược tất cả vào Nam Cung Thế Gia. Sau đó một thời gian, tại thiết phường của Triệu Huy và Lý Trường Tại đang nhấm nháp ly trà và trò chuyện. Triệu Huy mở lời, huynh có nhớ ngày đầu tiên tiểu đệ tìm đến thăm huynh không? Lý Trường Tại sặc ngụm trà sau khi nghe, đáp, phụt, sao có thể quên được cơ chứ? Triệu Huy tiếp lời với một khuôn mặt như đang nhớ lại những ngày mới đầu lập nghiệp. Vâng, đó cũng là chuyện không thể tin được đối với đệ. Thực ra, tất cả những gì đệ có thể làm cho huynh chỉ có lời thề mà thôi. Tuy nhiên, huynh đã cho đệ lượng bạc. Lý Trường Tại cười đáp, ha ha, nếu quay lại lúc đó, ta sẽ cho đệ 10.000 lượng chứ không phải 1.000 lượng đâu. Triệu Huy tiếp lời, lần này đệ cũng sẽ thử mạo hiểm vào Nam Cung Thế Gia, cùng lắm thì mất tiền vốn, chẳng nhẽ lại mất cả mạng sao? Lý Trường Tại nhẹ nhàng đáp, đúng rồi, không phải nghĩa đệ là chủ phường sắt không thiếu tiền sao? Nếu công việc suôn sẻ và thành công thì tìm được người giám hộ thì đừng quên nghĩa huynh này. Triệu Huy nói với vẻ mặt đòi hỏi lợi ích, nói không thôi sao? Lý Trường Tại dửng dưng đáp, cái con người này, chắc ta phải đi rồi, nếu có chuyện gì xảy ra thì nhất định phải gửi thư cho ta đấy. Triệu Huy tiễn Lý Trường Tại ra cửa thiết phường rồi chắp tay kính nghĩa huynh ra về, chúc huynh thượng lộ bình an. Lý Trường Tại vừa đi vừa nói, cảm ơn nhé, nghĩa đệ. Tổng quản thiết phường Lý Như Tùng xuất hiện và báo với Triệu Huy, phường chủ, phụ thân ngài đang có việc tìm ngài. Triệu Huy đáp, cha ta sao? Tại nhà Triệu Huy. Triệu Huy đang nhìn xung quanh và thầm nghĩ, sao tự nhiên lại bảo mình chỉnh đốn lại trang phục vậy? Triệu Tiên mở cửa từ từ bước vào phòng. Triệu Huy mở lời, thưa cha. Triệu Tiên tay cầm một chiếc hộp bí ẩn màu tím trông có vẻ rất trang trọng, vừa bước vào vừa nói, con cứ ngồi đi. Triệu Huy đáp, vâng. Triệu Huy cảm thấy có chuyện gì đó, mất bình tĩnh hỏi Triệu Tiên, đột nhiên, có chuyện, cha sao vậy? Triệu Tiên tay chạm vào chiếc hộp bí ẩn vừa mang ra vừa nói, ta cũng không rõ thứ này đã được truyền lại trong gia tộc chúng ta từ lúc nào nữa, ta đoán có lẽ là từ đời tổ sư Triệu Mạnh Đức, nhưng nó cũng chỉ là suy đoán của tổ tiên mà thôi. Tuy nhiên, tổ tiên đã để lại gia ngôn rằng hãy truyền đạt thứ này đến người sẽ đại diện cho thế hệ gia tộc của thời đại đó. Và hôm nay, ta sẽ truyền lại nó cho con, dù ai có nói gì thì con cũng chính là người đã xây dựng lại gia tộc chúng ta. Con là người phù hợp nhất để lãnh đạo thế hệ này. Triệu Huy lo lắng đáp, cha, sao lại nói chuyện buồn như vậy chứ? Tất cả đều là vì có cha nên. Triệu Tiên đặt cả bàn tay ấn lên chiếc hộp bí ẩn tuyên thệ, Triệu Tiên cháu trai thứ 20 của gia tộc Triệu, truyền lại nghĩa thiên huyết ngọc cho con trai Chứ Huy, người đại diện cho gia tộc. Triệu Huy bối rối, mở chiếc hộp bí ẩn ra và ngẫm lại. Đợi đã, mình thấy cảnh này ở đâu rồi thì phải, cả kiếp trước bố mình cũng đã chuyển cho mình sợi dây chuyền màu hồng ngọc như thế này. Triệu Tiên mặt nghiêm nghị nói, hãy luôn giữ nó trong người cho đến khi nó được truyền lại cho người sẽ dẫn dắt gia tộc thế hệ sau. Đó là sứ mệnh của người đã nhận được nghĩa thiên huyết ngọc. Triệu Huy bàng hoàng nhận ra, nếu vậy thì nghĩa thiên huyết ngọc này là báu vật của gia tộc họ cho. Nếu nó có mặt tại nhà mình thì mình đã chuyển sinh vào người tổ tiên từ rất lâu trước đây sao? Bỗng nhiên nghĩa thiên huyết ngọc liên tục phát sáng và phát ra những âm thanh khác nhau. Khí vận này, người này giống như hậu duệ đã trải qua nghĩa thiên kiếm vậy. Không phải vậy sao tổ phụ? Đúng là khí thế của nghĩa thiên, với khí thế này không phải đã là một tôn giả rồi sao? Đúng rồi,
tên này đúng là tôn giả, không còn nghi ngờ gì nữa. Tạo hóa phi thường gì thế này, chuyện này có khả năng sao? Làm thế nào mà tôn giả có thể tồn tại trong cuộc sống hiện thực chứ? Nếu đã trải qua sinh tử luân hồi thì nhất định phải bị giam cầm trong huyết ngọc rồi. Triệu Huy hoảng loạn trước cảnh tượng mình đang nhìn thấy, nghe thấy, thét lên. Mẹ ơi! Mặc cho Triệu Huy run rẩy sau khi nhìn thấy huyết ngọc, Triệu Tiên chỉ bình thản như không nghe thấy gì. Thản nhiên hỏi, con sao vậy? Triệu Huy giọng run rẩy đáp, huyết ngọc. Nói, Triệu Huy chưa hết bàng hoàng thì Nghĩa Thiên huyết ngọc lại phát ra âm thanh một lần nữa. Ngươi nghe thấy chúng ta nói sao? Sao lại có chuyện này? Nếu vậy thì chúng ta có thể nói chuyện với con cháu kia không? Quả nhiên thiên tài, là thiên tài đó. Triệu Tiên vừa đúng dậy vừa nói, ta cũng từng mơ một giấc mơ kỳ lạ khi nhìn thấy huyết ngọc, vì nó không phải là đồ vật bình thường nên hãy luôn giữ cho tâm hồn của mình thật thanh tịnh. Triệu Huy vội vã đáp lời, vâng. Sau đó Triệu Tiên đi ra khỏi phòng, chỉ còn lại Triệu Huy và huyết ngọc vẫn còn nằm trong chiếc hộp. Triệu Huy mở lời một cách khó khăn, huyết ngọc phát sáng một lúc rồi có bóng hình một lão già kèm theo âm thanh uy áp tất cả âm thanh của huyết ngọc, yên lặng. Tên ngươi là gì? Triệu Huy vừa bối rối vừa cảm thấy lạ lùng đáp, ta là Triệu Huy, ta không sao đâu nên mọi người cứ nói tự nhiên. Bóng hình lão già này tiếp lời, việc ngươi nghe được giọng nói của bọn ta, có nghĩa là tư cách linh hồn của ngươi tương đương với các tôn giả bọn ta, nhưng làm thế nào mà ta lại không thấy sợi dây từ ngươi nhỉ? Triệu Huy khó hiểu đáp, sợi dây sao? Đó là gì vậy? Bóng hình lão già giải thích, sau khi nhận được đại năng lực phù hợp với sự lựa chọn và ân sủng của Nghĩa Thiên huyết ngọc, thay vào đó ngươi sẽ nhận được liên kết với huyết ngọc, tức là liên kết với nhau bởi một sợi dây. Cuối cùng, khi cuộc sống của người đó đã kết thúc, linh hồn sẽ thuộc về vòng tay của huyết ngọc, nhưng ta không nhìn thấy sợi dây như vậy đối với ngươi. Triệu Huy tò mò hỏi, ân sủng của huyết ngọc, nhận năng lực đặc biệt sao? Bóng hình đó giải đáp, đúng vậy, bình thường hẳn phải nhận được một năng lực nào đó. Ngoài điều đó ra, không có cách nào giải thích được việc linh hồn của ngươi ngang ngửa với tôn giả được. Triệu Huy lại hỏi, đại năng lực đó, ý ngài là đang nói đến năng lực nào vậy? Bóng hình lại đáp, còn tùy theo ngươi muốn thứ gì. Nếu ngươi muốn học võ thuật thì sẽ nhận được cơ thể thiên nhân hợp nhất, nếu ngươi chọn cầm bút thì có thể nhận được thiên não tinh thần, nếu mơ ước trở thành vua thì sẽ lấy được tâm nhẫn và có thể hiệu triệu tất cả mọi người trong thiên hạ, nếu là người tu hành cầu đạo thì sẽ trở thành người cầu đạo tinh thần giác ngộ cao. Triệu Huy tiếc nuối đáp, ta chưa bao giờ nhận được sự ân sủng nào như thế cả. Triệu Huy thầm nghĩ, nếu có chuyện như vậy thì mình có cần phải vất vả như vậy để gây dựng phường chế tác sắt không cơ chứ? Bóng hình chỉ thẳng vào Triệu Huy, đáp lời một cách gay gắt, gì cơ? Đừng có giấu, ngươi chắc chắn đã lấy được thứ gì đó từ Nghĩa Thiên huyết ngọc. Ngoài nó ra, không còn cách nào khác để giải thích phẩm cách linh hồn ngươi cả. Triệu Huy giật mình nhận ra có đúng một chuyện kỳ lạ đã xảy ra với mình. Sau khi bị tai nạn và qua đời, mình đã trở về quá khứ và sống cuộc sống của Triệu Huy, chẳng lẽ đó là do Nghĩa Thiên huyết ngọc gây ra sao? Và mình có thể nói sự thật mình đã chuyển sinh cho bọn họ biết không? Triệu Huy lo lắng trong lòng rồi nói, thành thật mà nói, ta đã trải qua một chuyện kỳ lạ, tuy nhiên, không rõ liệu đó có phải là do Nghĩa Thiên huyết ngọc hay không. Và đó là bí mật đời ta, nên ta thấy rất sợ hãi. Linh hồn trong huyết ngọc đáp, hóa ra ngươi không thể tin chúng ta là tổ tiên lâu đời của ngươi chỉ là hậu duệ truyền thừa của chúng ta, không hơn không kém, hơn nữa tất cả chúng ta chỉ tồn tại trong tâm hồn, không có khả năng thực hiện quyền lực trong thế giới vật chất, cũng không có ý định làm vậy. Bọn ta có thể gây hại gì cho ngươi được chứ? Triệu Huy bán tín bán nghi hỏi lại, mọi người thật sự là tổ tiên của ta sao? Linh hồn trong huyết ngọc lại giải thích, đúng vậy, Nghĩa Thiên huyết ngọc chỉ được truyền lại cho dòng dõi nhà họ Triệu. Ngươi không phải là kẻ đại diện chịu trách nhiệm cho Triệu gia thời đại này hay sao? Vậy thì bọn ta có ác ý gì với ngươi được chứ? Triệu Huy do dự giây lát rồi quyết tâm nói ra bí mật lớn nhất của mình, ta đã chuyển sinh rồi. Các linh hồn trong huyết ngọc được phen rúng động. Chuyển sinh? Không thể nào, tổ sư, sao ta lại không? Hô. Cuối cùng thì trời đã không cho phép ta nghịch chuyển. Ta sẽ chỉ còn lưu lại ký ức như một con cá nhỏ thôi. Hô. Tư Mã ơi, ngươi thắng rồi. Hô. Sau sự náo động khiến Triệu Huy bối rối thì huyết ngọc ngừng phát sáng. Triệu Huy tò mò lên tiếng hỏi, thưa các tổ tiên, phù. Nhưng huyết ngọc im lặng, không có ai hồi đáp. Triệu Huy cầm hộp ngọc lên liền bất giải hỏi, phù, đây là thứ gì vậy chứ? Đột nhiên tiếng chạy vang đến từ ngoài cửa phòng. Tiếng càng ngày càng gần, xoạch cánh cửa mở toang. Triệu Hách với gương mặt mệt mỏi nhưng không kìm được sự hào hứng nói lớn, ta sẽ đi đến Nam Cung thế gia với đệ sao? Triệu Hách thở từng nhịp chờ đợi câu trả lời của Triệu Huy. Đôi mắt ánh lên tia sáng nhưng Triệu Huy với gương mặt lạnh lùng nói, không được. Triệu Hách chắp tay tha thiết xin Triệu Huy, đệ yêu quý. Triệu Huy lạnh lùng quay lưng nói, huynh, đệ không siêu lòng vì huynh làm vậy đâu. Vẫn với nét mặt khẩn khoản Triệu Hách như nhìn thấy cơ hội làm võ nhân. Triệu Hách ra mọi điều kiện, ta tuyệt đối sẽ không nói gì đâu, chỉ cần để ta đứng cạnh đệ là được. Ta chỉ muốn được nhìn thấy họ một lần thôi. Triệu Huy vẫn với gương mặt lạnh lùng, lắc đầu đáp, không được. Triệu Hách quỳ một chân xuống chắp tay cầu xin, đệ. Không, huynh ơi. Triệu Huy thấy Triệu Hách rất tha thiết được đồng hành cùng mình nên đã bật mí một chút. Họ tới nhờ phụ thân rèn chân kiếm. Triệu Hách ngơ ngác đáp, cái gì? Chân kiếm sao? Triệu Hách như nhận ra điều đó, quỳ rạp xuống chắp tay năn nỉ Triệu Huy đáp ứng mình, cho dù có là 10 thanh chân kiếm ta cũng sẽ đứng im không động đậy, xin để đó. Nam Cung thế gia, hả? Triệu Huy vẫn kiên quyết không nhượng bộ chút nào đáp, không là không. Triệu Hách run lên rồi hai dòng nước mắt bắt đầu chảy xuống than. Bất chợt Triệu Tiên đi từ phía sau đến, sau khi đã chứng kiến hết tình cảnh vừa xong mở lời, Huy huynh của con sẽ không mở miệng nói gì đâu nên cho nó đi cùng con đi. Triệu Huy khó xử đáp, không,
Sao đến cả phụ thân cũng vậy chứ? Triệu Tiên với gương mặt rạng rỡ, ân cần nói, hai đứa là huynh đệ mà, đừng một mình gánh vác tất cả mọi chuyện như vậy, dù sao thì Hách cũng là huynh trưởng của con mà. Triệu Huy ngập ngừng vừa nói, rồi lại thầm nghĩ, nhưng tên này vẫn chưa làm tròn bổn phận của một người con mà. Triệu Tiên chân thành thuyết phục lần nữa, ta sẽ không bao giờ nhờ con những chuyện như thế này nữa đâu, nên con hãy nhượng bộ một lần đi. Triệu Huy ngờ vực rồi thở dài một tiếng đáp, hai gia, huynh thực sự sẽ không mở miệng nói gì đúng không? Triệu Hách phấn khích đứng phát dậy đáp, đương nhiên rồi, người luyện võ vốn trung thực mà, ta là người điềm đạm mà. Triệu Huy thở phào một tiếng đáp, hai gia, mấy ngày nữa chúng ta sẽ xuất phát, huynh đi chuẩn bị đi. Triệu Tiên và Triệu Hách cười nhẹ, khóe miệng hơi nhếch. Triệu Hách tràn đầy niềm vui cười nói, hay quá, cứ giao cho ta sẽ chuẩn bị toàn bộ những thứ cần thiết. Tại Thiết Phường vào một ngày như mọi ngày, đột nhiên có người đến thông báo, phường chủ, lớn chuyện rồi. Triệu Huy bình tĩnh đáp, có chuyện gì? Người báo tin là một ông già đang hoảng hốt nói, có rất nhiều người đang kéo đến Thiết Phường của chúng ta, họ còn mang theo cả vũ khí nữa. Triệu Huy như nhận ra điều gì đó đáp, vũ khí sao? Ngoài cửa lớn Thiết Phường vang lên những tiếng dữ dội, lũ khốn kiếp, ta sẽ giết tất cả các ngươi. Một người tay cầm búa đạp tung cánh cửa lớn của Thiết Phường và kéo theo là nhiều người cầm những vũ khí như rìu, giáo, liềm. Ông ta hô lớn, giết sạch người của Thiết Phường đi. Triệu Huy như nhận thấy trước điều này sẽ xảy ra nghĩ, cái gì phải đến rồi cũng sẽ đến thôi. Triệu Huy đứng hiên ngang trước mặt họ, chắp tay hành lễ chào, hô lớn, ta là Triệu Huy, phường chủ của Thiết Phường này. Những người ở phía trước rất kích động, tức giận, tiếng nói đan xen vào nhau. Đến rồi sao? May quá gặp được ngươi, chính tay ta sẽ xé nát khuôn mặt bẩn thỉu đó của ngươi. Là ngươi sao? Ngươi chính là cái tên không biết điều đó. Chết tiệt, giờ mà còn hành lễ cái gì chứ? Đồ mặt dày vô liêm sỉ. Triệu Huy tỏ ra thản nhiên, khó hiểu trước sự xuất hiện của họ đáp, ta vẫn không rõ bản thân đã làm gì không đúng với các vị. Người cầm búa dẫn đầu đoàn người hét lớn, thương gia cũng có đạo lý làm ăn của thương gia. Triệu Huy phì cười đáp, phụt, thương gia sao? Người đàn ông dẫn đầu cảm thấy bị xem thường, tức giận chửi, cái tên này. Triệu Huy nhẹ nhàng vừa bước từng bước khí thế áp đảo vừa nói, ta chỉ hỏi một câu thôi, dù có bán rẻ hơn so với Thiết Phường của ta thì các ngươi cũng không vượt qua được ta. Liệu các ngươi có thể thông qua hạ giác mà vẫn duy trì được việc làm ăn buôn bán không? Đoàn người im lặng nhìn nhau như cảm thấy điều gì đó. Triệu Huy tự nghĩ, đương nhiên là không rồi, vì đa số những người này đều là chủ của những Thiết Phường nhỏ. Triệu Huy tỏa ra khí chất của một người lãnh đạo, ra lệnh, đi theo ta sẽ cho mọi người tham quan Thiết Phường của ta. Những người chủ của Thiết Phường nhỏ này do dự nhìn nhau với tình huống trước mắt, rồi cũng đi theo Triệu Huy tiến vào, bước vào phòng rèn. Họ đã bị choáng ngợp với bầu không khí tập trung, những tiếng đập búa như làm rung chuyển mặt đất, tinh thần làm việc nghiêm túc, tiến độ công việc như vũ bão mặc cho lửa lớn của người làm tại Thiết Phường của Triệu Huy. Họ bị bất ngờ bởi số lượng người và số lượng đồ dùng. Ôi trời, rốt cuộc có bao nhiêu cái đe vậy? Rốt cuộc nhiều người như vậy ở đây có bao nhiêu thợ rèn vậy? Thật điên rồ. Không thể nào. Triệu Huy lộ ra vẻ mặt lạnh lùng, đôi mắt toát lên sự sắc bén nói, mọi người có thể thắng được ta không? Những người chủ của Thiết Phường nhỏ ủ rũ nhìn nhau tránh ánh mắt của Triệu Huy, vì họ biết họ không thể đấu được với Triệu Huy dù là tiến độ công việc, chất lượng hay số lượng của thành phẩm. Triệu Huy lấy một hơi, mặt nghiêm nghị nói lớn, rốt cuộc là đến khi nào mọi người mới nhận thức được là đang bị chèn ép bởi 4 Thiết Phường lớn đây? Đến khi nào ở An Huy này mới có Thiết Phường được mệnh danh là Thiết Phường đệ nhất thiên hạ? Tại sao phường sắt của An Huy chúng ta lại thua thiệt Tứ Xuyên chứ? Các chủ Thiết Phường nhỏ cam tâm chấp nhận đáp, đúng vậy, đúng là như thế. Triệu Huy dõng dạc tuyên bố kích động mọi người. Trong vòng 100 năm gần đây, An Huy chúng ta có nhận được đơn đặt hàng nào từ Hoàng thất không? Hoàng thất chỉ lựa chọn những người con của mảnh đất An Huy này làm binh lính thôi. An Huy chúng ta không đáng để bị Hoàng thất gạt ra như vậy, mọi người thấy có đúng không? Triệu Huy với gương mặt tự đắc nói tiếp. Hơn nữa, mọi người biết An Huy chúng ta có gì không? Ai là người đã làm ra ỷ thiên kiếm và đồ long đao trong truyền thuyết chứ? Dường như sự kích thích của Triệu Huy đã khơi dậy thứ gì đó trong người những người chủ Thiết Phường nhỏ. Họ phấn khích đáp, đúng vậy, chúng ta là hậu duệ của những thợ rèn huyền thoại cơ mà, sắt chỉ là những khoáng sản vô tri vô giác mà thôi. Bệ hạ thật là quá đáng không biết trọng dụng nhân tài chúng ta. Chúng ta phải vươn lên. Triệu Huy chỉ chờ những lời này chắp tay hô lớn, hãy giúp ta thực hiện giấc mơ đó. Trong khi họ còn đang hoang mang khó hiểu, giúp thực hiện giấc mơ, hắn đang nói cái quái gì vậy? Triệu Huy mãnh liệt, táo bạo kích động mọi người tiếp. An Huy chúng ta nếu muốn thắng được Tứ Xuyên thì buộc phải áp đảo họ về mặt số lượng. Vật dụng được làm từ sắt của An Huy sẽ có mặt ở khắp mọi nơi trên toàn đất nước. Nếu chúng ta cùng vận hành các Thiết Phường nhỏ lẻ thì chúng ta có lẽ có thể thắng được Tứ Xuyên. Vì thế tất cả chúng ta phải cùng hợp sức lại. Triệu Huy vừa nói vừa chỉ tay đến những người thợ làm công tại đây, xin hãy là người hướng dẫn họ. Hãy dùng kinh nghiệm tích lũy được bấy lâu nay để góp sức cho chiến thắng này. Giờ mọi người không cần phải đích thân làm mọi việc ở phường rèn nữa. Triệu Huy đưa tay về phía Triệu Tiên rồi nói, phụ thân, người lại đây đi. Bất chấp việc Triệu Tiên đang bất ngờ, Triệu Huy tuyên bố với mọi người tại đây, đây là người đã tạo phường sắt này, hiện giờ một mình ông ấy đang chỉ đạo tất cả mọi việc ở phường sắt này. Ta muốn mời tất cả những người lớn tuổi tự mở Thiết Phường tới đây. Tiền công của mọi người sẽ là 10 lượng bạc, ngoài ra mỗi người sẽ được thưởng riêng tùy theo năng lực. Đương nhiên là ta sẽ thu mua toàn bộ hàng tồn và vật dụng ở phường rèn của các vị với giá cao. Các vị sẽ giúp ta chứ? Những người chủ Thiết Phường nhỏ bàn tán to nhỏ với nhau, do dự với lời mời của Triệu Huy. Không chờ họ suy nghĩ thêm, Triệu Huy vỗ tay ra lệnh cho hạ nhân rồi nói, mang những thứ ta đã chuẩn bị tới đây. Hai người hạ nhân nhẹ nhàng từ tốn mỗi người một bên mang ra một đồ vật hình chữ nhật được che phủ kín bằng vải màu. Triệu Huy đi đến dứt khoát kéo tấm vải che xuống tuyên bố, các vị, cái này thể hiện cho quyết tâm của ta, Thiết Phường An Huy. Đằng sau tấm vải che là một tấm biển hiệu thu hút ánh nhìn của tất cả mọi người.
Tấm biển hiệu đề tên Thiết Phường An Huy. Triệu Huy tiếp tục nói lớn, nếu các vị đồng ý tới làm cho ta thì chính các vị đã làm nên cái tên Thiết Phường An Huy. Những người xung quanh kích động, phấn khích hò reo, ta đồng ý. Hay quá, chúng ta sẽ làm cho phường sắt An Huy trở thành đệ nhất thiên hạ. Triệu Huy với nét mặt mọi chuyện đã trong tầm kiểm soát nhẹ nhàng nói với Triệu Tiên. Phụ thân người hãy giải thích cho tất cả các vị có mặt ở đây nhé. Triệu Tiên lúng túng đáp, ta biết rồi. Trong lúc những tiếng hò reo đang tràn ngập căn phòng, Triệu Huy nhẹ nhàng quay lưng đi, trên mặt nở một nụ cười mỉm, đôi mắt đỏ rực toát lên một vẻ nguy hiểm như mọi việc từ đầu đã trong kế hoạch của Triệu Huy. Triệu Huy thầm nghĩ, đây chính là nghệ thuật ăn nói, thuyết phục đối thủ. Sau khi ra khỏi phòng rèn, tổng quản lý Như Tùng đã chờ sẵn Triệu Huy ở ngoài. Triệu Huy nói, tổng quản lý nhanh chóng đáp, vâng thưa phường chủ. Triệu Huy đã vạch sẵn ra việc cho những người chủ thiết phường nhỏ, hãy bố trí một nửa đến Kỳ Sơn Các. Lý tổng quản đáp, nếu là Kỳ Sơn Các phường chủ đang muốn cải tiến xe ngựa đó sao? Triệu Huy đắc chí cười nói, ha ha ha, đúng vậy, đã đến lúc làm một chiếc xe ngựa mới tiện nghi giá cả phù hợp mà trước giờ Trung Nguyên chưa từng có rồi. Nếu chúng ta tung nó ra thị trường thì đây sẽ là một cuộc cách mạng thực thụ. Chúng ta sẽ nắm toàn bộ thị trường xe ngựa của Trung Nguyên trong tay. Tổng quản lý chắp tay cúi đầu đáp, ta chỉ biết ngưỡng mộ trước năng lực của phường chủ. Triệu Huy nói tiếp, đã tổng toàn bộ chi phí của hôm nay chưa? Hãy chuẩn bị đầy đủ. Tổng quản lý đáp, ta đã chuẩn bị xong hết rồi. Triệu Huy tự thầm, quả nhiên là mình đã chọn được người tài giỏi buôn bán. Tổng quản lý tò mò hỏi, ta có thể hỏi sẽ mất bao lâu được không? Triệu Huy kiên định nói, ta không thể nói trước được sẽ mất bao lâu, trước khi đạt được mục đích ta sẽ không trở lại đâu. Đây là con đường dài không biết trước ngày đến đích. Tổng quản lý lo lắng, vậy nếu có chuyện gì quan trọng cần đưa ra quyết định ta cũng không thể trì hoãn đến khi phường chủ trở về được. Triệu Huy nhẹ nhàng đáp, có một cuốn sách ghi lại một vài việc mà ta dự đoán sẽ xảy ra, ngươi có thể tham khảo nó. Tổng quản lý cúi đầu đáp, ta sẽ xử lý mọi chuyện theo lời chỉ dạy của phường chủ. Vào một thời gian sau, tại một ngọn núi nào đó, Triệu Huy và Triệu Tiên cưỡi ngựa đi từng bước nhẹ nhàng. Triệu Tiên vừa đọc một quyển sách gì đó vừa cưỡi ngựa, Triệu Huy vừa ngồi trên lưng ngựa vừa lo lắng nghĩ, giờ thì mình đã quen hơn với việc cưỡi ngựa rồi nhưng vẫn có nhiều lúc muốn rớt khỏi lưng ngựa. Triệu Huy vừa liếc sang nhìn Triệu Hách bên cạnh vừa nghĩ, không ngờ tên đó lại cưỡi ngựa giỏi như vậy. Quyển sách mà Triệu Hách đang đọc làm Triệu Huy tò mò, cái đó hình như là Giang Hồ Phong Vân Lục. Nghe nói đây là cuốn sách được Gia Cát Du Vân Vạn Bác Tử ghi lại lịch sử 1000 năm của võ lâm. Triệu Huy tò mò hỏi, cái đó thú vị lắm sao? Triệu Hách mắt vẫn chuyên tâm đọc sách, nhẹ nhàng đáp, Triệu Hách liếc sang nhìn Triệu Huy thở dài một tiếng, hai ra rồi thầm nghĩ, trời ơi, xin hãy diệt mộng võ hiệp của tên đó đi. Triệu Hách gập cuốn sách lại sắc bén nói một câu khiến Triệu Huy giật thót tim. Giờ trong lòng đệ đang chửi thầm ta đó hả? Mặc dù là huynh nhưng ta lại không làm được gì cho đệ cả, vì thế nên trong suốt thời gian qua đệ không thể thấy được con người thật của ta. Nói thật thì ta vẫn chưa tin được đệ lại là Triệu Huy, đệ ruột của ta. Đệ của ta vốn không thông minh như vậy. Triệu Huy cấm nín không nói nên lời lo lắng trực chờ xuất hiện. Triệu Hách nói tiếp, đệ thuyết phục những thợ rèn lớn tuổi ở những phường rèn khác, đệ cứ như là quái vật đến từ thế giới khác vậy. Trong số những người ta biết không có ai giỏi ăn nói như đệ. Triệu Hách vững tin vào một điều gì đó, đôi mắt ánh lên những tia hy vọng lấp lánh nói, nhưng điều đó không có nghĩa là vì đệ quá xuất sắc nên ta sẽ sống một cuộc sống buông thả. Triệu Huy bối rối vì hôm nay Triệu Hách rất lạ, thầm nghĩ, cái gì vậy? Sao đột nhiên lại nghiêm túc và đáng tin vậy? Triệu Huy nhìn lại Triệu Hách một lượt toàn diện mọi chi tiết từ dáng ngồi, cơ bắp ẩn giấu dưới lớp áo, đôi bàn tay nhiều vết chai và những vết sẹo, xước sát chồng lên nhau. Triệu Huy tự nghĩ, thì nghĩ lại thì từ trước đến giờ cứ tưởng là hắn ta luôn bắt chước trong tiểu thuyết. Triệu Huy cảm thông nói với Triệu Hách, thì ra là huynh cũng đã tôi luyện bản thân rất nhiều. Triệu Hách ngập ngừng đôi chút rồi nghiêm túc nói, nếu vung kiếm thì có thể quên rất nhiều thứ. Năm mất mùa đó đệ còn nhớ không? Triệu Huy nghiêm túc nhớ lại, đôi mắt tỏa ra sát khí hỏi lại, huynh đang nói đến chuyện 10 năm trước. Năm đó mất mùa nghiêm trọng, lương thực cứu tế của quan phủ bị lũ sơn tặc cướp đi sao? Triệu Hách gằn giọng nói, phụ thân đã bị lũ sơn tặc đánh cho một trận như tử. Đệ biết lúc đó ta nghĩ gì không? Lúc đó ta chỉ ước bản thân có thể bảo vệ phụ thân và đệ của ta. Ta sẽ không để bất kỳ ai trong gia đình bị người khác đánh nữa. Triệu Huy bất ngờ khi nhìn thấy quyết tâm của Triệu Hách, đây không còn là chàng ngốc mà anh đã từng nhìn nhận vào ngày trước. Triệu Huy cười nhẹ, khóe miệng nhếch lên chút, đôi mắt thể hiện sự tín nhiệm. Triệu Huy đập tay vào vai Triệu Hách động viên, huynh nhất định có thể làm được. Triệu Hách nhận được sự cổ vũ của đệ thì ngại ngùng đỏ mặt, bối rối nói, bỏ ra đi. Ôi trời, hai anh em vừa đi tiếp vừa cười đùa vui vẻ. Ha ha ha. Cũng tại lúc đấy, huyết ngọc lóe sáng rồi sáng bừng lên. Một thanh âm vang lên từ huyết ngọc, một tên khốn dùng miệng lưỡi che mắt thiên hạ. He hơ. Trong khu rừng, tuy cưỡi ngựa chẳng bỏ ra tí sức người nhưng nét mặt Triệu Huy có chút khó chịu vì phải nghe những lời lèm bèm của mấy linh hồn trong huyết ngọc, giọng nói liên tục phát ra. Hậu duệ của Triệu gia vĩ đại mà lại chỉ lập được một thiết phường, ui chao, nhìn thôi cũng phát mệt rồi nhưng cũng đỡ hơn phụ thân nó, cứ nghĩ tới hắn là ta lại thấy tức điên cả người. Cũng đúng, cậu ta cũng thế thôi, không tốt hơn tên kia gấp trăm vạn lần đấy. Vì quá khó chịu mà cũng chẳng thể mắng mỏ một cách công khai cho nên Triệu Huy chỉ còn cách tự nhủ trong lòng. Thứ ông để lại cho con cháu là điều này à, châu báu thì không có nhưng điều tiếng thì nhiều ghê. Mấy linh hồn như đọc được suy nghĩ từ đáy lòng Triệu Huy, ngay lập tức bên trong không gian huyết ngọc, ba lão đầu hằn giọng nói, là sao? Cái từ điều tiếng này nghe cứ như là đang chửi ấy. Châu báu ư? Tiểu tử này ngươi có biết nghĩa thiên huyết ngọc là kỳ vật quý giá thế nào không? Đột nhiên bị mấy linh hồn này nhắc tên và lại đến suy nghĩ của mình cũng bị mấy lão nhìn thấu khiến Triệu Huy không khỏi một phen bị giật thót người. Cậu ta thầm nghĩ, hở còn đọc được cả suy nghĩ của mình à?
Mấy linh hồn kia liền giải thích cho Triệu Huy về điều này, còn phải nói linh hồn của tiểu tử người đã nằm trong lãnh thổ của ta rồi. Tuy vẫn chưa liên kết được với sợi dây của huyết ngọc nhưng gần đây ta mới biết linh hồn đó và đã được buộc chặt bằng chuyển luân của Nghĩa Thiên rồi, vậy nên tâm linh tương thông cũng là điều hiển nhiên rồi. Triệu Huy có chút không vui vì dù sao suy nghĩ cũng bị người ta nghe được thì có gì được coi là bí mật cá nhân cơ chứ, nhỡ may mắng mỏ mấy lão thì lại điếc tai cả ngày. Triệu Huy hỏi, tất cả có 8 người đúng không? Mấy linh hồn đen xì kia liền nhe hàm răng trắng toát, tuy không thấy mặt mấy lão nhưng lúc còn sống cũng đê tiện lắm. Đúng thật là đầu óc ngươi cũng thông minh đấy, nhanh như vậy mà đã phân biệt được giọng nói của ta rồi sao? Triệu Huy có chút ngạc nhiên nói, không thế này là thế nào, thông thường chỉ cần nghe vài lần là sẽ nhận ra còn gì. Một linh hồn nói, nhưng tiểu tử nhà ngươi lại không biết mình thông minh thế nào à? Lần đầu tiên Triệu Huy nghe được một người nói mình thông minh, vì khi ở kiếp trước Triệu Huy đã từng được khen là ăn nói giỏi, có trí nhớ tốt, nhưng đây là lần đầu tiên Triệu Huy được khen là thông minh. Nếu thông minh thật thì chỉ cần thi một lần đã đỗ được công chức rồi mới phải, nhưng thi tới 7 lần thì cả thế giới chỉ một mà thôi. Mấy linh hồn bên trong huyết ngọc trò chuyện với nhau, có vẻ như người nghĩ việc cốt cách linh hồn ngươi đã tăng lên là trò đùa. Ha ha, nhưng chỉ với linh cách thì không thể giải thích được trí thông minh của hắn đâu, có lẽ đó là đặc trưng mà chỉ người trọng sinh mới có. Đúng vậy, ngay cả những việc được hắn áp dụng trong thiết phường cũng thế, rõ ràng không phải là thứ thuộc về thế giới này. Đúng thế, ta cũng thấy rất ngạc nhiên về điều đó. Trong lúc mấy linh hồn đó đang trò chuyện thì một linh hồn khác xen vào, nó khác hoàn toàn với đám kia, chính là có chân dung thực sự, không hư hư ảnh ảnh. Linh hồn chân thật lão ta hừ một tiếng rồi nói, hắn không phải người thích hợp để trở thành bá vương kế thừa Mạnh Đức. Đột nhiên cái tên Mạnh Đức này khiến cho Triệu Huy giật mình, cậu ta thầm nghĩ, lẽ nào là Tào Tháo trong Tam Quốc diễn nghĩa sao? Tổ tiên của Triệu gia chính là Tào Tháo ư? Chưa kịp bất ngờ thì linh hồn lão già kia đã tạt một gáo nước lạnh vào mặt Triệu Huy, ta là tổ tiên của ngươi ư? Hoang đường. Tào gia vốn đã xuất hiện từ lâu rồi, chỉ là phụ thân ta xưa từng là dưỡng tử của hoạn quan đã nuôi nấng ta thành một người khác thôi. Trong khi Triệu Huy suy nghĩ về bá vương trong tương lai, một linh hồn hư ảnh liền nói với linh hồn chân thật kia, nhưng dù sao thì so với những hậu bối khác cũng vẫn tốt hơn mà. Lão ta liền đáp trả, hư cũng chỉ là một tên ân tử thôi, kẻ như vậy sao xứng được làm vua. Chưa làm đã bị người khác khinh thường khiến Triệu Huy cảm thấy tức tối, cậu ta cau mặt nói, hay trả cho họ tiền thì họ gọi vậy chứ không thì làm thế nào? Không lẽ gọi họ là nô lệ à, hay là thôi miên họ để bắt họ gọi thế à? Mới chỉ có vài người mà đã ồn cỡ đó khiến Triệu Huy cũng lười đáp lại với mấy linh hồn đó. Ánh mắt cậu ta đang nhìn người đại ca Triệu Hách đang ngấu nghiến quyển sách trên tay, miệng lẩm bẩm nói, hư đúng là kiếm thân, rốt cuộc là ai? Triệu Huy không nghe không hiểu đại ca nói gì liền hỏi lại. Triệu Hách quay sang nét mặt có chút phấn khích nói lớn, điên thật rồi, khó tin thật đấy. Trong tâm trí Triệu Hách xuất hiện hình ảnh kiếm thần một tay một kiếm. Mỗi kiếm xuất ra thay bay ngàn dặm, mọi thứ trước mặt ông ta đều là cát bụi, tự mình đánh bại giáo chủ đời thứ 8 của Hắc Ma giáo, chỉ cần 6 lần đã chém đứt cổ giáo chủ. Với chiến tích đó thôi, một con gà như Triệu Hách đọc đã thấy cuốn lắm rồi. Triệu Huy không biết về Hắc Ma giáo liền hỏi. Triệu Hách nói Thiên Ma Thành hiện giờ là hậu duệ của họ đấy. Với cái thông tin hữu ích này trong đầu Triệu Huy thầm nghĩ, Thiên Ma Tinh là nơi mạnh nhất trong Tam Bá Thiên của tà phái gồm Thiên Ma Thành, Hắc Thiên Liên, Tứ Xuyên Hội. Hắn đã tự mình tiêu diệt môn phái tạo nên tổ chức lớn mạnh như vậy ư? Hắn thực sự làm được điều đó ư? Thấy đệ đệ của mình còn đang nhiều nghi vấn, Triệu Hách nói, trong lịch sử chưa từng có võ nhân nào có thể làm được điều này cả. Chỉ có biệt hiệu kiếm thần được lưu lại thôi, chứ tên của người đó đâu được lưu lại, vì có gia đình nên ông ấy đã để lại cho con cái, hay cuối đời ông ấy ra sao, tất cả đều không rõ ràng, chỉ có một giai thoại không rõ thực hư. Vừa dứt lời, nét mặt của Triệu Hách có chút bực bội, cậu ta cầm cuốn sách trên tay đưa cho Triệu Huy nhìn, hậm hực nói, nhìn đi, ghi chép võ thần Tư Mã Thiên Tuế thì có những 2 quyển, nhưng ghi chép về kiếm thần chỉ có 3 trang, sao lại vô lý quá vậy? Đang yên tĩnh được chút, linh hồn trong huyết ngọc lại vang lên, này ngươi đã bao giờ nghi ngờ chưa? Triệu Huy hỏi, chuyện gì? Linh hồn nói, hậu thế của Mạnh Đức được gọi là bá vương, tại sao lại có thể sống mà không biết gì như vậy cơ chứ? Triệu Huy trầm tư, cậu ta đáp lại, ta không rõ, đâu ai giàu ba họ người hoàng tộc thì có gì khác sao? Linh hồn giải thích, Mạnh Đức cả đời chưa bao giờ lơ là nhiệm vụ. Tài sản ta để lại thôi cũng đã lớn tới 10 vạn quan tiền rồi, nhưng sau Mạnh Đức thì lịch sử của Triệu thị nhất gia còn lưu lại trên đời này bao nhiêu đâu. Trong trí tưởng tượng của Triệu Huy, khi được linh hồn kia nói tới 10 vạn quan tiền thì liền giật gân. Triệu Huy thầm tính toán, 10 vạn quan ư, đổi ra con số ở thời hiện đại sẽ rơi vào khoảng 375 tấn, là con số rất lớn còn gì. Linh hồn kia lại hỏi, ngươi có giao dịch với ta không? Lời này của lão ta nói khiến trong lòng Triệu Huy có chút nghi vấn, giao dịch ư, sao tự dưng ông lại nhắc tới chuyện ấy? Linh hồn hoàn chỉnh kia giải thích, bọn họ vẫn còn quyền lực lắm, nhưng nếu có được sự trợ giúp của chúng ta họ cũng sẽ có thể đứng ra cạnh tranh để đứng đầu. Bọn họ ư, là ai vậy? Cụm từ này chẳng ám chỉ một thế lực nào khiến trong lòng Triệu Huy chứa đầy nghi vấn. Triệu Huy không biết lúc này cái lão bên trong huyết ngọc đang nói chuyện với mình đã thay đổi, con mắt của lão tỏa ra sát khí, hai tay không ngừng nắm lấy, miệng nghiến răng lại nói, thứ Mạnh Đức muốn là khiến gia tộc Tư Mã bị diệt vong. Triệu Huy có chút lo lắng thầm nhủ, thi thoảng lại thấy ông ta nhắc tới Tư Mã vì họ mà ông ta mới nảy sinh lòng thù địch như vậy à, nhưng mà Tư Mã thị hiện giờ không, xin hãy nói gì đấy có lý đi, họ là thiên hạ đệ nhất gia tộc đấy, hậu duệ của võ thần ư? Phương chủ thiết phường nhỏ bé như ta sao có thể tiêu diệt họ? Lưỡng thững băng qua từng hàng cây xanh mướt trong cánh rừng, Thiên Nhi, vâng thưa sư tổ, con có thể truyền lại võ công cho tiểu tử này không? Một linh hồn hư hư ảnh ảnh cất lời, nếu sư tổ có lệnh thì con sẽ cố gắng.
Yên bình chưa được bao lâu thì cuộc trò chuyện kia khiến Triệu Huy không kìm được mà hỏi, ai đấy? Trong không gian huyết ngọc, linh hồn vừa mới hứa với lão già tự xưng lão tổ bỗng từ từ xuất hiện. Một khuôn mặt anh tú với mái tóc bạc, tay cầm kiếm. Đó chính là kiếm thần Triệu Thiên, người thừa kế của kiếm trung nhất nhân toàn thắng ư? Lời của mấy linh hồn bên trong tất nhiên Triệu Huy nghe thấy, nhưng điều cậu ta sợ nhất cũng đã đến. Đứa đại ca ngốc của Triệu Huy mà phát hiện bí kíp của kiếm thần thì sẽ lớn chuyện lắm đây. Huyết ngọc lại phát sáng, Giang Nhi, vâng sư tổ, con có thể truyền lại bó công nhất mạch cho tiểu tử này không? Kiếm thần Thiên không chần chừ mà đáp lại, chỉ cần hậu duệ của tiểu nhân vẫn chưa tàn đời vì hắc ám thương nhân thì có thể ạ. Nghe hai người nói chuyện thôi mà Triệu Huy cảm thán nói, người này trông máu mặt đấy nhỉ. Kiếm thần ông ta nhớ lại những ký ức về máy bay, du thuyền, những tòa nhà chọc trời của thế giới cũ. Triệu Huy liền nói, ta cũng nhìn được thế giới mà thi thoảng người nhớ tới rồi, văn minh và tri thức của thế giới đó rất đáng kinh ngạc, là thế giới mà ta không thể mường tượng ra. Triệu Huy hiện giờ tức không thể chửi thề, chỉ biết cắn răng chết tiệt, còn nhìn thấy cả điều ấy ư? Khác nào bọn bám đuôi đâu. Lão tổ của Thiên nói, nếu kết hợp sức mạnh mới lạ đó của ngươi với sức mạnh của chúng ta thì hoàn toàn có thể đứng ra tranh đấu. Bây giờ người đã có ý định giao dịch chưa? Ở kiếp trước, Triệu Huy chỉ mong rằng có một cuộc sống tốt đẹp, nhưng thế giới luôn không công bằng. Tuy nhiên Triệu Huy có thể được làm lại ở thế giới này. Cậu ta vẫn luôn muốn trở thành cao thủ nhưng chưa có cơ duyên, và giờ đây khi nhận được lời mời từ đám linh hồn thượng cổ này, trong tim cậu ta đã có quyết định. Cậu ta buộc chặt thắt lưng áo trên người và quyết định chính là sẽ làm một cuộc giao dịch. Băng qua cánh rừng, cuối cùng hai anh em đã tới nơi. Tại nơi đây, thành phố từ trên nhìn xuống thì nhà chật kín hết, người đi chợ, người buôn bán. Nhìn hình ảnh xung quanh lại khiến cho Triệu Huy nhớ lại kiếp trước, hình ảnh những người đang cầm điện thoại chăm chú xem thứ gì đó. Trở lại với thực tại, những người dân nơi đây đang gánh từng thúng rau cử. Vừa ngắm nhìn, Triệu Huy vừa nghĩ, khu phố này giống như sinh vật khổng lồ đang sống vậy. Ôi, nét mặt Triệu Hách vô cùng phấn khích khi nhìn thấy một nhóm người phía trước đang cầm cờ. Hai anh em nhà họ Triệu liền tiến tới gần, Triệu Hách liền hỏi ông lão mặc quần áo trắng toát đứng trước mình, ông lão đây là kinh kịch sao? Ông lão đó cười ha ha nói, đúng là tiểu tử ngây thơ mới lớn, đây là lần đầu ngươi tới xem kinh kịch à? Triệu Hách gật đầu với lão, cười vui vẻ đáp lời, vâng đúng vậy, tại hạ tới từ Phụng Thái Huyền. Nhìn hai người trò chuyện với nhau, Triệu Huy tự nhủ, lần nào mình cũng cảm thấy con người ở đây nói chuyện với nhau không kiêng dè thứ gì cả. Lúc này sau một lúc im hơi lặng tiếng, Triệu Huy cũng tiến tới gần ông lão mở lời, lão tại hạ cũng tới từ Phụng Thái Huyền. Ông lão đó vẫn nở nụ cười rực rỡ tuổi già đáp, ha ha, có những hai tiểu tử tới từ Phụng Thái Huyền cơ à? Trong buổi tiệc tiễn kinh kịch, tiếng huyên náo càng lúc càng sôi động. Ở giữa trung tâm buổi diễn đang có hai người, một người giả làm Nam Ngọc Huyết Ma với bộ quần áo tím, người còn lại là Thương Thiên Kiếm Hiệp. Triệu Huy tự nhủ, họ muốn dùng chuyện đời của Thương Thiên Kiếm Hiệp, Nam Cung thụ gia chủ của Nam Cung thế gia ra kinh doanh à? Ông ấy là thần tượng của người dân An Huy mà. Trái với sự bình tĩnh của Triệu Huy thì Triệu Hách lại hưng phấn tột độ như đứa trẻ được mẹ mua cho kẹo vậy, hai con mắt long lanh trông chả giống mấy người ham mê luyện võ tí nào. Cuộc biểu diễn đang trong giai đoạn hai người chiến đấu, tiếng heo giò càng lúc càng lớn nhưng không phải ai cũng thế. Ở gần đó, một cái nhếch miệng khinh bỉ cho màn kịch đó. Mấy vở kịch kinh vớ vẩn này vẫn vậy. Một tên trong đám ba người kia nói, đúng thế, Vạn Pháp Tử trưởng lão đã nói người tiêu diệt Nam Ngọc Huyết Ma không phải Thương Huyền Kiếm Hiệp mà là Thiên Lôi Đao Khách, ông ấy không thông báo chuyện này trên giang hồ Phong Vân Lục sao? Một tên khác nói, cái tên này, mấy tên này có bao giờ đọc thư sách chân quý giống như giang hồ Phong Vân Lục đâu. Đám người đang xem kịch kia bị người khác nói ý rằng mình chả có kiến thức gì thì liền quay người lại, khuôn mặt có chút dữ tợn hỏi, là ai thế, kẻ nào lại dám? Lời của người kia ngay lập tức không nói được thêm khi anh ta nhìn ra quần áo có một hình thù con gì đó ngay bên phía vai trái ba tên kia. Bị một thường dân không coi mình ra gì khiến cho đám người đó có chút khó chịu, và điều này cũng khiến hai người đang xem kịch cảm thấy chuyến này coi như xong đời rồi. Bỗng một thân ảnh khác lướt qua lão nhân gia kia khiến ông ta chưa kịp nói gì. Người đó chính là Triệu Hách, cậu ta hai tay nắm chặt, không khí xung quanh chấn động nhẹ, cậu ta quát lớn, ngươi nói cái quái gì thế? Chưa kịp bất ngờ này thì ngay lập tức Triệu Hách lại mang đến cho Triệu Huy bất ngờ khác, đó chính là người đại ca ngốc của mình dám đứng ra chửi ba tên kia. Một tên trong đó mắt hắn đỏ rực lên, khuôn mặt đầy sắc ý hỏi, ngươi là tên nào? Bị tên kia hỏi tên mà một người đam mê luyện võ như Triệu Hách đời nào lại không trả lời, cậu ta cầm cho mình một cuốn sách trên tay, miệng nói lớn, ta là người yêu thích giang hồ Phong Vân Lục, tất nhiên Thiên Lôi Đạo Khách chính là người đã trực tiếp lấy đi cái đầu của Nam Ốc Huyết Ma khi đó. Sự thật đó có kẻ nào dám ý kiến chứ? Nhưng khi Hương Thiên Đại Kiếm chủ mất tích đã quay về thế gian nửa năm, dấu bàn tay đỏ rực khắc trên cơ thể đó là gì chứ? Không phải là Huyết Thiên Đại Kiếp thủ ư? Dù bị thương bởi Huyết Thiên Đại Kiếm thủ, tuyệt kỹ cao nhất của Nam Ốc Huyết Ma, thì ngài ấy vẫn chiến thắng và quay trở về. Đó là ở sự thật mà ai ở An Huy này cũng đều biết. Sự thật thì đây là lần đầu tiên mà Triệu Hách thấy đại huynh mình nói một cách rõ ràng từng chi tiết đến thế. Những lời mà cậu ấy nói ra khiến cho mấy người bàn tán xung quanh. Tên lúc trước lúc này cũng phải ngó xem mọi người xung quanh nói gì, có lẽ hắn đã bị một người khác nói cho đến câm luôn rồi. Triệu Hách nói tiếp, ta quả thật kính trọng Vạn Pháp Tử Trư Cát Hữu Vân tiên sinh, nhưng không ai là hoàn hảo cả. Nhìn Triệu Hách nói những điều đó khiến trong lòng Triệu Huy có chút ngưỡng mộ, cậu ta thầm nghĩ, quả thật là một võ hiệp chân chính rồi. Đầu cậu ta lắc qua lắc lại, không khoan đã đối phương là Trư Cát thế gia đấy, quý tộc đấy, là ngũ đại thế gia đấy. Tuy nhiên ba tên kia làm sao có thể chịu thua những lời nói đó chứ? Tên đứng giữa hắn hơi nghiêng đầu tỏ vẻ khinh thường hỏi, ngươi đã thấy rồi ư? Triệu Hách dõng dạc nói lớn trước đám người,
Đúng vậy, thanh niên kiếm hiệp và các hiệp khách của Nam Cung Thế Gia mà lại nói dối ư? Tên đó hắn nhếch miệng nói, hư dù thế nào thì tin đồn này vẫn lan khắp An Huy còn gì. Trưởng lão Vạn Pháp Tử của chúng ta đã mời thanh thiên kiếm hiệp đến Tư gia để xác nhận sự thật này đấy, việc không chấp nhận lời mời đó nghiễm nhiên chính là Nam Cung Thế Gia. Bỗng dưng nghe những lời đó khiến Triệu Hách cảm thấy có chút bàng hoàng, nét mặt có chút khó coi. Tất nhiên với tư cách trưởng lão Vạn Pháp Tử thật sư thanh thiên kiếm hiệp sau trận giao chiến đã đánh bại Nam Ốc Huyết Ma, hay là bị đánh ngất xỉu bởi Huyết Thiên Đại Kiếm Thủ rồi sau khi lấy lại tỉnh táo thì quay lại Thế Gia thì, ngươi cũng biết mà. Triệu Hách vô cùng tức giận không kìm được mà nói to, ngươi nói cái gì? Thế thì Vạn Pháp Tử đã trực tiếp thấy Thiên Lôi đạo khách chém đầu của Nam Ốc Huyết Ma hay chưa? Ngài ấy đã chém đầu của Nam Ốc Huyết Ma rồi cấm nó mà đi đấy. Mấy người xung quanh khi nghe xong ai đấy đều cười phá lên, chắc những lời kia của Triệu Hách khiến họ cười, đến cái lão nói chuyện lúc đầu với Triệu Hách cũng cười ha ha và nói, đã chém đầu đi rồi đấy. Khi bị quê thì người ta thường tức giận với kẻ dám đối đầu với mình, con mắt của tên đối diện Triệu Hách liền xuất hiện những tia máu, trong giọng nói chứa đầy sát khí, ngươi dù có là thường dân đi nữa ngươi vẫn phải chịu trách nhiệm lời nói của mình đấy. Triệu Huy thấy tình hình không ổn, cứ thế này thì kiểu gì Triệu Hách có lẽ bị đánh chết ở đây cũng nên. Khi hắn ta tiến gần tới Triệu Hách, ngay lập tức Triệu Huy liền kéo lấy người Triệu Hách, miệng cười với đám người trước mặt nói, các đại hiệp huynh này hình như mất trí rồi, huynh ấy bị điên đấy, nào đi thôi, sao huynh lại chạy ra ngoài thế hả, đi chơi với chó đi. Triệu Hách còn muốn đôi co với tên kia nhưng đã bị Triệu Huy bịt miệng và kéo đi ngay trước khi còn có thể. Tên võ hiệp cũng không đuổi theo hai anh em nhà họ Triệu nữa. Thời gian trôi qua đã đến chiều rồi, tại một gian phòng nhỏ, hai anh em Triệu Huy và Triệu Hách hai người ngồi đối diện với nhau. Triệu Huy một tay đưa lên đầu tỏ vẻ thất vọng nói, hừ, nếu huynh không gây rối thì may mà ở trung tâm chợ có nhiều người nhìn đấy, hừ, huynh muốn nhận tiền phúng điều à, đã bảo về nhà rồi. Triệu Hách mặt nghệt lại như nhà có tăng nói, không phải. Cái tính ngu ngốc của Triệu Hách càng khiến Triệu Huy tức giận. Triệu Huy lớn giọng, khốn khiếp, không phải là không phải thế nào, huynh đã dõng dạc hứa không mở miệng ra mà. Thế thì sao vừa đến hợp phì thì đã gây sự với Chư Cát Thế Gia, cầm kiếm gỗ mà tưởng cầm kiếm kim cang à, không phải huynh đã nói vì đệ tài giỏi mà cuộc đời huynh không ra gì hay sao? Triệu Hách có lẽ biết những hành động ngu ngốc của mình suýt chút nữa là hại Triệu Huy nên mặt chỉ cúi xuống chẳng dám nói câu gì. Nếu mà ra gì thì chắc Võ Lâm Minh chủ cũng bị huynh đánh rồi nhủ, đệ đúng là điên rồi, điên thật rồi. Mắng cũng đã mắng, Triệu Huy chỉ hận vì mình không đánh cho Triệu Hách không ra nên chỉ còn cách cầm chén nước trên tay rồi tu một hơi hết sạch. Đang trong không khí căng thẳng, Triệu Hách đột nhiên nói to, Phi huynh ở đây ở đây. Người đến chính là Lý Trường Tại. Lão chưa kịp ngồi xuống đã mở miệng, có chuyện gì thế? Triệu Huy lắc đầu, ha, không có gì, huynh mau ngồi đi. Lý Trường Tại vừa mới ngồi xuống lập tức Triệu Huy mở lời, hãy cho đệ biết tất cả những gì huynh biết liên quan đến Nam Cung Thế Gia đi, mong huynh giúp đỡ. Nhắc đến Nam Cung Thế Gia, một người như Lý Trường Tại cũng phải cẩn trọng từng ly từng tí. Triệu Huy nói, huynh đệ biết tất cả thông tin có được từ kẻ buôn tin hay trong giang hồ Phong Vân Lục. Thứ mà đệ muốn chính là tính cách và hoạt động của những người quan trọng ở Nam Cung Thế Gia, bao gồm cả gia chủ hiện tại, mục đích cá nhân, sở thích, quan hệ mâu thuẫn, chuyện xấu mà họ che giấu, chính là những kẻ như thế. Lời của Triệu Huy khiến sắc mặt Lý Trường Tại hơi nghiêm trọng, lão nói, để xem nào nghĩa đệ, thông tin mà nghĩa đệ muốn là thông tin quan trọng gì mà đến cả những kẻ buôn tin cũng không thể mua bán được? Không có cách nào ư? Triệu Huy hỏi lần nữa. Lý Trường Tại tay uống nước trầm tư suy nghĩ, sau một lúc lão liền nói, không phải là không có. Giỏi hơn cả cái bang chính là Dạ Điệp hoặc Nghiệp Hạ Lâm, nếu là tổ chức thông tin khổng lồ đó thì chắc hẳn sẽ có thông tin mà nghĩa đệ mong muốn. Tam công tử của thương đoàn như ta cũng không có cách nào để gặp được bọn họ, dù có thể gặp thì phí mà bọn họ đưa ra cũng rất đắt. Về cái tổ chức Dạ Điệp Nguyệt Hạ Lâm với một đứa như Triệu Huy mà biết thì có mà trời sập ngay. Lý Trường Tại tiết lộ thêm cho Triệu Huy một chút thông tin, là tổ chức thông tin truyền thuyết trong giang hồ, tin đồn như thế nhưng thực chất có đúng hay không vẫn là một ẩn số. Triệu Huy suy nghĩ, các tổ chức thông tin thông thường cũng đã đưa ra mức giá cao phi lý rồi, tuy nhiên hiện giờ chỉ còn có cách này thôi. Triệu Huy hỏi, nếu yêu cầu tiếp kiến thì mất khoảng bao lâu? Lý Trường Tại thở ngắn than dài nói, số người gửi thiếp tiếp kiến đến Nam Cung Thế Gia ngày bao nhiêu người chứ? Hàng trăm người đấy, đến cả gương mặt của ngài Nam Cung Bạch nội viên chủ đã tuổi thất bát còn không thấy được đánh quay về. Triệu Huy tự mình tưởng tượng ra liền giật thốt lên, mỗi ngày hàng trăm người. Lý Trường Tại giải đáp cho Triệu Huy, đúng vậy, nếu xin tiếp kiến thì họ sẽ phát phiếu theo thân phận của khách đến, quan phủ và quan binh nhận được phiếu kim thất, người trong giang hồ thì nhận ngân thất, tất nhiên những kẻ khác thì bị loại ra, ít nhất cũng phải là người thừa kế gia môn mới được nhận. Triệu Huy hỏi đến tiếp theo có những cái gì nữa. Trường Tại nói, những người liên quan đến Nam Cung Thế Gia thì nhận đồng thất, gồm có bảng hệ của Thế Gia và những lẻ cung cấp thực phẩm, y phục hay binh khí. Còn tiếp theo không? Triệu Huy không muốn bỏ sót bất cứ thông tin nào cho nên cậu ta muốn biết rõ tường tận. Tất nhiên tiếp theo là những kẻ muốn gia nhập Thế Gia sẽ nhận hồng thất, chính là để không ngừng gia tăng thể lực, cuối cùng là những thương nhân muốn mở ra giao thương mới và những kẻ nhờ giúp đỡ như các đệ. Những kẻ muốn nhờ giúp đỡ sẽ nhận thanh thất. Vấn đề này khiến Triệu Huy cảm thấy nhức nhói một phen. Triệu Huy hỏi, kim ngân đồng hồng thanh cuối cùng à, nếu là chúng ta thì có nhận được gì khác không? Lý Trường Tại thở phào một cái đáp, chúng ta là Hỏa Long thương đoàn, dù nhận thanh thất thì vẫn phải đợi, trước đây phụ thân của chúng ta đã mất 1 tháng để thấy mặt của nội viên chủ. Tận 1 tháng mới được gặp, lúc đó xác cũng mốc lên rồi. Triệu Huy có chút hơi thất vọng trong đầu, quả nhiên là những kẻ hèn hạ và đắt đỏ. Triệu Huy hai tay cung kính cúi người với Trường Tại nói, đa tạ huynh chiếu cố. Lý Trường Tại liền nói, xin lỗi vì đã không giúp đỡ gì cho đệ, đệ định thế nào? Triệu Huy nét mặt không đổi sắc đáp,
Trước tiên phải gặp chứ, ngày mai đệ sẽ đến Nam Cung Thế Gia. Trước khi trở về thì Lý Trường Tại cũng chúc cho Triệu Huy gặp được may mắn trong chuyến công tác lần này. Thoáng chốc đã vào đêm rồi lại đến sáng, tại căn phòng mà hai anh em nhà họ Triệu nghỉ chân. Với tinh thần luyện võ cho nên Triệu Hách luôn là người dậy sớm hơn. Trước khi ra khỏi nhà, Triệu Hách nói với Triệu Huy, ta đi tập luyện đây. Triệu Huy vừa ngáp ngủ vừa đáp lại, vâng, huynh chăm chỉ thật đấy. Đang yên đang lành thì hồng ngọc trên người lại phát ra ánh sáng. Giọng nói của linh hồn trong hồng ngọc lại vang bên tai Triệu Huy, ôi kiếm chung khi nào mới đi đây. Triệu Huy buồn ngủ thì chớ lại được đám người này làm phiền, nhưng mà không đáp lại thì bọn họ sao mà cho cậu ta ngủ yên được. Triệu Huy hỏi, nhất định phải đến kiếm chung à? Kiếm Thần Thiên nói, kẻ không trải qua kiếm chung sẽ không thể hiểu kiếm học của ta đã nói nhiều lần mà người không hiểu à? Triệu Huy thở dài ngáp ngắn nói, trưởng lão à, với người thường thì xa lắm, ít nhất cũng tốn 4 năm tháng đấy, ngài biết mà ta ở An Huy này có nhiều việc phải làm. Với thái độ kia, lập tức Kiếm Thần Thiên liền bùng nổ cơn giận, tay lão nắm chặt thanh kiếm trên tay lão quát lớn, ngươi nghĩ kiếm học của ta chỉ đơn giản thế thôi ư? Nếu được kiếm thần Triệu Thiên này truyền độc môn võ công thì chính là bí kíp chó thể truyền lại cho hậu thế đấy. Triệu Huy mặt âu sầu tự nhủ, kiếm trùng mà kiếm thần nói chính là biên giới của thành Thiểm Tây và thành Cam Túc hiện đại còn gì. Nếu đến hai thành đó thì xa lắm, ít nhất là 5 tháng, không nếu gặp đạo tặc hay ngựa bị thương thì có khi còn lâu hơn, đều là tiền bạc và thời gian cả. Tuy trong lòng là thế nhưng suy nghĩ lại trái ngược hoàn toàn, nhưng cũng không thể để vụt cơ hội được kiếm thần truyền thụ võ công được. Triệu Huy nói, ta sẽ đến kiếm trùng nhanh nhất có thể. Kiếm Thần Thiên hỏi, khi nào đi? Triệu Huy đáp, việc của Nam Cung Thế Gia vẫn chưa biết thế nào. 1 tháng 2 tháng. Con số tháng với lão Kiếm Thần cứ nghe liền tức giận, lão mắng, quá trễ, các đệ tử của Minh gia đã bắt đầu rèn luyện từ khi lên 5 lên 6, người không thấy bản thân đã 20 tuổi rồi ư? Hiện tại gân cốt và huyết mạch của người đang dần cứng lại rồi, cho nên không được, dù phải tiêu hao linh lực của ta đi nữa ta vẫn sẽ mượn cơ thể này của ngươi một lúc, hãy chuẩn bị đi. Cái lời này của Thiên khiến Triệu Huy kinh ngạc, hả, mượn cơ thể à? Viên hồng ngọc tản mát ra thứ năng lượng tím, xung quanh tất cả mọi thứ đều bị nó làm sao động. Không được trưởng lão, khoan đã, chỉ nó chiếm là chiếm, tính cách này của Kiếm Thần Thiên cũng quá quỷ dị đi, chỉ vài giây ngắn ngủi quá trình mượn thân thể đã hoàn thành mỹ mãn. Khí chất của Kiếm Thần cũng hiện lên trên nét mặt Triệu Huy. Xung quanh người Triệu Huy phát ra thứ năng lượng vô hình mà chỉ có cường giả mới cảm nhận được. Thiên lão ta nhìn cơ thể này một lúc nói, một cơ thể thấp kém, thời gian khống chế cơ thể không đến nửa khắc, theo như giờ hiện đại khoảng 7-8 phút, nên ta sẽ dùng Thiện Tiên chân khí. Giọng nói của Triệu Huy vang lên, trưởng lão nếu Thiện Tiên chân khí thì, không để cho Triệu Huy nói đến câu thứ hai thì lão ta liền quát, ồn ào quá. Từ cơ thể yếu ớt trước kia ngay lập tức một luồng khí tức phát ra, quần áo đang mặc trên người cũng rách, con mắt cũng tràn ngập chiến ý chưa từng có. Triệu Huy bên trong không gian của Hồng Ngọc cũng có thể thấy được sự thay đổi của cơ thể mình. Trong đầu Triệu Huy lúc này là cảnh tượng Húc trong Marvel đang biến hình, mỗi tội không có da xanh giống Húc. Cơ thể Triệu Huy hiện giờ vạm vỡ hơn lúc trước, 6 múi, một khi con người tu luyện sẽ trải qua một lần tẩy tủy gân cốt và Triệu Huy cũng chẳng ngoại lệ. Cơ thể này đã 20 năm không trải qua luyện tập nên có rất nhiều chất bẩn bám lên người. Thiên lão chỉ cần dùng ta quẹt vài cái liền sạch sẽ. Thiên nói, sử dụng Thiện Tiên chân khí thì gân cốt và tế mạch của ta sẽ được khai thông. Triệu Huy mặt nghệt ra nói, trưởng lão, theo ta biết thì nếu dùng Thiện Tiên chân khí thì khả năng sống sót sẽ. Không muốn cho Triệu Huy tự đoán mò, Thiên nói, tuổi thọ giảm khoảng 10 năm thì có gì to tát chứ? Không to tát đâu, nhưng Triệu Huy nghe xong như sấm đánh bên tai, ai mà ngờ được đổi cơ thể đẹp hơn ti mất luôn nó 10 năm sống, nhỡ thọ 40 tuổi thì sao? Sau khi biết được việc dùng Tiên Thiên chân khí để đả thông gân cốt và khai mở kinh mạch có cái giá phải trả là 10 năm sinh mệnh, Triệu Huy vừa tức giận vừa khóc lóc như thể ghét bỏ cả thế giới, nói với Kiếm Thần Triệu Thiên, không, vì đó không phải là cơ thể ngươi nên ngươi mới ăn nói lung tung như vậy đúng không? Kiếm Thần nhẹ nhàng đáp, nếu ngươi có thể kế thừa và hoàn thiện toàn bộ kiếm pháp của ta, mấy thứ như tuổi thọ hoàn toàn không cần bận tâm đến. Vậy giờ ta sẽ trả lại cho ngươi. Chỉ thoáng chốc linh hồn Kiếm Thần đã vào lại trong huyết ngọc và Triệu Huy đã có lại quyền kiểm soát cơ thể. Nhưng Triệu Huy không ngờ được rằng việc đả thông gân cốt và khai mở kinh mạch khiến cơ thể đau đớn đến mức nào. Cơn đau dữ dội bất chợt ập đến khiến toàn thân Triệu Huy như vỡ tan ra. Chỉ cảm thấy đau đớn, Kiếm Thần trong huyết ngọc nhân lúc này chế giễu, tâm trí thật là yếu ớt, chỉ đau có thế mà hét cái gì mà hét lớn vậy. Mặc cho Triệu Huy đau đớn toàn thân ngã khuỵu xuống chỉ có thể kêu, à. Kiếm Thần trong huyết ngọc lạnh lùng nói, vì tiêu hao quá nhiều linh lực nên tạm thời ta không thể nói chuyện với ngươi, nhưng ngươi nhất định phải nâng cao thể lực và tinh thần. Sau đó Triệu Huy ngã gục xuống đất, huyết ngọc cũng ảm đạm không còn phát sáng nữa. Hôm sau, mặt trời bắt đầu chiếu sáng khắp trần gian, Triệu Huy dần dần tỉnh dậy sau cơn đau chết đi sống lại. Triệu Huy vẫn còn một chút dư âm của hôm qua, cố nhớ lại những gì đã xảy ra. Đột nhiên Triệu Huy phát hiện trên tay phải mình đang ngưng tư một loại khí màu vàng, bất giác Triệu Huy tò mò. Triệu Huy thầm nghĩ, đỉnh ghê, thêm vào đó mắt mình đã đọc thấy chuyện này trong sách nhiều lần, mắt mờ đột nhiên nhìn rõ mọi vật. Phóng tầm mắt ra xa mấy tòa lầu, Triệu Huy cảm thán, thậm chí còn có thể nhìn được rất xa. Chuyện này rốt cuộc là thế nào? Đây không phải là thị lực của người thường nhỉ? Và lẽ nào cái này là nội công sao? Trong cơ thể Triệu Huy xuất hiện rất nhiều loại khí màu vàng ngưng tụ trong đan điền và lan tỏa ra khắp cơ thể của Triệu Huy. Triệu Huy chưa từng cảm nhận được sức mạnh này, chỉ mới nhẹ nhàng ngưng tụ nội công lên tay một chút rồi vung nhẹ cánh tay, dầm một tiếng thật lớn, đồ đạc trước mắt đã bị phá hủy hoàn toàn chỉ với một cú vung tay nhẹ. Sức phá hoại của nội công rất lớn khiến Triệu Huy cảm thấy bất ngờ. Giờ thì mình đã hiểu vì sao huynh ấy lại bị ám ảnh với võ công rồi.
Mình không rõ giờ mình đã đạt đến cảnh giới nào rồi nhưng chắc thứ này sẽ giúp được mình nhiều trong cuộc sống hàng ngày. Triệu Huy đã tìm thấy sự tự tin, quyết tâm đã được thiết lập. Triệu Huy với tay lấy chiếc áo để thay đồ rồi thực hiện bước đầu tiên của kế hoạch. Trước tiên thì đến Nam Cung Thế Gia thôi. Tại thành phố ồn ào náo nhiệt này, tòa phủ đệ của Nam Cung Thế Gia sừng sững hiên ngang trước mặt toàn bộ người dân, người người đi ra đi vào tạo nên không khí sôi động, làm cho Triệu Huy bối rối và Triệu Hách chỉ biết tròn mắt há miệng cảm thán. Oa! Tại ngoài cửa của phủ đệ Nam Cung Thế Gia, hộ vệ hiên ngang mặc võ phục Nam Cung Thế Gia vừa chỉ tay vào bàn vừa hướng dẫn mọi người đến, mới đến điền tên vào danh sách viếng thăm rồi đi đến khu vực tiếp đón khách. Triệu Huy cũng nhẹ nhàng dùng chiếc bút lông điền tên mình và nơi xuất thân của mình vào. Triệu Huy thiết phường An Huy. Triệu Huy nhìn thấy một điệu cười khinh bỉ trên môi võ nhân canh gác vừa có ánh nhìn vào tờ giấy Triệu Huy vừa ghi tên và xuất thân. Triệu Hách thì bối rối, phấn khích giới thiệu, ta là Triệu Hách, cũng là một người luyện võ. Nhưng Triệu Huy cảm thấy khó chịu với thái độ của võ nhân canh gác nên đã kéo Triệu Hách đi và nói, mau đi thôi huynh. Đúng như Triệu Huy đã đoán, võ nhân canh gác cười nhếch mép khinh thường và thầm nghĩ, hừ, nhìn như lũ ngốc. Tại đây là nơi mà những người khách đến thăm sẽ phải đợi để được nhận thư mời chính thức thì sẽ có người dẫn đường tiếp. Nơi đây gồm rất nhiều bàn trà để khách nhân có thể ngồi trò chuyện. Triệu Huy đang nhìn Triệu Hách như một đứa trẻ chưa lớn, nhưng Triệu Hách đang rất phấn khích vì lần đầu được thấy những nơi như vậy, lần đầu được tiếp xúc với một nơi nhiều võ nhân như vậy. Triệu Hách hồ hởi liên miệng nói, để thấy chứ, chỉ là điền tên vào danh sách viếng thăm thôi mà ta cũng thấy áp lực. Nghe nói Nam Cung Thế Gia chân chính phải là từ hậu viện trở đi, không biết ở đây chứa được bao nhiêu người nhỉ? Triệu Huy trả lời cho có. Đúng vậy, đúng vậy. Hậu viện là nơi ở của những thành viên trong gia tộc Nam Cung. Mặc cho Triệu Hách phấn khích, tò mò với những thứ xung quanh thì Triệu Huy đang suy tư, hai ra, nếu toàn bộ những người có mặt ở đây đều nhận được thư mời thì hôm nay mình đến đây vô ích rồi. Trong lúc Triệu Huy đang suy tính, có cách gì để nổi bật không nhỉ, thì lão nhân gia ngày hôm qua cũng xuất hiện tại đây. Lão mở lời, lẽ nào lại vậy? Hôm qua toàn là đám quê mùa. Triệu Huy bất ngờ có chút ngập ngừng chào. Lão nhân gia. Hai anh em Triệu Huy và Triệu Hách chắp tay hành lễ và nói, hôm qua vì có việc nên chưa kịp chào mà đã từ biệt. Ha ha. Lão nhân gia đến Nam Cung Thế Gia có chuyện gì vậy? Lão nhân gia nhìn rất hài lòng nhưng không làm nói gì, chỉ nhướng mày rồi hô lớn, tiếp đãi khách như vậy sao? Câu nói của lão nhân gian làm hai anh em Triệu Huy bất ngờ nhất thời không biết nói gì. Bỗng nhiên có người đàn ông vội vã chạy tới, người này chào lão nhân gia một cách rất trang trọng. Bái kiến bu, ngài cần gì ạ? Lão nhân gia ra lệnh, đưa cho hai người này một thư mời vàng và dẫn tới hậu viện đi. Hai anh em Triệu Huy và Triệu Hách đi hết từ bất ngờ này đến bất ngờ khác, không biết tình huống gì đang xảy ra. Người đàn ông vừa mới bái kiến lão nhân gia nói, theo nguyên tắc họ phải ở đây đợi đến khi nhận được lời mời chính thức. Hơn nữa không phải là ngoại nhân đều sẽ được dẫn đến Thương Thiên Đàm Lộ viện chứ không phải nội viện sao? Thương Thiên Đàm Lộ viện là nơi ở của các trưởng lão đã thoái ẩn của Nam Cung Thế Gia. Lão nhân gia tức giận phất tay quát lớn, to gan, bọn trẻ các ngươi giờ không biết kính trọng các bậc tiền bối gì hết, lúc nào cũng giả vờ bận rộn. Hai người trẻ tuổi này là những người duy nhất bảo vệ người Nam Cung Thế Gia khỏi bọn người Gia Cát. Ta định mời họ một ly vậy mà ngươi dám ngăn cản sao? Hừ. Trong khi hai anh em nhà đó vẫn chưa hồi thần thì người đàn ông kia đã vội vàng đáp, xin nghe theo phân phó của ngài. Những sự việc không ngờ đến đã làm Triệu Huy và Triệu Hách không tin vào mắt mình. Hai người chỉ biết nhìn sau rồi cả hai cười nói, huynh, ha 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 ha. Tại nội viện mà lão nhân gia sai người đưa Triệu Huy và Triệu Hách tới, trong một căn phòng trà, có một tỷ nữ đang nhận công việc tiếp đãi Triệu Hách và Triệu Huy. Tỷ nữ đó nói, công tử ta rót thêm trà cho ngài nhé. Triệu Huy khách sáo đáp, thật sự không cần đâu. Bỗng nhiên huyết ngọc sáng lên và có một tiếng nói vang ra, đó không phải là thư họa từ thời Ân Khư sao? Thư họa từ thời Ân Khư sao? Nếu là thời Ân Khư, vậy là thư họa từ thời Đồ Đồng sao? Ân Khư là thời nhà Ân trong lịch sử Trung Quốc, chắc không phải là nhìn nhầm đâu nhỉ? Linh hồn trong huyết ngọc mắng, thằng nhóc ngươi dám nghi ngờ con mắt của đại học giả thời đó Chu Du sao? Triệu Huy biết mình lỡ lời nên đã nhận lỗi, ta xin lỗi. Linh hồn đó tiếp tục nói tiếp, thứ đó chắc chắn là dùng thủ pháp thời xưa, đó chắc chắn là thủ pháp do một đại học giả của nhà hắn phát triển ra và dâng nó cho hoàng thất, chắc chắn đó là Đào Hoa Hỗn Tinh Đồ, không thể nào sai được. Đào Hoa Hỗn Tinh Đồ. Triệu Huy đứng trước bức thư họa nhưng không biết gì về thư họa. Linh hồn đó giảng giải, bức thư họa đó không phải là vẽ thác nước, những bông hoa đào nở rộ được vẽ bởi mái gà trống, những ngôi sao trên trời được vẽ bởi bột nghiền ra từ đá trắng, thân cây được vẽ bằng than củi. Vì thế cho dù bao lâu thì bức thư họa cũng không bị biến sắc. Nhưng ta không ngờ là nó được bảo tồn tốt như vậy, ngạc nhiên thật đó. Dù không biết chủ nhân của bức thư họa này là ai nhưng ta thực sự muốn trao phần thưởng cho người đó. Triệu Huy nghe linh hồn giải đáp cảm thấy thú vị rồi cảm thán nói, Đào Hoa Hỗn Tinh Đồ, tò mò thật đó. Bức tranh được vẽ bằng máu gà trống và bột đá trắng từ hàng ngàn năm trước vậy mà không hề bị biến sắc. Trong một tiếng phá vỡ bầu không khí tĩnh lặng, bình rượu lão nhân gia mang đến đã tuột khỏi tay lão. Lão nhân gia đã đứng ở đằng sau từ bao giờ vội vã nói, ngươi làm thế nào mà ngươi biết Đào Hoa Hỗn Tinh Đồ? Lão nhân gia bối rối nói tiếp, đại học giả tài ba nhất An Huy, thậm chí là cả người giỏi về thư họa nhất hiện nay cũng không biết gì về bức tranh này. Lão phu cũng phải mất 80 năm mới biết được. Hôm nay là ngày có nhiều chuyện ngạc nhiên thật đó. Tiểu sư, sư môn của ngươi rốt cuộc là ở đâu? Triệu Huy bối rối thể hiện rõ sự lo lắng trên mặt không biết giải thích sao. Sư môn? Thật là, sao tự nhiên mình làm nhảm vậy không biết. Lúc này linh hồn vừa giải đáp cho Triệu Huy lại xuất hiện nói, không phải lo lắng gì cả, cứ nói ngươi là hậu duệ của Vạn Tưởng Tào. Triệu Huy hỏi lại linh hồn, Vạn Tưởng Tào, đó là ai vậy? Linh hồn bật mí, đó là biệt hiệu của ta trên giang hồ. Trấn tĩnh lại rồi Triệu Huy trả lời lão nhân gia, ta là hậu duệ của Vạn Tưởng Tào.
Lão nhân gia bất ngờ một mình tự giải đáp, Vạn Tưởng, Thái Thư Hạc, Vạn Tưởng Tào mà ngươi nói là người đó sao? Lẽ nào là đại học sĩ Hàn Lâm sống cách đây 300 năm hậu duệ của Chu Du sao? Quả nhiên là vậy. Đúng là vậy rồi, nếu là hậu duệ của đại học sĩ đó, nói vậy đây chính là hồng phúc lớn nhất của Trung Nguyên. Bỗng dưng có hai lão nhân gia nữa xuất hiện, một người cao lớn, một người nhỏ con hơn dắt theo một thanh kiếm bên hông, nhưng đều có điểm chung là trong cả hai đều có khí chất của một cao thủ võ lâm. Lão nhân gia cao lớn hơn nói, có chuyện gì vậy? Chưa kịp để ai trả lời, lão nhân gia còn lại tiếp lời, ai gu, người này là do đệ mang tới sao? Triệu Huy chắp tay hành lễ nói, bái kiến tiền bối, ta là Triệu Huy. Lão nhân gia cao lớn nói với giọng hồ hởi, ồ, cuối cùng thì huynh cũng tìm được đệ tử rồi sao? Nhưng sau khi xuất thân của Triệu Huy, lão nhân vội xua tay đáp, ha ha, đó là hậu duệ của Vạn Tưởng Tào đó. Sao ta dám chứ? Lão nhân gia còn lại cũng góp lời, Vạn Tưởng Tào đó là ai vậy? Lão nhân gia dẫn Triệu Huy đến vừa cười vừa nói, Vạn Tưởng Tào mà cũng không biết. Lão nhân gia dắt theo một thanh kiếm bên hông nói, vậy người này không phải đệ tử của huynh sao? Lão nhân gia dẫn đến Triệu Huy đến đáp, đúng vậy, nhưng mà có chuyện gì? Lão nhân gia dắt theo một thanh kiếm bên hông vừa nói vừa túm cổ áo của Triệu Huy ra vẻ hứng thú nói, vậy tên nhóc này là sẽ của ta. Trong lúc Triệu Huy chưa kịp phản ứng lại, lão nhân gia cao lớn nhất khó chịu nói, nước chảy từ cao xuống thấp, sao đệ dám ở trước mặt ta cướp người đã khai mở toàn bộ kinh mạch? Lão nhân gia dắt theo một thanh kiếm vừa cười vừa nói, hê hê, huynh cũng để mắt tới thằng nhóc này sao? Đúng là kỳ lạ, chỉ cần nhìn vào bàn tay thôi cũng thấy rằng nó không hề luyện kiếm. Nhìn bộ dáng nó thì cũng không phải là người luyện qua quyền cước, làm thế nào nó có thể thoát khỏi nhục thể bình thường và khai mở toàn bộ kinh mạch và khí huyết chứ? Thân thể của con người khi đạt đến cảnh giới nhất định, nếu có thể thi thai hoán cốt thì có thể phá vỡ giới hạn của nhục thể bình thường. Đó chính là lột xác, sau khi thông nhâm mạch thì mới có thể thử khai phá đốc mạch. Nhưng thân thể của nó chưa đạt tới cảnh giới siêu tuyệt đỉnh, những người đã đạt tới siêu tuyệt đỉnh chỉ cần nhìn là biết cảnh giới của đối phương. Lão nhân gia cao lớn nhất đột nhiên nói, có vẻ như ngươi đã tăng thực lực lên gấp nhiều lần chỉ trong một khoảng thời gian ngắn nhỉ? Đến giờ ta vẫn chưa từng thấy người nào tăng thực lực nhanh như ngươi. Lão nhân gia dắt theo một thanh kiếm giải đáp, những kẻ khác phải mất ít nhất là 30 năm mới được như ngươi, có vẻ như ngươi đã kết đan rồi. Kết đan là cảnh giới khí trong cơ thể ngưng tụ thành một viên kim đan ở đan điền. Lão nhân gia cao lớn nhất thở dài, hai ra, lão phu cũng chưa đạt được kết đan. Chỉ với nội công này ngươi đã có thể trở thành thiên hạ vô song rồi. Lão nhân gia đưa Triệu Huy đến nghĩ ra điều gì đó rồi nói, nếu đã đạt đến kết đan sao ta lại không nhận ra chứ? Nếu vậy không phải là đứa trẻ này là người thích hợp nhất để luyện tới tuyệt đại sao? Cảnh giới tuyệt đại, đó là cảnh giới cao nhất mà không ai đạt được ngoại trừ Thất Vũ Tọa, người mạnh nhất trên giang hồ hiện nay. Lão nhân gia cao lớn nhất vừa cười vừa nói, ha ha ha, làm gì có chuyện đó, đâu ra chuyện dễ dàng như vậy. Lão nhân gia dắt thêm thanh kiếm bên hông nói, nhưng nếu nghĩ đến tuổi của nó. Các lão nhân gia trò chuyện vui vẻ nãy giờ mà quên mất Triệu Hách đang thất thần ngồi trên ghế từ đầu và Triệu Huy vẫn đang bị lão nhân gia dắt theo kiếm bên hông túm lấy cổ áo. Đến bây giờ Triệu Huy mới lấy lại được bình tĩnh và lên tiếng, các vị, trước tiên bỏ ta xuống có được không? Cơ thể ta không được thoải mái cho lắm. Triệu Huy thở phào nhẹ nhõm khi được thả ra và lão nhân gia cũng vui vẻ cười đùa. Lão nhân gia cao lớn nhất bất chợt tiếp cận sát gần rồi nói, ngươi không nghĩ đến việc có họ sao? Chỉ cần ngươi thuộc trực hệ của Nam Cung thế gia thì ngươi có thể dùng họ Nam Cung của bọn ta để làm họ của ngươi, ta sẽ coi ngươi như con nuôi của ta. Triệu Huy bị bất ngờ và ngạc nhiên trước lời đề nghị có phần đột ngột này, chỉ kịp cảm thán, hả? Sau khi nhận được đề nghị nhận làm con nuôi của lão nhân gia cao lớn nhất, Triệu Huy đang tự đắm chìm trong suy nghĩ, vậy mình sẽ là Nam Cung Huy ư? Nếu thêm họ Nam Cung vào thì sẽ chẳng có việc gì là mình không thể làm cả. Như vậy chả tốt quá còn gì. Đột nhiên Huyết Ngọc vang lên tiếng mắng vì họ có thể nghe được ý nghĩ của Triệu Huy, to gan ngươi dám ăn mừng à? Hay coi bộ dạng phởn ra mặt của cậu ta kìa, thì ra ngươi thật sự muốn chết. Ta sẽ lập tức đoạt xá ngươi rồi. Nghe xong Triệu Huy giật mình, nhận ra mình không nên suy nghĩ như vậy, không nên bị cám dỗ. Triệu Hách nhanh nhảu quỳ xuống đáp với khuôn mặt hớn hở, lão gia nhân, tại hạ Triệu Hách, nhầm Nam Cung Hách xin thỉnh an người, xin hãy ban họ Nam Cung cho tại hạ. Tại hạ sẽ cả đời trung thành với thế gia và trở thành thanh kiếm của thế gia, xin ngài. Những linh hồn trong Huyết Ngọc liên tục đưa ra lời phán xét với hậu bối Triệu Hách. Nhìn cái tên rẻ rúng kia kìa, hắn là trưởng tôn của Triệu gia cơ mà. Lão nhân gia cao lớn nhất tuy bị bất ngờ nhưng đã bình tĩnh lại đáp, không tệ, ngươi cũng gan dạ đấy, nhưng để ta xem xét đã, đệ tử như ngươi trong thế gia không thiếu, liệu ta có cần phải? Triệu Hách tiếp tục thể hiện sự thành quỳ xuống cúi đầu nói, tại hạ sẽ cố gắng. Triệu Huy bối rối vừa lắc đầu vừa nói, vù, sao ngươi có thể dễ dàng từ bỏ tên họ tiên tổ ban cho thế? Tại hạ không thể làm vậy, xin lỗi ngài. Lão nhân gia lớn tuổi nhất bỏ qua Triệu Hách đang quỳ mà quay sang Triệu Huy nói, chậc chậc, sao mấy tên tài giỏi cái gì cũng biết vậy nhỉ? Tức thật. Linh hồn trong Huyết Ngọc đã vui vẻ hơn nói, phải đừng làm vậy, phải thế chứ. Lão nhân gia cao lớn nhất suy nghĩ, cỡ tài như cậu ta là kỳ tài 500 năm mới có một, bỏ lỡ thì đáng tiếc lắm. Suy nghĩ xong lão nhân gia cao lớn nhất đã đưa ra đề nghị khác, vì ngươi phải đổi họ trong bảng hệ nên mới từ chối chứ gì. Triệu Huy đanh thép đáp, đúng, vậy thì làm đệ tử vô ký danh nhé. Đệ tử vô ký danh là đệ tử giống với đệ tử thuộc gia tộc cứu phái, có thể học mọi loại võ công ngoại trừ võ công gia truyền, có thể coi như sư đệ kết nghĩa. Triệu Huy hỏi ý kiến các linh hồn trong Huyết Ngọc, các bậc tiên tổ làm thế này chắc không sao đâu nhỉ? Con cần có Nam Cung thế gia hiệp lực. Âm thanh từ Huyết Ngọc đáp, đệ tử vô ký danh à? Vào thời bọn ta thì Nam Cung này nhỉ là nơi vô danh, nhưng bây giờ đây cũng là gia tộc nổi danh thiên hạ rồi đúng chứ? Nếu vậy thì không sao. Tại một căn phòng ở hậu viện Nam Cung thế gia,
Triệu Huy đang quỳ xuống nhận sư phụ, trước sự chứng kiến của Triệu Hách và hai lão nhân gia còn lại. Triệu Huy nói, tại hạ Triệu Huy, bái kiến sư phụ. Lão nhân gia nhận Triệu Huy làm đệ tử nói, thứ nhất không được phép bôi nhọ cái tên Nam Cung, thứ hai, khi thế gia gặp nguy hiểm, không được phép thoái lui, thứ ba, nhất định phải đáp ứng tập môn lệnh phù, ngươi có dám thể không? Triệu Huy đáp, đệ tử xin thề. Sư phụ Triệu Huy nói, được, đứng lên đi, nào bây giờ ngươi trả lời đi. Ngươi đã tập luyện được nội công như vậy bằng cách nào khi không có sư môn hả? Triệu Huy bối rối ậm chưa biết trả lời. Chuyện đó, lão nhân gia lại nói, đừng có nghĩ tới chuyện nói dối ta. Ngươi nghĩ tại sao vừa mới gặp ngươi là bọn ta đã biết ngươi không có sư môn và muốn tranh giành ngươi hả? Võ công trong cơ thể ngươi không có hình. Triệu Huy bối rối phải cầu cứu Huyết Ngọc, Kiếm Thần, Tiên Tổ. Con nên trả lời thế nào đây? Nhưng Huyết Ngọc không có phản ứng gì. Lão nhân gia nói tiếp, hay là ngươi đã từng uống linh dược hay nội đan, hay linh thảo lợi hại nào đó chưa? Dù đã từng uống linh dược đi chăng nữa nhưng không có nội công tâm pháp để chiếm trọn được sức mạnh của nó thì cũng vô dụng, nếu đã từng luyện nội công tâm pháp thì tức là ngươi có sư môn. Lão nhân gia bên cạnh nói, cũng phải. Lão nhân gia sư phụ của Triệu Huy lại nói tiếp, hơn nữa, chỉ bằng sức mạnh hấp thụ vận khí của linh dược mà ngươi đã khai thông được tĩnh mạch để tăng tốc nội công rồi à? Trên đời này có thần công nào lợi hại như vậy sao? Nếu là Thanh Thiên Đại Diên thần công, môn võ gia chủ bí truyền của gia môn ta, cũng chưa chắc mà, tuy ta chưa luyện được nó nhưng cũng không thể dám chắc được. Mà có người dạy cho ngươi thần công lợi hại như thế mà lại không dạy chiêu thức nào cho ngươi sao? Chắc chắn là tiểu tử này không hiểu chút gì rồi. Triệu Huy lo lắng suy nghĩ, mình định nói rồi mà mấy ông lão này quá tinh tường, mình cũng đâu thể tiết lộ bí mật về Nghĩa Thiên Huyết Ngọc được, nan giải quá. Đột nhiên Huyết Ngọc phát ra một tiếng nói, tên tầm thường này mà cũng dám dùng đầu óc ngây thơ của hắn để hiểu được hậu nhân của ta ư? Triệu Huy nhận ra giọng nói lập tức đáp ngay, Kiếm Thần Tiên Tổ. Có sao không ạ? Linh hồn trong Huyết Ngọc đáp, không sao. Cậu ấy dùng quá nhiều linh lực nên đang tạm nghỉ thôi. Triệu Huy thầm nghĩ, may quá mà mình nên làm gì để thoát khỏi tình cảnh này đây? Kiếm Thần lên tiếng từ Huyết Ngọc, vì không có bất kỳ hậu nhân nào nên sư môn không có danh tiếng, chỉ là gặp được kỳ duyên nên đã được kế thừa chân truyền của các cao nhân ngày xưa. Triệu Huy lấy bình tĩnh rồi nói với lão nhân gia bọn họ, thực ra tại hạ đã gặp được kỳ duyên và học được chân truyền thông qua bí kíp mà cao nhân ngày xưa để lại. Có điều nội công tâm pháp của cao nhân này quá cao siêu nên chỉ học mỗi tâm pháp cũng quá nhiều rồi, vậy nên tại hạ vẫn chưa học được chiêu thức nào. Sư phụ của Triệu Huy không tin. Triệu Huy tức giận đáp, chân truyền của cao nhân ư? Ngươi cũng đọc nhiều tiểu thuyết giang hồ quá rồi đấy nhỉ? Ngươi nói vậy mà cũng bảo ta tin được ư? Là ở hang động nào hả? Chỉ đường đi, ta cũng phải học mới được. Triệu Huy thanh minh, đệ tử nói thật mà. Sư phụ của Triệu Huy tức giận quát lớn, to gan, những chiêu thức của cao nhân mà ngươi đã học thông qua bí kíp, ngươi đã nhớ hết trong đầu rồi à? Triệu Huy ngập ngừng đáp, tất nhiên rồi. Sư phụ của Triệu Huy nói lớn, vậy thi triển cho ta xem đi. Triệu Huy tiếp tục thanh minh, do thực lực của đệ tử chưa đủ. Sư phụ của Triệu Huy nổi giận lôi đình, được lắm, ngươi đã học võ công qua bí kíp à? Ngươi nghĩ võ công là trò đùa à? Tất cả chỉ là sản phẩm do trí tưởng tượng của mấy kẻ đưa chuyện đó tạo ra thôi. Nếu có thể truyền lại bí truyền bằng mấy tờ giấy lộn thì còn tồn tại môn phái làm gì? Triệu Huy đưa ý kiến chứng minh, nhưng Thiếu Lâm cũng cất giữ bí kíp ở tàng kinh các mà. Sư phụ của Triệu Huy nói, chậc, nội công khẩu quyết và phương pháp chiêu thức thâm thúy dù có được ghi chép lại chi tiết tới đâu mà không có thầy dạy cho thì không thể truyền lại võ công cho hậu nhân được. Bí kíp là một phương thức để đề phòng cho việc võ công bị thất truyền, chỉ học bằng mỗi bí kíp đó thì không thể đạt tới cảnh giới của thầy được đâu. Kiếm Thần đột nhiên nói vọng ra từ trong Huyết Ngọc, sao hắn ta lắm lời thế, không cần phải giải thích dài dòng làm gì cả. Bảo hắn luận kiếm tỷ võ đi. Luận kiếm tỷ võ ư? Muốn lừa mấy tên như vậy thì phải luận kiếm thì mới thuyết phục được chúng mà, đúng không? Triệu Huy sau khi nghe Kiếm Thần nói, đứng dậy và tự tin nói, nếu sư phụ thực sự không tin đồ đệ thì xin người hãy luận kiếm tỷ võ với đồ đệ. Sư phụ của Triệu Huy như nhận ra điều gì đó hỏi, luận kiếm, ngươi biết kiếm chiêu của thế gia à? Triệu Huy lại dõng dạc nói, sư phụ không biết kiếm chiêu của đồ đệ nên đồ đệ sẽ dùng lục hợp quyền và tam tài kiếm. Với bộ pháp thì đồ đệ sẽ dùng thất tinh bộ để đấu lại, về công lực, mỗi bên sẽ dùng 10 năm. Mọi người ở căn phòng đều đang bất ngờ trước sự kiên quyết của Triệu Huy. Sư phụ của Triệu Huy nói, được, ta cũng sẽ dùng những võ công ấy để đấu với ngươi. Triệu Huy nhanh chóng đồng ý, được ạ. Sư phụ của Triệu Huy với vẻ mặt nghiêm túc nói lớn, người lớn đã nhượng bộ như vậy thì cứ phô diễn tài năng của mình đi, bắt đầu bước vào luận kiếm. Triệu Huy nói, đồ đệ sẽ dùng nhất tham chỉ lộ nhắn vào phần trên của sư phụ. Vừa dứt câu, hình chiếu mô phỏng trong tưởng tượng của Triệu Huy bước lên phía trước ra một đòn chém ngang chiếm phần trung lộ. Ngay lập tức sư phụ của Triệu Huy đáp, sau khi dùng thoái của thất tinh bộ để tránh, ta sẽ tấn công phần giữa thân ngươi bằng cự long xuất hải. Hình chiếu mô phỏng của sư phụ Triệu Huy nhanh như chớp lùi lại tránh được tầm quét của đường kiếm và ra một đòn đấm thẳng về phía trước. Sau khi dùng tà tự quyết của thất tinh bộ để khiến đòn tấn công của sư phụ suy yếu, dùng tốc tự quyết đâm vào bên phải và nhắm vào cực môn huyệt và não hộ huyệt bằng nhị thiên nhị lộ. Dưới sự chỉ đạo của Kiếm Thần, sư phụ của Triệu Huy đang phải trầm tư suy nghĩ các bước tiếp theo. Đúng là kỳ lạ, chiêu thức liên kết cơ bản nhất của tam tài kiếm pháp là sau khi dùng nhị thiên nhị lộ thì sẽ dùng thẳng thiên nhất lộ mà. Nếu cậu ta lùi về sau thì đúng là thăng thiên nhất lộ, cậu ta không lùi về sau thì tức là nhị thiên nhị lộ. Sư phụ Triệu Huy quyết định còn lại sẽ dùng tốc tự quyết để tấn công. Sau khi phong bế bên phải của ngươi bằng tốc tự quyết, dùng bất biến nghiêm chiết để nhắm vào khí hải huyệt của ngươi. Triệu Huy vận dụng hết 10 năm công lực rồi dùng ngắt tự quyết để chống đỡ, rồi dùng phi ưng thiểm lộ để nhắm vào cổ của sư phụ. Sư phụ của Triệu Huy đã chờ khoảnh khắc này, ha ha.
Cuối cùng ngươi cũng dùng công lực, tốt lắm, ta cũng sẽ dùng hết 10 năm công lực và vận tự quyết của Thất Tinh Bộ. Đột nhiên sư phụ Triệu Huy suy nghĩ lại, khoan, không thể thế được. Ban nãy nó đã dùng nội công để ngăn đòn tấn công của mình, vậy mà bây giờ nó mới bắt đầu dùng công lực ư? Trong một trận đấu phải liên kết tối đa 3 chiêu thức rồi mới dùng biến chiêu được, bây giờ nó không dùng công thủ nhất khoái mà còn phải nghĩ tới cả việc biến chiêu. Sư phụ Triệu Huy đã đi lại, không, ta không dùng bộ pháp của vận tự quyết, ta sẽ dùng thoái tự quyết lui về sau và dùng hàn mang trùng tiêu. Kiếm Thần đánh giá Từ Huyết Ngọc, nhìn hắn kìa, hắn nghĩ luận kiếm là trò đùa à? Trong thực chiến, làm gì có chuyện rút lại chiêu thức như thế? Triệu Huy mở lời, "Hầy, sư phụ biết rõ quy tắc của luận kiếm rồi sao còn làm như thế, không thể dừng võ công đã dùng được." Sư phụ Triệu Huy bối rối rồi ra chiêu tiếp, sau khi dùng vận tự quyết lui về bên trái, ta sẽ dùng hết công lực nhắm vào phần thân trên của ngươi và thi triển Cự Long xuất hải, tiếp cận người bằng tốc tự quyết rồi dùng hàn mang trùng tiêu để liên kết." Triệu Huy đã phản ứng lại ngay lập tức, đồ đệ cũng sẽ dùng hết công lực thi triển Ngô tự quyết. Sau khi chiếm được phần thân dưới của sư phụ, dùng Thăng Thiên Nhất Lộ để chém sư phụ, ngay tức khắc, sư phụ của Triệu Huy cảm nhận được rằng mình đã thua trong trận luận kiếm lần này. Lão nhân gia đưa Triệu Huy vào Nam Cung Thế Gia nghĩ, không thể nào, Thương Thiên Kiếm Tiên của đại huynh lại chịu thua chỉ sau 4 hiệp ư? Sư phụ của Triệu Huy là đại huynh trong 3 người. Lão nhân gia đưa Triệu Huy vào Nam Cung Thế Gia là nhị huynh, còn lại là tam đệ là người đã nắm cổ áo Triệu Huy đang hoang mang nghĩ, tiểu tử này không biết chiêu thức nào, hơn nữa nó còn có độc tâm tấn công vào chỗ sơ hở, không ngại ngần tung ra sát chiều. Sư phụ Triệu Huy tươi cười nói, ha ha, ngươi cũng khá đấy, ta đã phân tâm rồi, phát huy nội công chậm nên mới rắc rối như vậy đấy. Sư phụ Triệu Huy muốn vớt lại danh dự nên đã tìm lý do để có thể đấu thêm một trận nữa, có thể đấu một ván nữa không? Ta muốn thấy thực lực của ngươi thêm nữa. Triệu Huy nghiêm túc nói, được thôi, nhưng thay vào đó, xin sư phụ hãy đấu hết mình, như một trận thực chiến. Sư phụ Triệu Huy ngại ngùng đáp, tất nhiên rồi, ta cũng sẽ cố hết sức, không nhường ngươi nữa đâu. Triệu Huy đáp, vâng, bắt đầu thôi ạ. Sư phụ Triệu Huy là trưởng bối nên vẫn nói, nhưng dù sao cũng nên nhường ngươi ra chiêu trước. Triệu Huy đáp, vâng ạ. Triệu Huy là người ra chiêu trước, vậy đồ đệ sẽ dùng tốc tự quyết xiên vào bên trái của sư phụ. Sau một thời gian, gương mặt của sư phụ cứng đờ, toát mồ hôi từng hột. Nhị lão ra thầm nghĩ, ha ha, đại ca đã đấu như đang đấu thật rồi nhưng cũng chỉ chịu được 7 hiệp thôi ư? Sư phụ Triệu Huy chữa thẹn, ha ha, đúng là rất tài, tiên nhân chi lộ ngươi thi triển lúc cuối đúng là chiêu thức rất tài tình. Triệu Huy nhẹ nhàng đáp, vâng. Sư phụ Triệu Huy cố chấp nói, có thể đấu thêm một ván nữa không? Triệu Huy vẫn nhẹ nhàng đáp, được ạ. Sư phụ Triệu Huy mở lời, ta sẽ nhường ngươi đi trước, mà thôi có câu tiền thủ tất thắng, nếu cứ làm vậy thì ta sẽ rơi vào thế bất lợi mãi nhỉ. Triệu Huy đáp, vậy lần này đồ đệ nhường sư phụ đi trước. Sư phụ Triệu Huy đáp, được. Lại qua một thời gian, khuôn mặt của sư phụ Triệu Huy run run thua đến mức không nói nên lời, chỉ than, hích, nhị lão gia còn đếm lần này là 6 hiệp. Sư phụ Triệu Huy cố chấp chỉ tay về phía Triệu Huy nói, lại đi. Triệu Huy lại nhẹ nhàng đáp, vâng. Qua một khoảng thời gian, bầu trời đã chuyển từ sáng sang tối muộn, sư phụ của Triệu Huy đã thua đến mức nghi ngờ nhân sinh, nhìn không còn sức sống. Thua 13 lần liên tiếp ư? Ta đang mơ sao? Chắc chắn là ta đang mơ rồi. Nhị lão gia chữa thẹn cho đại lão gia, chắc tại huynh chưa thạo tam tài kiếm đấy, chúng ta dừng lại ở đây thôi. Đại lão gia ấm ức mắng, im miệng đi, tiểu tử này. Nhị lão gia không còn biết nói gì, chỉ thốt lên, huynh. Đại lão gia tự chữa thẹn, khá lắm, chắc ngươi đã nghiên cứu mỗi tam tài kiếm rất kỹ đúng không? Vậy cũng phải cho ta thời gian học tam tài kiếm thì mới công bằng chứ. Triệu Huy đáp, vậy phải làm sao đây? Đại lão gia kiếm cớ để tránh rước nhục. Tam tài kiếm tuy là võ công cấp thấp nhất nhưng không phải học tầm 1 tháng thì mới thấu hiểu được nó chứ đúng không? Triệu Huy thở phào rồi đáp, phù, được ạ. Vậy 1 tháng sau chúng ta sẽ luận kiếm tiếp nhé ạ. Đại lão gia như chỉ chờ có thế, đứng phắt dậy nói, được, ngươi không được sợ, phải đến Đàm lão viện đấy nhé. Rồi ngay lập tức rời đi trước tất cả mọi người. Triệu Huy cảm thấy thông cảm cho đại lão gia rồi thầm nghĩ, nếu ông ta biết đối thủ luận kiếm với mình là kiếm thần, thì ông ta sẽ bày ra vẻ mặt gì đây? Đột nhiên có một bàn tay đập mạnh lên vai Triệu Huy. Triệu Hách với gương mặt khó tin, nghi ngờ người trước mặt mình nói, ngươi rốt cuộc là ai hả? Đang ung dung thì đột nhiên người đại ca Triệu Hách tiến tới lại gần, tay đập mạnh vào vai Triệu Huy hỏi, ngươi là ai? Bất cứ ai trong hoàn cảnh này đều sinh cảm giác nghi ngờ cả. Triệu Hách không ngốc đến mức sự thay đổi kinh chóng mặt của Triệu Huy mà không nhận ra cả. Khuôn mặt Triệu Hách hết sức căng thẳng, thầm nghĩ, tam tài kiếm mà ta chăm chỉ luyện nhất, ta vẫn còn nhớ toàn bộ quá trình luyện kiếm trong đầu, nhưng tên đó là thiên tài luyện võ sao? Không có cảm giác như ta đang đối diện với một thứ còn mạnh hơn nhiều, hơn nữa còn che giấu cả nội công. Thấy Triệu Hách đang không ngờ hoài nghi nhân sinh, Triệu Huy tiến tới nói, sau này đệ sẽ giải thích tất cả cho huynh. Nhị Lao không ngừng vuốt bộ râu, miệng lẩm bẩm, ta chỉ định cùng nó uống rượu thôi nhưng như vậy có vẻ không phải phép. Để xem nào, Huệ Hoa đã thành thân rồi, đúng rồi, ta vẫn còn Gai Ong mà. Gai Ong là một cô gái vô cùng xinh đẹp, nước da hồng hào không thứ gì sánh được. Nhị lão ra cất lời hỏi, ngươi nghĩ sao về bông hoa xinh đẹp nhất Nam Cung Thế Gia, Nam Cung nhị thư? Triệu Huy hiện giờ vấn đề nam nữ cậu ta cũng chẳng quan tâm đến, sắc mặt chẳng thay đổi mà đáp, nữ nhân của Nam Cung Thế Gia đương nhiên đều xinh đẹp nhưng mà hình như không ai biết gì về anh Huy nhỉ. Hình ảnh một cô gái mới bộ quần áo xanh nước biển, đôi mắt to, tuy nhiên đó chỉ là hình ảnh tưởng tượng của nhị lão gia. Ông ta vô cùng tự hào nói, đó chính là tôn nữ của ta, đi nào để ta giới thiệu nó cho ngươi.
Nhị lão gia vừa mới cất lời ngỏ ý gả cháu gái của mình cho Triệu Huy, lập tức Tam lão gia bên cạnh vội cất lời, "Không không huynh, nó đã có hôn phu rồi mà." Nghe thấy thế, nhị lão gia có vẻ không vui, giọng nói bực tức hỏi, kẻ nào dám đính hôn với tôn nữ của ta?" Nhị lão gia nói, "Hoa Sơn Tiểu Long." Nghe cái tên này từ chính miệng Tam lão gia, nhị lão gia liền nói to, "Kẻ nào nói là giao tôn nữ của ta cho tên đạo sĩ ăn mày đó vậy hả?" Tam lão gia cũng chẳng dám câu gì nữa, chỉ có im ỉm cho qua chuyện. Bầu trời ngày hôm nay thật đẹp, ánh nắng xuyên qua từng khe cửa. Tại nội viện trong Nam cung thế gia, ở căn phòng dành cho khách khanh, hôm nay Triệu Huy thức dậy cực sớm, cậu ta đi xung quanh phòng tự nhủ, có gì đó rất kỳ lạ, mặc dù các nguyên lão có thiện cảm với mình là chuyện tốt, nhưng mình buộc phải ở cùng họ nửa tháng. Đúng ra mình phải quay trở về và phát triển làm ăn, nhưng giờ mình đang bị giữ chân ở Kiếm Tông, nhưng mà phải đi đến khi nào mới tới của chỗ cô gái nhỏ đó chứ? Triệu Huy lướt qua từng chiếc đàn được dựa vào tường trong một căn phòng nào đó, lúc đầu Triệu Huy không hề chú ý, tuy nhiên khi lướt qua cậu ta mới cảm thấy nó vi diệu vô cùng. Triệu Huy tiến tới gần một chiếc đàn đang để trên bàn, cậu ta nhủ, còn dùng được không nhỉ? Mồm thì hỏi, nhưng tay cậu ta đã động vào từng sợi đàn, những nốt nhạc như có linh trí bay xung quanh cây đàn, ngay lập tức tạo thành một âm thanh rất lạ. Cung thương dốc chủy vũ, mấy chữ này cũng tương đương với đồ rê mi son la. Triệu Huy vừa cảm nhận âm nhạc vừa nghĩ, a ra là vậy, làm mình nhớ đến hồi học đại học mình cũng từng chơi guitar. Âm thanh từ cây đàn phát ra như hấp dẫn người thiếu nữ, khi Triệu Huy đang cảm nhận thì ở gần đó một giọng của thiếu nữ trẻ tuổi cất lên, làm thế nào mà. Lúc này Triệu Huy mới bừng tỉnh trong cơn mê, con mắt cậu ta bỗng chăm chú nhìn người con gái kia như gặp phải tiếng sét ái tình. Đây chẳng phải là cháu gái của nhị lão gia hay sao? Cô ta thấy Triệu Huy như bất động lại chủ động mở lời, cái đó ngươi làm như thế vậy? Thấy nhị lão gia cũng đứng bên cạnh, Triệu Huy chắp tay hành lễ vội nói, a ta thất lễ rồi. Cháu gái nhị lão gia vẫn kiên trì hỏi, làm thế nào mà tạo được âm thanh đó? Trong lúc đợi câu trả lời của Triệu Huy, hai mắt cô ấy chăm chú nhìn cậu ta, hai má còn chút ửng đỏ nữa, trong lòng suy nghĩ, cùng lúc chặn 3 giây với âm trùng nhau nên mới tạo ra được âm thanh đó, khi hát thường sẽ kết hợp âm từ nhiều loại khác nhau, nhưng cô ấy không còn rụt rè nữa mà chủ động tiến tới gần Triệu Huy, giọng hết sức khẩn cầu, làm ơn hãy dạy ta cách tạo ra âm thanh đó. Mất vài hơi thở Triệu Huy mới lấy lại được bình tĩnh, cậu ấy đáp lại, a cũng không khó đâu, không biết tiểu thư có thể giúp ta chỉnh nốt 2 giây còn lại cao độ âm mà ta muốn không? Cháu gái nhị lão gia không do dự gì nữa mà tiến lại gần cây đàn, nét mặt hết sức mong đợi nói, nếu là chỉnh lại độ cao âm của dây đàn thì không có âm nào mà ta không chỉnh được cả, ngươi muốn chỉnh thành âm thế nào? Triệu Huy vừa quan sát vừa nói, nếu tiểu thư giúp ta chỉnh một dây thành âm giữa dốc và chủy, một dây thành âm giữa vũ và cung là được. Cô ấy lại hỏi Triệu Huy, nếu là âm giữa dốc và chủy thì ngươi muốn là trọng lữ hay cô tẩy? Cô tẩy là âm thứ 5 trong thập nhị luật của âm nhạc phương Đông, còn trọng lữ là âm thứ 6 trong thập nhị luật của âm nhạc phương Đông. Tuy nhiên hai thuật ngữ này Triệu Huy chưa từng nghe qua nên cậu ta đưa ra một ý kiến, tiểu thư có thể gảy thử cho ta nghe được không? Lần đầu tiên cháu gái đại lão gia đánh ra là âm cô tẩy, nhưng đây không phải là âm mà Triệu Huy cần. Lần thứ hai khi cháu gái nhị lão gia đánh âm trọng lữ, ngay lập tức Triệu Huy đã cảm nhận được đây chính là âm mà cậu ta muốn, còn âm cuối cùng theo như thế giới này gọi là lâm trung. Đây chính là âm thứ 12 trong thập nhị luật của âm nhạc phương Đông. Triệu Huy tay gảy đàn, miệng nói, kết hợp các âm phù hợp với nhau gọi là hòa âm. Hòa âm theo như ý hiểu chính là âm thanh phát ra khi hai hay nhiều âm có cao độ khác nhau kết hợp theo trình tự nhất định. Kiến thức mới này tất nhiên cháu gái của nhị lão gia bây giờ mới được mở mang một chút. Nốt nhạc đầu tiên mà tay Triệu Huy đánh ra đã khiến người con gái bên cạnh cậu ấy không kìm được mà kêu oa phấn khích. Nhưng ma hợp âm C là gì vậy? Câu hỏi này của cô gái ngây thơ đó khiến Triệu Huy cũng chẳng biết giải thích thế nào. Trước đó Triệu Huy chỉ tiện miệng nói là bắt đầu từ hợp âm C, mà kiến thức này chỉ có những người học đàn ở thế giới cũ mới hiểu được. Vừa đánh đàn Triệu Huy vừa nhủ trong lòng, phải giải thích thế nào đây, mình cũng không biết giải thích sao nữa. Tiếp theo là hợp âm D. Tiếng đàn vừa mới cất lên miệng cháu gái nhị lão gia không kìm được sự hưng phấn, a là nó, vừa nãy ta đã nghe thấy bản nhạc này, âm thanh này thật đẹp, nữa đi. Từ thật đẹp dùng để miêu tả một âm thanh cũng đủ cho thấy nó hoàn mỹ tới mức không còn từ nào diễn tả được. Nhìn cháu gái mình vui vẻ bên một người đàn ông mà lần đầu tiên gặp mặt, họ giao tiếp với nhau qua tiếng đàn du dương thì người làm ông như nhị lão gia cũng có chút ngạc nhiên. Trong đầu lão suy nghĩ, làm thế nào đây, cái tên đó sao tự nhiên lại rơi xuống đây chứ? Cho dù có gặp các công tử của hào hoa phong nhã của các thế gia khác nó cũng bày ra bộ dạng kiêu ngạo, sao gặp hắn lại vui mừng như vậy chứ? Cháu gái đại lão lại hỏi, công tử vừa nãy ngươi đã cùng lúc gảy âm cung và dốc đúng không? Triệu Huy đáp, đúng vậy, và nếu kết hợp với cả hợp âm nữa thì có điều thực lực của ta vẫn còn thiếu sót. Từng ngón tay của Triệu Huy đã bắt đầu run run, điều này khiến cậu ta khó mà làm được một cách hoàn hảo, trái lại cô gái bên cạnh lại đầy vui vẻ đến lạ. Cô ấy đưa tay lại gần cây đàn nói, để ta thử xem sao. Tiếng nhạc như những ngôi sao thắp sáng cả căn phòng u tối, nghe điệu nhạc này khiến Triệu Huy nảy sinh ý nghĩ, hình như mình đã nghe cái này ở đâu rồi, nghe có vẻ giống Girls Like You của Maroon 5, quả nhiên là thiên tài âm nhạc. Chứng kiến được tài năng âm nhạc này, Triệu Huy cũng hướng về người con gái đó cười nói, ta đúng là đã múa rìu qua mắt thợ rồi, thật xấu hổ khi làm vậy trước mặt tiểu thư. Đại lão ra nhìn đôi nam nữ trước mặt mình thì lại nhớ đến hồi ông ấy còn trẻ, ông ta tiến lại gần cuối cùng cũng chịu mở lời. Ha ha, đã nghe tiếng đàn tuyệt hảo này rồi, sau này sao có thể nghe tiếng đàn của những cầm sư khác được nữa chứ? Đúng rồi, ngươi thấy tôn nữ của ta thế nào?
Câu hỏi không có tính gián tiếp của nhị lão gia khiến tâm tư Triệu Huy bỗng dao động, trong não cậu ta hiện giờ xuất hiện hình ảnh cô gái nhỏ nhắn trước mặt thầm nghĩ, gì vậy chứ, mình đã từng nhìn qua tất cả những đại minh tinh xinh đẹp nhất của Đại Hàn Dân Quốc rồi nhưng nói thật thì mình vẫn rung động trước cô gái này sao? Có lẽ do thế giới mà Triệu Huy sinh sống không có phẫu thuật thẩm mỹ chăng? Trước câu hỏi của đại lão gia, Triệu Huy đáp, âm thanh tuyệt vời. Câu trả lời của Triệu Huy khiến nhị lão gia cũng cạn lời với thằng nhóc này. Triệu Huy cúi người với nhị lão gia nói, ta xin được cáo lui trước. Thấy dáng vẻ hấp tấp đòi đi của Triệu Huy, nhị lão gia hỏi, ngươi quay về Đàm lão viện sao? Triệu Huy cười trừ đáp lại, vâng sư phụ bảo ta đừng đi lung tung đợi người ở đó, ta không thể làm trái lời của người được. Nghe được thế nhị lão gia liền cười sảng khoái nói, cái thằng nhóc này đúng là không biết gì về huynh ấy cả, ngươi có muốn cược với một ván với ta không? Và đương nhiên món cược này Triệu Huy sao có thể bỏ lỡ được cơ chứ. Ban đêm tại một gian phòng nhỏ trong Nam Cung, phòng này chính là nơi nghỉ chân của hai anh em nhà Triệu. Triệu Hách đang ngủ ngáy như lợn, ngược lại Triệu Huy lại đang ngồi trầm tư. Cậu ta truyền âm với Huyết Ngọc, kiếm thần, rốt cuộc ngài đã làm gì với cơ thể ta vậy? Sao người của Nam Cung thế gia lại hoảng hốt như vậy? Thiên lão ta bên trong Huyết Ngọc bình thản nói, ta chỉ truyền kiếm thiên đại thần công, tâm pháp độc môn của ta vào cơ thể ngươi thôi. Triệu Huy lại hỏi, cái đó đỉnh lắm sao? Thiên hỏi ngược lại Triệu Huy, ngươi mong câu trả lời là gì? Triệu Huy không biết thứ năng lượng kỳ lạ xuất hiện bên trong cơ thể đó là thứ gì, những thứ mà người ta không biết mới là thứ đáng sợ nhất. Triệu Huy nói, đây là chuyện xảy ra với cơ thể của ta, không phải là ta nên được biết sao? Giờ nỗi sợ trong lòng ta cũng xoay chuyển chóng mặt luôn. Thiên lão giải thích, vì đã khai mở toàn bộ kinh mạch nên đương nhiên là nội công của ngươi cũng nhanh chóng tăng lên rồi, không cần lo lắng, trong 3 băm là ngươi có thể kết đan thành công rồi. Triệu Huy hỏi, nói vậy là nội công tâm pháp của ta còn mạnh hơn cả Thanh Thiên Đại Liên thần công của gia chủ Nam Cung thế giao sao? Bị một tên nhóc đem mình ra so sánh với mấy con gà mờ, sự trầm tính vốn có của Kiếm Thần Thiên cũng biến mất. Lão tức giận quát lớn, rốt cuộc ngươi nghĩ ta là ai hả? Nếu muốn so sánh với Kiếm Thiên Đại thần công của ta thì chỉ có Đại Pháp Thiên thần công của Tuệ Năng đại sư và Thái Cực thần công của Tam Phong, còn cả Vô Cực Hỗn Nguyên công chỉ có vậy thôi. Triệu Huy hỏi, theo đanh tiếng thì không Tử Hà thần công của Hoa Sơn và Thiên Ma thần công của Thiên Ma Thành là lợi hại nhất sao? Thiên tỏ giọng khinh bỉ đáp, đừng có nhắc đến mấy thứ tạp nham như kiểu ma đạo nữa, đây là lần đầu tiên ta nghe thấy Tử Hà thần công, ta chưa từng thấy loại công pháp đó. Nghe một lúc mà Triệu Huy như ngốc hết cả ra, cậu ta một tay gãi đầu miệng thì nói, lẽ nào ở thời của ngài không có phái Hoa Sơn sao? Thiên liền nói, có chứ nhưng không có tâm pháp nào là Tử Hà thần công, chắc là tâm pháp do hậu nhân sau này sáng tạo ra. Nói chuyện một lúc với Thiên thì Triệu Huy đại khái cũng có một chút kiến thức để sau này nhỡ có ai hỏi đỡ bị quê. Cậu ta tự nhủ lòng, chắc là vậy, dù sao thì cũng tương tự như Ngũ Đại thần công thôi, nhưng tâm pháp mà mình học cao cấp hơn. Triệu Huy cười tít cả mắt, miệng thì luôn nhe răng cười truyền âm với Thiên, đa tạ ngài. Khóe miệng Thiên nhếch lên, lão nói, dù sao thì ngươi cũng tăng nội công nhanh quá nên sẽ sớm phải chịu tác dụng phụ thôi, nên không cần cảm tạ ta đâu. Nghe đến đây Triệu Huy lắp bắp không nói rõ câu chữ, hả, tác dụng phụ sao? Thiên không thèm chần chừ suy nghĩ mà đáp lại ngay, hai đó không phải là chuyện đương nhiên sao? Ngươi có biết là ngươi đã trải qua những giai đoạn gì không hả? Ngươi đã trải qua những gì hả? Trong tâm trí của Triệu Huy thì cậu ta chẳng nhớ cái giai đoạn gì hết. Thiên nói, nếu luyện thần công đơn giản như vậy thì toàn bộ người trên giang hồ đều có được một thân nội công tuyệt thế rồi. Tất cả những gì ta làm là dùng sức mạnh áp đảo của tiên thiên chân khí giúp ngươi đả thông toàn bộ huyết khí và kinh mạch và cưỡng chế người tiếp nhận Kiếm Thiên Đại thần công, chỉ vậy thôi. Nếu gặp người cùng cảnh giới ngươi chắc chắn sẽ bách chiến bách thắng, đó chính là tác dụng phụ lớn nhất. Kiếm Tông có thể giải quyết được vấn đề này, nếu không có Kiếm Tông thu nhận thì ngươi chỉ là một đứa nhóc miệng còn hôi sữa mang trong mình sức mạnh của người lớn. Triệu Huy hiện giờ mới ngộ ra là không có con đường tắt nào đi đến đỉnh cao cả, trong đầu cậu ta đã xuất hiện những cảnh giờ sống giờ chết rồi. Triệu Huy thở dài nghĩ, nếu hoàn tất công việc mình sẽ ngay lập tức đi đến Kiếm Tông. Thoáng chốc ánh bình minh đã lê, trong căn phòng của đại trưởng lão, đứa con trai của ông ta đang ngồi đối diện với ông ta, nét mặt có chút hơi buồn ngủ thì phải. Con trai đại trưởng lão đột nhiên đứng dậy ấp úng nói, phụ thân, giờ người hãy để ta đi đi. Đại trưởng lão nghe vậy liền hỏi đứa con trai già, mau nói cho ta biết chiêu thức tiếp theo. Con trai đại trưởng lão thở phù đáp, sau khi bắt được phụ thân bằng thoái tự quyết của Thất Tinh bộ thì tấn công phần trên bằng Cự Long xuất hải. Câu trả lời này khiến cho đại trưởng lão không nhịn được cười mà hỏi, đồ ngốc, sao ngươi lại chọn Cự Long xuất hải ngay sau thoái tự quyết chứ? Đó chính là lý do cảnh giới chỉ được có vậy đó. Chả, sau khi dùng toàn lực để tấn công bằng thoái tự quyết thì phải tấn công phía dưới bằng Thăng Thiên Nhất Lộ thế nào hả? Đứa con ông ta liền cúi người đáp, ta thua rồi. Nhìn đứa con già của mình đã sắp thăng thiên lần này nhận thua nhanh như thế, đại trưởng lão cười ha ha vui vẻ nói, đúng rồi, vậy mới giống bình thường, vậy mới đúng nhỉ, đương nhiên phải là ta thắng rồi, đúng không? Đột nhiên đứa con đại trưởng lão nắm chặt hai tay, giọng nói mạnh mẽ, không thể nào nhịn nổi, giờ ta đi thật đây, hôm nay là ngày thứ 2 ta không được nhìn thấy mặt bọn họ rồi. Đại trưởng lão lấy lại giọng nói như thường ngày, ông ta nói, tên đó dùng nhị thiên lộ cứ như là tinh la tương nguyệt của hắn vậy. Cách này dựa trên tính ngoài quy luật và tính trái nguyên tắc được gọi là những biến cố tất yếu. Đúng vậy, là tứ lưỡng bát thiên cân chắc hẳn đã có cao nhân tương trợ nên mới xuất hiện tình thế tứ lưỡng bát thiên cân. Tứ lưỡng bát thiên công là công pháp hút sức mạnh đối thủ và một trong những nguyên lý cơ bản của Thái Cực quyền, đồng nghĩa lấy như khắc cương. Đứa con của đại trưởng lão nghe cha mình cẩn trọng nói từng ly từng tí như thế liền giật mình, miệng không kìm được mà hỏi, Hà Tam đại kiếm pháp,
Rốt cuộc là kẻ nào là kẻ đã khiến cho phụ thân thành ra như vậy bằng tam đại kiếm pháp sao? Thấy người cha của mình nhìn khắp xung quanh chẳng có ai là đối thủ vậy mà lại thua trước một người khiến cho đứa con này cảm thấy tò mò. Ông ta hỏi danh thì nhưng khi nghe tới là tên đệ tử mới vào thì lão ta cảm thấy bị xúc phạm, miệng hỏi, hả đệ tử ư? Đại lão ra thở dài một hơi vừa cười trừ nỗi buồn vừa nói, ha ha, thua liên tiếp 13 lần, ta vẫn chưa thắng được tiểu tử đó lần nào. Người con đối diện không tin được đây là sự thật, lão ta không tin được mà hỏi lại, ngài đã thu nhận người có thực lực bằng một người trong số thất võ tọa làm đệ tử ư? Ha ha, thất võ tọa gì chứ, nếu như thua một võ nhân tầm cỡ như vậy thì ta có cần phải giàu dĩ thế này không, tên đệ tử của ta còn chưa đến 20 tuổi nữa kìa. Lời này như sấm đánh ngang tai, một người đã bước tới những tuổi cuối đời lại thua một thằng nhóc. Lời này nói ra ngoài thì ai mà tin được cơ chứ? Đứa con đại lão gia vẫn chưa tin không ngừng hỏi, ngài không nói phét đầu đúng không? Lời nói không thuyết phục được thì dùng võ để thuyết phục, đại lão gia liền bảo đứa con của mình hãy lôi kiếm ra nhưng ông ta nào dám. Mới lúc trước đã thua rồi mà nên cũng dừng lại những câu hỏi vô ích. Ông ta hỏi đại trưởng lại, tiểu tử đó bây giờ đang ở đâu thế hả? Chắc đang ở Đàm lão viện. Tại một căn phòng lớn tại Đàm lão viện, khác như mọi khi hôm nay người tập trung đông đúc, tiếng họ bàn tán qua lại với nhau vang khắp cả một khu vực. Cái gì Thương Thiên kiếm tiên mà lại thua một thanh niên chưa đầy 20 tuổi ư? Thật đấy à? Nếu không ai chứng kiến thì khó mà tin vì dù sao những câu chuyện như này chỉ xảy ra trong câu chuyện xàm xí mà thôi. Còn có những kẻ tức giận một cách vô căn cứ nữa. Bên trong, Triệu Huy vẫn chưa hiểu chuyện mẹ gì, cậu ta chỉ ngồi im mà mấy tên xung quanh lại vẻ mặt đầy sát khí làm cho căn phòng có chút ngột ngạt. Triệu Huy mặt ngây thơ hỏi, này ta đã gây ra lỗi gì à? Đúng lúc này đại trưởng lão cùng với đứa con đi tới. Đám học viên này khi thấy hai người họ thì cúi người hành lễ, miệng nói, tham kiến kiếm tiên lão gia, tham kiến lão gia. Đại lão gia ngồi luôn vào chiếc ghế đối diện với Triệu Huy, ông ấy hỏi, được rồi, chuẩn bị xong chưa? Triệu Huy vẻ mặt thản nhiên như kẻ vừa dậy sau giấc ngủ dài, miệng thở phù một hơi nói, làm gì có gì để chuẩn bị đâu ạ, đồ đệ chỉ chờ sư phụ tới thôi. Đại lão gia có chút cáu kỉnh vì thái độ không coi mình ra gì của Triệu Huy nhưng biết làm sao giờ, do ông ta muốn mà nên đành chấp nhận thôi. Lão nói, được rồi, ta đi trước được chứ? Tất nhiên Triệu Huy cũng chẳng nhỏ mọn mà không đồng ý. Sự kiện nhỏ này khiến cho mấy tên quan sát xung quanh lại được dịp bàn tán, kiếm tiên đi trước ư? Đột nhiên Triệu Huy nhớ ra thứ gì liền mở lời với đại trưởng lão, trước khi bắt đầu, đồ đệ có một nguyện vọng. Đại lão ra hỏi, muốn cá cược à? Triệu Huy thản nhiên đáp, nếu sư phụ đã nói vậy thì cứ coi như là cá cược đi. Đại lão gia cũng đồng ý luôn và hỏi Triệu Huy muốn cái gì trong Nam Cung thế gia này. Triệu Huy lấy ra trong người cuốn sách, đại lão gia nhìn vào nội dung được viết trong sách thì có chút bất ngờ nói, đây là bản đồ của hợp phì mà nhỉ, mấy cái chấm kia là gì thế? Triệu Huy liên tưởng trong đầu một cái thanh lâu với 3 tầng nói, những điểm đó là những nơi mà đồ đệ muốn mở khách điếm. Đại trưởng lão nghe tới liền ngốc ra suy nghĩ hỏi, khách điếm, ngươi muốn kinh doanh à? Chật, nếu bản lão gia thua thì nội viện chủ sẽ đưa Thương Thiên kiếm bài cho ngươi đổi lại, nếu ta thắng ngươi sẽ phải đổi họ và trở thành người nối dõi của bổn gia. Triệu Huy thấy món cược này vô cùng hời vì đã có kiếm thần thiên chống lưng thì sao mà thua được.